Xuyên Không Trung Hoa kính chào quý vị. Ta Xuyên không thành kẻ ở rễ. Vừa bắt đầu đã bị hưu, hôm nay ngươi nhất định phải ký vào tờ hưu thư này. Kẻ thù tìm tới cửa. Kỹ nghệ dệt lụa Hương Vân của nhà họ Chu đã thất truyền. Bản chép tay về quy trình chế tác 10 năm trước đã bị một trận hỏa hoạn thiêu rụi. Dùng khoa học khôi phục cổ pháp. Thao túng thương trường 68 lượng 8. Không cần, chỉ cần 19 lượng 8. Ta mua, ta cũng mua. Lý Vân Hà, vả mặt quyền quý, ta sẽ không tha cho ngươi. Quỳ xuống. Xung quanh nhất nộ vi hồng nhan. Xem ta làm thế nào. Xoay chuyển càn khôn. Tiểu thư, không xong rồi. Tiểu thư, hỷ sự. Đại hỷ sự. Tiểu thư, không xong rồi. Hỷ sự, đại hỷ sự. Chuyện gì mà hoảng hốt thế? Chàng ấy ký rồi. Ký rồi ư? Ai làm chuyện này vậy? Hả? Các người là ai? Ngươi vậy mà dám vào đêm tân hôn, chạy đến Thanh Lâu ngủ lại. Không nhớ nổi nữa. Ta Xuyên không rồi, vừa đến đã bị người ta gài bẫy. Nguyên chủ đúng là Lý Vân Hà. Được hứa hôn từ thuở nhỏ với tiểu thư nhà họ Chu. Gia đạo sa sút nên phải vào ở rễ. Đêm động phòng bị chuốt say, rồi bị đưa đến Thanh Lâu. Xét thấy phẩm hạnh của ngươi như vậy, đưa hưu thư cho hắn. Ưu thư. Lý Vân Hà, hôm nay ngươi nhất định phải ký vào tờ hưu thư này. Không phải. Khoan đã. Các người không thấy là ta bị người ta hãm hại sao? Nguyên thân này đúng là không ra gì. Bị hưu cũng là lẽ đương nhiên. Nhưng ta vừa mới xuyên không. Vì bản thân cũng phải tranh đấu một phen. Cô gia, ngài cứ ký đi. Tiểu thư đã bồi thường bạc cho ngài. Đã là nhân nghĩa hết mực rồi. Bạc ư? Chẳng phải vì chút bạc này của các người đâu. Dẫu sao, bản đại gia mới tới nơi này cũng cần chút vốn liếng khởi nghiệp mà. Nhưng các người cứ yên tâm. Đợi khi ta Đông Sơn tái khởi, nhất định sẽ hậu đãi. Này, không phải, bạc hứa cho ta đâu. Không phải. Ai sai các người làm thế? Đêm qua rõ ràng hắn bị người ta gài bẫy. Hắn Lý Vân Hà này vốn vô dụng. Còn nàng là đệ nhất mỹ nhân Phượng Thành. Vì hôn ước từ nhỏ mà chiêu hắn làm rể. Thật là quá thiệt thòi cho nàng. Thật là hồ đồ. Này, tiểu thư, người đi đâu thế? Ta chưa ký tên thì chưa tính là xong. Ở rễ. Chung quy vẫn là ăn nhờ ở đậu. Lại còn phải thường xuyên nhìn sắc mặt người khác. Nay bị hưu cũng tốt. Chẳng những được thanh tịnh, mặt sầu tiền lộ vô tri kỷ. Thiên hạ thùy nhân bất thức quân. Nữ tử trước mắt này quả thực là người đẹp nhất ta từng thấy. Nhìn y phục của nàng, sao cứ giống một kẻ hầu? Ngươi nhìn cái gì mà nhìn? Ngươi trả lời ta trước, có phải ngươi định bỏ đi không? Cô biết ta sao? Thôi bỏ đi. Không quan trọng. Khoan đã. Ngươi vừa nói gì? Ngươi không nhận ra ta ư? Chẳng lẽ hắn đã mất trí nhớ? Lý Vân Hà, đồ súc sinh. Đêm tân hôn ở rễ, lại còn ngủ lại Thanh Lâu thì thôi đi, lại còn dám qua lại với nha hoàn nhà họ Chu. Thôi được rồi. Ta nay đã bị hưu. Cô, dù là nha hoàn nhà họ Chu, nhưng ta, Lý Vân Hà, tuyệt đối sẽ không phụ cô. Cô hãy đợi ta một thời gian. Ta nhất định sẽ đến đón cô. Nha hoàn. Ta.
Nguyên chủ, ngươi đã phụ bạc cô nương xinh đẹp này nhiều như vậy, chỉ có ta mới có thể bù đắp cho nàng. Hắn dường như thật sự mất trí nhớ rồi. Nhưng hắn lại nói không phụ ta. Thật thú vị. Ta muốn xem hắn định giở trò gì với ta. Yên tâm. Đợi ngày ta trở lại Chu gia, nhất định sẽ đường đường chính chính đến đón nàng. Này, ngươi đợi đã, để ta tiễn ngươi ra ngoài. Chuyện gì thế này? Trời ơi! Đi thôi. Lý Vân Hà, ngươi cút ra đây. Ngươi cũng xứng ở rễ nhà đệ nhất mỹ nhân Phượng Thành ư? Đúng vậy. Vải pịa. Đúng vậy. Dựa vào đâu mà đệ nhất mỹ nhân Phượng Thành ta lại phải hạ mình cho ngươi? Ngươi không xứng. Ngươi có biết không? Chuyện gì thế này? Nghe nói còn ngủ lại Thanh lâu nữa. Có giỏi thì ra đây đơn đấu. Đệ nhất mỹ nhân Phượng Thành. Ta nói các người Phượng Thành khẩu vị thật nặng nề. Nói đến đệ nhất mỹ nhân, ta lại thấy cô rất xinh đẹp. Còn muốn ra ngoài không? Nay ta đã bị hưu. Chu gia này chắc chắn không thể ở lại được nữa. Nhưng nếu ra ngoài, bên ngoài lại có đám chó săn này. Ôi chao, ta thật sự là khởi đầu thảm hại mà. Được rồi, để ta ra xử lý. Này, ngươi ồn ào gì vậy? Giữa ban ngày ban mặt mà vứt đồ lung tung. Thể thống gì đây? Ngươi còn dám ra mặt ư? Đánh hắn. Khoan đã. Trước cửa Chu phủ, các ngươi dám đánh rễ quý Chu gia ư? Ai cho các ngươi cái gan đó? Tiểu tử, ngươi không phải vẫn còn mơ mộng mình là rễ quý Chu gia đấy chứ? Nói cho ngươi biết, loại người như ngươi, đêm tân hôn lại ngủ lại Thanh lâu, ta sao lại không dám đánh ngươi chứ? Mấy người các ngươi lải nhải. Sao lại biết? Ta không xứng với tiểu thư Chu gia. Ta biết tiểu thư Chu gia thông minh. Nhưng Chu phủ gia nghiệp lớn, có kẻ bại hoại gia phong như ngươi ở đây. Thể diện Chu gia đặt ở đâu? Ồ, cái phô trương này cũng lớn thật đấy. Nên hỏi ngươi là ai? Tại hạ là Thế tử Trấn Nam Hầu, Lục Kỳ Phong. Nếu ta là ngươi, thì nên sớm rời khỏi nơi này. Có những thứ không phải loại người như ngươi có thể chạm vào. Sao vậy? Chẳng lẽ ngươi cũng để mắt đến cái danh rễ quý Chu gia này sao? Ngươi không sợ ban cho phủ Trấn Nam Hầu các người thật nhục nhã thay. Ngươi thật to gan, dám ăn nói với thế tử như vậy sao? Lên cho ta. Khoan đã. Ngươi cũng còn biết giữ chút thể diện cho mình. Ta chỉ cảm thấy ngay tại cửa phủ họ Chu, ta sẽ lấy mạng ngươi. Thật là mất hứng thú. Thế tử anh minh thay. Huynh đệ, nay là triều đại nào rồi? Đại Càn triều ta, ngươi vốn chẳng hề hay biết. Ngươi quả là kẻ bất tài, đến một chữ bẻ đôi cũng không biết. Đại Càn ta đường đường chính chính, pháp luật nghiêm minh. Ngươi hở chút là đòi lấy mạng kẻ khác. Vương pháp còn để nơi nào? Vương pháp còn để nơi nào? Ngươi quả là kẻ không biết một chữ bẻ đôi. Chẳng lẽ ngươi tự cho rằng chắc hẳn là có tài cán gì chăng? Ta chẳng buồn chấp nhặt kẻ vô học như ngươi, chỉ biết buông lời sằng bậy, lại còn bày đặt ra vẻ kẻ sĩ. Ngươi tưởng rằng chính là người mà Chu tiểu thư đã ưng ý, chẳng phải là nhờ vào tài hoa của bản thiếu gia đây sao? Ngươi tưởng mình là hạng người nào chứ? Kẻ như ngươi mà cũng xứng xưng danh kẻ sĩ sao? Chi bằng để ta thử tài ngươi xem sao. Ta đã khi nào trọng tài năng của ngươi? Thế tử điện hạ, tiểu tử này hẳn là đã uống nhầm thuốc rồi, chẳng biết tự lượng sức mình. Mau xử đẹp hắn. Ồ, ta có một vế đối nên được đưa ra. Ngươi thắng, ta cho phép ngươi rời đi. Vậy nếu ngươi thua, sẽ chịu hình phạt thế nào? Ta sao có thể bại trận được chứ? Từ thuở hồng hoang, văn vô đệ nhất, võ vô đệ nhị. Ngươi lấy gì mà chắc chắn rằng mình sẽ không bại trận? Nếu ngươi thắng cuộc, 100 lượng bạc này xin gửi lại cho ngươi. Được. Quân tử nhất ngôn, hãy ra đề. Ngươi hãy lắng tai nghe cho kỹ đây. Vế đối của ta là Họa thượng hà hoa hòa thượng họa. Việc này có gì là khó? Họa thượng hà hoa, hòa thượng họa.
Họa thượng hà hoa, hòa thượng họa. Câu đối này, dù đọc ngược lại, ý nghĩa vẫn chẳng hề thay đổi. Câu đối này thật tinh diệu thay. Hoa nở rồi hoa lại tàn. Nhật thăng nguyệt lạc. Như vậy chăng? Chư vị ai có thể đối lại được câu này? Ta ban thưởng 100 lượng bạc. 100 lượng bạc. Mau đưa bạc đây. Ta chắc chắn sẽ đối lại được câu này cho ngươi. Rời đi một chuyến này, lại còn kiếm được thêm 100 lượng bạc. Đối của ta đâu rồi? Ngươi hãy lắng tai nghe cho kỹ. Vế đối của ta là họa thượng hà hoa, hòa thượng họa. Hạ liên là Thư lâm hán tự, Hàn lâm thư. Thật là chỉnh tề, thanh tú. Ngươi là người phe nào? Tiểu nhân biết tội rồi. Bí ngươi thế nào? Còn muốn tiếp tục cuộc chơi này chăng? Ngươi cứ tiếp lời. Hay lắm. Ngươi hãy lắng tai nghe cho kỹ. Vế đối của ta là yên tỏa trì đường liễu. Yên tỏa trì đường liễu. Thứ quái quỷ gì thế này? Câm miệng. Câu đối này ẩn chứa đạo lý ngũ hành. Để ta suy xét thêm đôi chút. Thế tử, chẳng lẽ ngài lại không đối được sao? Ta nói thế tử này, chúng ta bất quá chỉ là tiêu khiển chút đỉnh mà thôi, không đối lại. Cũng nên giữ gìn long thể mới phải. Theo ý ta thấy, mau đưa thế tử phủ các ngươi hồi phủ đi thôi, miễn cho mất mặt. Ngươi, cô gia thắng rồi, thắng rồi. Lục Kỳ Phong chỉ có thế thôi sao? Ta quả là đã lo xa rồi. Tiểu tử nhà ngươi chớ có càn rỡ. Biết đối câu thì đã làm sao? Người đâu? Đánh cho ta. Bảy. Dừng tay. Các ngươi thật cả gan. Dám cả gan ngay trước cửa chu phủ mà hành hung rể quý nhà ta. Thì ra là Xuân Hương cô nương. Tiểu tử này hắn quá. Trương công tử, ngươi hãy tự trọng. Cô gia, mời người theo ta về phủ. Bảy. Được. Các ngươi nhìn cho kỹ đây. Ta vẫn là con rể của Chu gia. Cáo từ các vị nhé. Ngươi thật là ngang ngược. Vốn muốn dùng tài hoa để khuất phục. Lưu danh tại Phượng Thành, một giai thoại đẹp về bậc tài tử giai nhân. Đã cho mặt mũi mà ngươi không biết giữ lấy, thì đừng trách bản thế tử đây. Trở mặt vô tình. Tuân lệnh. Cử vài người đến tiệm vải họ Chu. Chỉ nói về cửa hiệu của họ mà thôi. Dùng hàng kém chất lượng để mạo danh hàng thật. Ta nhất định phải khiến cho Chu gia thanh danh mất sạch. Chư vị khách quan, hãy dừng bước ghé xem. Chu gia cửa tiệm này bán đồ giả mạo đó. Ngươi chớ có ăn nói hàm hồ. Từ khâu chọn lựa từng mẻ tơ sống cho đến nhuộm tơ, phơi tơ tại đây, tất thảy đều do chính tay ta kiểm soát. Ắt không thể có chuyện giả mạo. Ngươi là kẻ nào? Nhìn y phục trên người ngươi đây, chắc hẳn là kẻ làm thuê cho nhà họ Chu phải không? Ngươi có tư cách gì mà đại diện cho Chu gia? Quý tiệm lại bán loại hàng hóa này sao? Các ngươi phải bồi thường bạc cho ta. Hãy gọi chủ sự của các ngươi ra đây. Chính ta là người nắm quyền định đoạt tại nơi này. Ngươi đang làm cái gì vậy, Tiểu Ngư? Kẻ này nhìn qua đã biết là hạng đến gây sự. Cô chẳng cần phải nhúng tay vào chuyện của nhà họ Chu. Không được, bả đang vu khống Chu gia. Được rồi, cô hãy ở lại nơi này. Hãy xem ta đây. Dựa vào ngươi. Chu gia cửa tiệm ức hiếp người quá đáng, bán đồ giả mạo. Chư vị mau lại đây xem thử. Nghịch ngợm chi vậy? Ngươi là kẻ nào? Ta chính là đại diện cho Chu gia. Ngươi là kẻ nào mà dám lên mặt với ta? Ngươi dựa vào đâu mà dám tự phụ rằng mình đại diện được cho Chu gia? Tại hạ tài hèn sức mọn, chính là kẻ ở rễ nhà họ Chu, Lý Vân Hà. Chàng rể ở rễ. Chẳng lẽ Chu gia này đã không còn lấy một người hay sao? Dung mạo này quả thực đoan chính, thanh tú, thật đáng tiếc thay. Đêm tân hôn trọng đại, kẻ bạc tình ấy lại tìm đến chốn lầu xanh. Theo ý ta mà nói, kẻ như thế này đáng phải chịu hình phạt tịnh thân, đưa vào cung. Đoạn này, ngày ngày dùng roi da thấm nước muối mà quất vào thân hắn, kéo cối xay. Nàng đó thật là hàng năm tiêu tốn biết bao nhiêu bạc trắng mua về một đống đồ hạ đẳng. Theo ý ta thì đáng nên tước bỏ tư cách tiến cống của kẻ đó. Kế đến là trị tội nhà họ Chu. Tội khi quân này biết lấy chi mà đền? Tru di cửu tộc, giết gà dọa khỉ.
Thân là phận nhi nữ, cớ sao suốt ngày cứ đau thương kiếm kích, chém giết không rời tay. Sau này, kẻ nào dám rước cô về dinh, dẫu là rể hiền ở rể, vẫn có thể gánh vác cả nửa giang sơn. Để ta xem thử. Thứ lụa hưởng vân này của ngươi, àng này chẳng phải đồ giả. Xong, chưa phải là thượng phẩm trong cửa tiệm chúng ta. Tên con rể nhà họ Chu này, chẳng lẽ là kẻ khờ khạo hay sao? Cô gia, người đang nói chi vậy? Hãy nghe ta nói đã. Tiểu thư, ngươi chớ vội vàng. Hãy xem hắn định phân trần thế nào. Ưởng vân sa của chúng ta, đúng như tên gọi, khi khoác lên mình sẽ phát ra thanh âm kỳ lạ, nên mới có tên gọi ấy. Quy trình chế tác loại gấm này vô cùng tinh vi, phức tạp, tam chân, cửu nấu, thập bát phơi, trải hơn 30 đạo công phu mới thành phẩm. Song chúng ta nào có đủ 30 đạo, chỉ vỏn vẹn 15 đạo mà thôi. Chẳng lẽ cô gia đây đang buông lời vọng ngữ? Tạm gác chuyện đó sang một bên, hãy xem hắn xoay sở việc này ra sao. Kẻ vừa mới nhập phủ mà đã có thể nắm thóp được cả Chu phủ trong lòng bàn tay. Nhân tài như vậy, quả thực hiếm thấy. Theo ta nghĩ, hẳn nên tịnh thân hắn rồi đưa vào cung. Chắc chắn sẽ là một tên nô tài lắm mưu nhiều kế. Hồ đồ! Lời ta đã cận kẽ nhường ấy, ngươi đã thấu chăng? Chưa hề thấu hiểu. Bấy, không đúng. Lời ngươi nói lắm, liệu có ích chi? Há đổi được sự thật bán hàng giả chăng? Chư vị có thấu chăng? Đây chính là tiệm của Chu gia. Ngươi câm miệng, ta vừa rồi đã nói rồi. Vật này chẳng phải đồ giả, song chẳng phải là trân phẩm thượng hạng nhất tại tiệm ta. Những món ta vừa nhắc tới đều là hàng ngự dụng tiến cung. Kẻ như ngươi chỉ nên khoác lên mình loại ương vân sa chế tác đơn giản này là đủ rồi. Ngươi nói kẻ như ta là ý gì? Ngươi nói cho lắm vào. Vậy thì thứ ngươi nói đó, loại hưởng vân sa phẩm cấp cống phẩm, mau đem ra đây xem nào. Có bao nhiêu? Lão nương mua bấy nhiêu. Chính lời này là do ngươi nói đấy nhé. Tiểu Ngư, dọn hàng ra. Hả? Hàng gì cơ? Làm gì có chứ? Ta, Lý Vân Hà, nay xin tuyên bố, kể từ giờ khắc này, ưởng vân sa phẩm cấp cống phẩm chính thức được liệt vào danh mục hàng hóa của Chu gia. Kẻ muốn mua xin hãy nhanh chân, ai đến trước được trước. Hơn 30 công đoạn chế tác, nhìn qua là biết không tầm thường rồi. Này chàng rể hiền, ưởng vân sa cống phẩm này bán thế nào? Nói hay thì có ích gì chứ? Ngươi lấy gì đảm bảo thứ cống phẩm hoàng gia mà ngươi nói chất lượng chắc chắn tốt? Ngươi không tin vào nhãn quan của ta, chẳng lẽ lại nghi ngờ nhãn quan của quan giám định cống phẩm hoàng gia sao? Chư vị, trước khi rời phủ hôm nay, ta đã đặc biệt thương thảo cùng Chu tiểu thư. Từ hôm nay trở đi, sẽ tổ chức cho mọi người một buổi dự bán ưởng vân sa phẩm cấp cống phẩm. Chư vị có muốn không? Muốn. Nào, phiền chư vị tránh đường cho. Chư vị, thứ đựng trong này chính là hưởng vân sa phẩm cấp cống phẩm hoàng gia, giá thị trường 99 lượng 8 tiền. Hôm nay chúng ta làm ưu đãi 99 lượng 8 tiền. Chư vị có thể mua được 1 kiện, 2 kiện, 3 kiện, 99 lượng 8 tiền. Không đến, giá hời chỉ trong chớp mắt. Chỉ 68 lượng 8 tiền. 68 lượng 8 mà mua chừng này, chẳng phải là quá đắt đỏ hay sao? Cô nương hỏi thật chí lý. 68 lượng 8 đối với bách tính bình dân chúng ta, quả thực chẳng phải là con số nhỏ. Hỡi bách tính Phượng Thành, các ngươi tựa như người nhà của Lý Vân Hà này. Hôm nay, mục đích của ta là vì người nhà mà mưu cầu phúc lợi. 3 tấm hưởng vân sa ngự cống hoàng gia, 68 lạng 8. Đừng mua. 38 lạng 8 cũng không mua. Chỉ trong ngày hôm nay, giá ưu đãi đặc biệt chỉ với 19 lượng 8 tiền. Vỗ tay. Ngoài ra, ta đã cố gắng giành lấy cho quý vị một chiếc quạt xếp làm từ lụa hưởng vân và một chiếc túi gấm hưởng vân. Nếu lỡ dịp này, để rằng phải đợi đến tận năm sau. Số lượng có hạn, chớ để lỡ cơ hội. Tiểu Ngư, bày hàng ra. Hả? Đưa lên kệ đi. Hàng hóa nhiều thế này, lại còn là gấm hưởng vân hạng cống phẩm, giá chưa đầy 20 lượng. Ta mua hết. Ta cũng muốn. Mời khách vào trong. Mời vào trong ạ. Ta cũng muốn tới. Tiểu Ngư, mau ghi sổ đi. Tốt lắm. Xuân Hương, mau giúp một tay. Từ từ thôi, có cả rồi. Huynh trưởng, gã Lý Vân Hà này quả là kẻ có tài. Đến ta cũng có chút tâm ý muốn mua rồi đây. Chẳng sai, gấm hưởng vân phẩm cấp cống phẩm mà giá chưa đầy 20 lượng bạc, thật quá hời. Ngày trước chẳng phải muội cứ nằng nặc đòi ta phải đưa gấm hưởng vân vào hàng ngự cống sao? Nay lại là cớ sự gì đây?
Muội vui, muội thích thì muội làm thôi. Huynh à, huynh bớt quản chuyện của muội đi. Phát tài rồi, phát tài thật rồi. Doanh thu hôm nay đã bằng cả nửa năm trước cộng lại. Cô gia, ngài thật là lợi hại. Thật không ngờ. Lý Vân Hà, ngươi không chỉ giỏi đối câu, mà việc buôn bán cũng tinh thông đến thế. Chuyện hôm nay, nếu để ta đứng ra xử lý, chưa chắc đã được vẹn toàn như ngươi. Đúng, ngay cả ả đàn bà đến gây rối lúc nãy cũng phải bỏ tiền mua một đơn dự đặt. Cô gia, thủ đoạn của ngài thật là tuyệt diệu. Có gì đáng nói đâu, chẳng qua là chút mánh khóe rao hàng. Ta từng nghe đến thuộc lòng từ kiếp trước, đơn giản thôi. Miệng lưỡi khéo léo là được. Thế tử, ngươi xem, chẳng phải rất đáng giá sao? 20 lượng bạc này tiêu thật xứng đáng. Thật là đồ vô dụng. Ta sai ngươi đến tiệm nhà họ Chu gây rối. Ngươi đang làm cái trò gì thế này? Việc chẳng thành, lại còn mất thêm 20 lượng bạc. Chỉ mang về cho ta tờ giấy lộn này thôi sao? Thế tử, đó không phải giấy lộn, mà là một tờ phiếu dự đặt hàng hóa. Đến ngày hẹn, chỉ cần cầm tờ phiếu này, sẽ nhận được 8 món, làm từ gấm hưởng vân phẩm cấp cống phẩm. Giá cả lại vô cùng phải chăng. Người đâu? Thế tử, Trần Trạng Nguyên đã tới, lôi ả ra ngoài cho ta. Thế tử, việc này chẳng phải lỗi tại nô tỳ đâu à, đều tại tên Lý Vân Hà kia, hắn buông lời đường mật, quá đổi dụ hoặc. Lý Vân Hà, Chu gia, lại để các ngươi thoát được một kiếp này. Trần huynh, Trần Hồng Vân bái kiến thế tử. Yên tỏa trì đường liễu. Thế tử, quả là người có tài. Chính là vế đối này khiến ngài phải bó tay chịu trói. Nực cười, bản thế tử sao có thể bó tay trước một vế đối. Khi ấy, ta chỉ muốn sai người trừ khử hắn. Nào ngờ, Chu phủ lại đột ngột ra mặt che chở cho hắn. Yên tỏa trì đường liễu, ẩn chứa đủ ngũ hành. Vốn dĩ chẳng thể có đối. Trần Trạng Nguyên, chẳng lẽ ngay cả ngài cũng không đối được sao? Tiểu nhân lỡ lời, xin Trạng Nguyên lượng thứ. Trạng Nguyên huynh, cái tên Lý Vân Hà kia đã 3 phen 4 bận phá hỏng chuyện tốt của bổn thế tử. Ngươi phải nghĩ cách giúp ta, để bổn thế tử trút được mối hận này. Hắn chỉ là một kẻ thất học, một tên phá gia chi tử mà thôi. Đối phó với hắn nào có khó. Khó là ở thân phận con rể nhà họ Chu của hắn. Dù sao thì nhà họ Chu. Vậy ngươi nói xem, có cách nào có thể tránh được nhà họ Chu không, để bản thế tử được toại nguyện? Ta vừa từ Kinh Thành trở về, mang theo vài tin tức về Chu gia. Kinh Thành, Chu gia, chẳng lẽ có liên quan đến Hưởng Vân Sa? Phải, Hưởng Vân Sa đã bị tước bỏ tư cách cống phẩm cho hoàng gia. Tin tức truyền từ triều đình về Phượng Thành, ắt hẳn vài ngày nữa sẽ đến. Lời này là thật ư? Thiên chân vạn sát. Ai? Tuyệt hảo. Vải Hưởng Vân bị tước bỏ tư cách cống phẩm hoàng gia. Lý Vân Hà dám mạo danh hoàng gia để buôn bán. Lý Vân Hà, ngươi trước đây bán hàng vui vẻ bao nhiêu, thì nay sẽ chết thảm bấy nhiêu. Đi, hãy loan tin này ra. Ta muốn cả Phượng Thành đều hay. Bấy, thế tử chớ vội. Ta nghĩ chúng ta nên để tin tức này từ Kinh Thành truyền đến Phượng Thành, chậm lại vài ngày. Ngươi đã đi lại 1 canh giờ rồi. Ngươi không mệt sao? Ta mệt. Lòng ta mệt mỏi. Hắn, một tên con rể bị hưu. Hắn dựa vào đâu mà dám nói ngoài kia rằng hắn đại diện cho Chu gia? Ta thấy Lý Vân Hà nói không sai. Ta quả thực chưa ký vào hưu thư. Một con rể là nửa đứa con. Hắn vẫn là con rể của Chu gia. Hắn đại diện cho Chu gia thì có gì sai? Hắn chỉ là một kẻ thất học, phá gia chi tử. Nàng nói hắn hiểu về vải Hưởng Vân sao? Hay là hiểu cách kinh doanh cửa hàng? Hắn nào có hiểu gì. Mở miệng ra là nói chất lượng vải Hưởng Vân của Chu gia tầm thường, chúng ta có vải Hưởng Vân tốt hơn. Nàng nói hắn làm như vậy, thì việc kinh doanh của các cửa hàng Chu gia còn làm ăn được sao? Cách bán hàng của Lý Vân Hà có lẽ có thể được áp dụng tại tất cả các cửa hàng của Chu gia để quảng bá. Cái gì? Tất cả các cửa hàng? Nàng điên rồi. Đây là thứ Lý Vân Hà nghĩ ra trong chốc lát. Nàng muốn áp dụng cách thức này cho toàn bộ cửa tiệm. Này, ai?
Biểu muội à, muội không hiểu đâu. Cách thức buôn bán này một khi đã phổ biến, Chu gia chúng ta doanh thu hàng năm ít nhất sẽ tăng 3 phần. Ta có thể thu tiền trước rồi mới giao hàng. Hoàn toàn không cần phải bận tâm đến nỗi lo tồn đọng hàng hóa nữa. Nàng hiểu, ta không hiểu. Tùy nàng đấy, ta đi đây. Sau này muội sẽ hiểu thôi. Lý Vân Hà, hắn quả thực rất tài giỏi. Thế tử, tình hình bên ngoài thế nào rồi? Thật kỳ lạ. Quả nhiên, đúng như Trần Trạng Nguyên đã dự liệu. Cách thức buôn bán của Lý Vân Hà đã được tất cả các cửa tiệm của Chu gia đồng loạt áp dụng rồi. Thế tử, đã đến lúc để ngọn gió từ kinh thành thổi vào rồi. Được. Truyền lệnh của bản thế tử, bắt đầu tung tin khắp thành rằng Hưởng Vân Sa của Chu gia đã bị tước bỏ tư cách cung tiến hoàng gia. Tuân lệnh. Tiểu Ngư, đây, có phải là Hưởng Vân Sa dùng để tiến cống hoàng gia không? Không sai được, những thứ này đều do chính tay ta làm ra. Được rồi, ngươi lui xuống đi. Nàng có tin tưởng ta không? Ta tin chứ. Nghe ta, giờ hãy mau chóng thu dọn đồ đạc, rồi khỏi Chu gia cùng ta, càng đi xa càng tốt. Tại sao? Chu gia sắp gặp đại họa lâm đầu rồi. Không phải, Lý Vân Hà, ngươi đang nói gì vậy? Ta không hiểu. Chu gia vẫn đang yên ổn, sao có thể gặp đại họa được? Nàng có nhớ những lời ta đã nói tại cửa tiệm Chu gia không? Hưởng Vân Sa trên thị trường tuy chất lượng chỉ ở mức thường, nhưng Hưởng Vân Sa tiến cống hoàng gia lại đều là hàng tinh phẩm. Những thứ nàng vừa cho ta xem, chưa nói đến vấn đề chất lượng, ngay cả việc kiểm soát phẩm cấp cơ bản nhất cũng làm rất cẩu thả. Không đồng nhất, người của triều đình đâu có ngốc. Nếu họ phát hiện ra vấn đề chất lượng, nhẹ thì sẽ bị tước bỏ tư cách cung tiến hoàng gia, nặng thì thậm chí sẽ bị khép tội khi quân. Tru di cửu tộc, Hưởng Vân Sa của Chu gia chúng ta thực sự tệ đến thế sao? Đây không phải chuyện một trường công như nàng cần bận tâm. Đây không phải vấn đề của nàng. Sao lại không phải vấn đề của ta? Ta chính là đại tiểu thư. Tiểu Ngư tỷ. Không xong rồi. Bên ngoài đang đồn đại dữ dội. Hưởng Vân Sa của Chu gia sắp bị tước bỏ tư cách cung tiến rồi. Cái gì? Đến nhanh vậy sao? Chu phủ đã bán trước một lượng lớn Hưởng Vân Sa hạng tiến cống. Nhưng khi người mua phát hiện mình bị lừa, chắc chắn sẽ tìm đến tận cửa đòi công đạo. Nói như vậy, Chu gia quả thực đã bị Lý Vân Hà hại thảm rồi. Trẫm muốn xem lần này hắn phá cục thế nào. Không đúng. Tin tức Hưởng Vân Sa bị tước bỏ tư cách cung tiến hoàng gia không thể truyền đến Phượng Thành nhanh như vậy. Tin tức từ kinh thành không thể đến nhanh thế được. Nếu có kẻ cố tình tiết lộ tin tức thì sao? Thì ra là vậy. Hoàng huynh càng lúc càng xấu xa rồi đấy. Trẫm là hạng người đó sao? Kẻ tiết lộ tin tức này chính là phủ Trấn Nam Hầu. Trấn Nam Hầu phủ. Thế tử Trấn Nam Hầu phủ đã để mắt tới tiểu thư nhà họ Chu. Nhưng tiểu thư nhà họ Chu chẳng biết từ đâu lại rước một kẻ tên Lý Vân Hà về làm rể hiền. Bởi vậy mà kết oán với nhau. Mấy hôm trước, người đàn bà tới gây rối tại cửa tiệm nhà họ Chu chính là do Lục Kỳ Phong sai khiến. Ôi chao, thế tử, ngài có phải bị cảm lạnh rồi chăng? Có phải có kẻ nào đang mắng ta không nhỉ? Hoàng huynh, không bằng lúc đó huynh giúp muội một tay, cứu Lý Vân Hà ra khỏi tay Trấn Nam Hầu phủ. Sau đó thiến hắn rồi đưa vào cung, để hắn cũng được nếm trải cái vị bị lừa lọc là thế nào. Hồ đồ. Này, đừng lắc nữa, ngươi lắc làm ta đau cả đầu. Chẳng phải ta muốn lắc. Thuở ban đầu ta đã nói với nàng thế nào? Ta bảo nhân phẩm Lý Vân Hà không tốt, nàng đâu có nghe. Giờ thì hay rồi, nàng sớm hưu hắn đi chẳng phải tốt hơn sao? Việc Hưởng Vân Sa bị bãi bỏ tư cách ngự cống là do vị trong cung kia quyết định, chẳng liên quan gì tới cô gia cả.
Cô gia, miệng cứ cô gia mãi. Sao ngươi không ngủ chung phòng với cô gia ngươi luôn đi? Ngươi, được rồi. Biểu muội, có phải muội đang nắm giữ tin tức mật nào đó không? Tỷ biết Hưởng Vân Sa bị bãi bỏ tư cách hoàng gia ngự cống. Tin này truyền ra từ đâu không? Chẳng lẽ là... Ta không biết. Là truyền ra từ Trấn Nam Hầu phủ. Kẻ mà tên phế vật đó đắc tội chính là thế tử Trấn Nam Hầu. Tiểu Ngư tỷ, tỷ còn muốn ta nói rõ ràng hơn nữa sao? Được rồi, chuyện này ta đã rõ. Thực hư tin tức này, ta sẽ đích thân đi xác minh. Ngoài ra, dẫu Lý Vân Hà đã ký vào thư hưu, nhưng ta vẫn chưa đặt bút ký, thì hắn vẫn là phu quân của ta. Biểu muội, sau này muội ăn nói nên cẩn trọng chút. Tỷ, sao ta nói mãi mà tỷ vẫn không hiểu nhỉ? Tiểu thư, hay là ai là người cứ ngã bài với cô gia đi. Biết đâu cô gia có cách cứu Chu gia chúng ta. Tiểu Ngư, sao ngươi lại tới đây? Sao sắc mặt nàng lại kém thế này? Có phải tiểu thư nhà họ Chu làm khó nàng không? Đi, ta dẫn nàng đi tìm cô ta. Ta không sao. Cô ta thực sự không làm khó nàng sao? Vừa nãy khi ta tới đây có chạm mặt cô ta, thấy vẻ mặt cô ta giận dữ đùng đùng. Giờ sắc mặt nàng lại kém thế này. Thực ra Chu phủ đối đãi với ta rất tốt. Hay là ngươi đi trước đi. Dù sao ngươi cũng đã ký vào thư hưu rồi. Sau này chuyện Chu phủ chẳng còn liên quan tới ngươi nữa. Tiểu Ngư, có phải nàng làm việc đến ngốc cả người rồi không? Họ đối tốt với nàng thì có ích gì chứ? Chẳng qua lúc cần dùng tới nàng thì đối đãi với nàng tốt nhất thiên hạ. Lúc không cần tới, nàng vẫn chỉ là kẻ hạ nhân. Cứ như vừa nãy, nàng dám nhìn thẳng vào mắt ta mà nói cô ta không làm khó nàng sao? Xuân Hương, ngươi lại đây. Vừa nãy tiểu thư nhà các ngươi đã nói gì với Tiểu Ngư nhi? Tiểu thư nhà nô tỳ. Tiểu thư nhà nô tỳ. Tiểu thư nhà nô tỳ tới nói với Tiểu Ngư tỷ về việc chúng ta bị bãi bỏ tư cách hoàng gia ngự cống. Phải, chúng ta vừa bàn luận chính là chuyện Ưỡng Vân Sa bị tước mất tư cách cống phẩm. Nàng ấy thực sự không làm khó nàng chứ? Không hề. Nếu không tin, ngươi có thể hỏi Xuân Hương. Tiểu thư nhà ta đến hỏi Tiểu Ngư tỷ xem có cách nào cứu vãn hay không. Cứu vãn cái gì chứ? Chu gia các người nhìn là biết kỹ nghệ Hưởng Vân Sa có vấn đề. Nay không lo tu dưỡng kỹ nghệ, kiểm soát chất lượng, lại đi làm khó một kẻ làm thuê. Đáng đời họ bị tước mất tư cách ngự cống hoàng gia. Cô gia, tiểu thư nhà ta thực sự không hề làm khó Tiểu Ngư tỷ. Tiểu thư nói, sách tay ghi chép kỹ nghệ Hưởng Vân Sa 10 năm trước đã bị một trận hỏa hoạn thiêu rụi rồi. Nên người mới đến hỏi Tiểu Ngư tỷ xem có phương cách nào giải quyết chăng. Nàng vừa rồi mày châu mặt ủ, chính là đang nghĩ cách khôi phục kỹ nghệ cốt lõi của Hưởng Vân Sa, thành môn thất hỏa, vả lây cá dưới ao. Nhưng hôm nay ta muốn nói với ngươi một câu, phúc sào chi hạ, khởi hữu hoàng noãn. Trong mắt ngươi, ta chỉ là kẻ làm thuê cho Chu gia, nhưng trong mắt ta lớn lên tại Chu gia từ thuở nhỏ. Đối với Chu gia, thôi vậy. Nếu nàng muốn ở lại, thì ta cũng ở lại, giúp Chu gia một lần cuối cùng. Lý Vân Hà, ngươi thực sự cam tâm tình nguyện ở lại giúp ta sao? Cũng chẳng gọi là cam tâm tình nguyện, dẫu sao cũng là do nàng chọn mà. Phải không? Tốt quá rồi. Đi thôi. Xuân Hương, hãy lo liệu việc này. Vâng. Lại có chuyện tốt nhường này sao?
Quả nhiên là khác biệt. Chẳng sai, chất lượng của mẻ hưởng vân sa này tuyệt đối sánh ngang hàng cống phẩm, thậm chí còn vượt xa hơn. Quan trọng là chất lượng của 10 mấy tấm này đều đồng nhất hoàn hảo. Thật tốt quá, tiểu ngư tỷ, chất lượng hưởng vân sa được nâng cao. Chu gia ta không phải lo cảnh phá sản rồi. Lý Vân Hà, lần này đa tạ công lao của huynh. Cô gia, sao trong ngài chẳng chút hân hoan nào vậy? Có gì đáng để hân hoan chứ? Dựa theo lẽ khoa học, việc chất lượng hưởng vân sa được cải thiện và nâng tầm vốn dĩ đã nằm trong dự liệu. Vả lại, việc khôi phục bí thuật cốt lõi của Chu gia thì can hệ gì tới một kẻ ở rễ đã bị hưu thư như ta? Lý Vân Hà, huynh chớ nói lời bạc bẽo. Bí thuật cốt lõi của hưởng vân sa có thể khôi phục, huynh có công rất lớn. Chu gia nhất định sẽ ghi nhớ ân tình này. Bấy, chớ có nói vậy. Ta chẳng cần họ ghi nhớ ân tình của ta, chỉ mong họ niệm tình tốt của nàng, để sau này khi chuộc thân cho nàng, họ đừng gây khó dễ. Mà nói đi cũng phải nói lại, cái tên hưởng vân sa này không dùng cũng chẳng sao. Đổi tên. Tại sao phải đổi tên chứ? Bởi vì hưởng vân sa đã bị tước bỏ tư cách cống phẩm hoàng gia. Nếu cứ tiếp tục dùng cái tên này, rằng sẽ để lại ấn tượng không hay trong lòng thiên hạ. Có phải vì lý do đó không? Kẻ hiểu ta, tiểu ngư vậy. Sản phẩm cần phân biệt thương hiệu. Vậy chúng ta nên gọi nó là gì đây? Việc khôi phục kỹ thuật cốt lõi của Chu gia hưởng vân sa là do tiểu ngư chủ trì. Chi bằng gọi là tiểu ngư sa thì sao? Cái tên này nghe chói tai quá. Nếu chê chói tai, ngươi tự mà đặt đi. Hưởng vân sa, hưởng. Hay là gọi là hương vân sa đi. Chữ hương trong xuân hương. Hưởng vân sa, ương vân sa. Hay quá tiểu thư ơi, tên này thật tuyệt. Khoan đã nào. Đặt tên là gì cơ? Ương vân sa. Ương vân sa. Ương vân sa. Thì ra là được tạo tác như vậy. Ngươi đang lẩm bẩm điều chi? Không có gì. Chuyện không đáng bận tâm. Khá lắm, quả nhiên ngươi ở đây. Theo ta đi ngay. Ngươi làm cái gì vậy? Chúng ta đang bận việc đây. Ngươi với Lý Vân Hà thì có thể bận bịu việc gì chứ? Bên ngoài đã náo loạn cả lên rồi. Ngươi vẫn còn tâm trí để tư thông cùng kẻ đó sao? Hãy theo ta. Đứng lại. Có lời chi? Hãy bình tâm mà nói. Hãy giữ tự trọng. Chớ có động chạm thân thể. Cút sang một bên cho ta. Chỗ này không đến lượt ngươi lên tiếng. Ngươi là cái gì mà dám sất sượt với ta? Đồ rễ hiền sa cơ thất thế, dám làm càn tại Chu gia sao? Đi. Ngươi tưởng ta sợ ngươi chắc? Bọn gian thương thất đức lấy đồ hạ đẳng thay hàng thượng phẩm. Hoàn tiền, mau hoàn tiền lại cho ta. Hoàn tiền, mau hoàn tiền, hoàn tiền. Chu gia các ngươi vốn đã bị tước bỏ tư cách cung tiến triều đình, cớ sao còn dám rêu rao là phẩm vật hoàng gia? Quân lừa đảo, hoàn tiền, mau hoàn trả ngân lượng cho ta. Lý Vân Hà, ta nghĩ ngươi chớ nên bước vào trong đó. Vào đó chắc chắn ngươi sẽ bị họ mắng giết đến chết. Để ta vào. Hay là để ta đi thì hơn. Nếu giờ không vãn hồi danh tiếng thì hãy đợi xem cơ nghiệp ấy sụp đổ như núi lở đi. Này, đợi ta với. Thứ lỗi, tránh đường. Xin hãy tránh đường. Ngươi là kẻ nào? Không biết quy tắc trước sau sao? Ta chính là kẻ ở rễ nhà họ Chu. Lý Vân Hà, ngươi thực sự là Lý Vân Hà? Chẳng sai một ly. Cô gia, tiểu ngư tỷ, các vị cuối cùng cũng tới rồi. Không sao chứ? Công tử, hắn chính là kẻ đã nói tiệm nhà họ Chu có gấm hưởng vân phẩm cấp cống phẩm. Lý Vân Hà, kẻ mà các người nhắc tới chính là ta. Ngươi có biết công tử nhà ta là ai chăng? Mà dám lừa gạt người. Hôm nay nếu không hoàn lại bạc, ngươi có tin không? Ta sẽ phóng hỏa thiêu rụi cửa tiệm của ngươi. Ngươi thật to gan. Lý Vân Hà, ta nào phải kẻ vô lý lẽ. Thuở trước, chính ngươi đã tán dương vải này tuyệt hảo biết bao, khiến ta phải bỏ ra món tiền lớn để đặt mua một lô. Huynh đệ cứ an tâm. Tiền của huynh đảm bảo hoàn trả. Thế còn chúng ta thì sao? Còn chúng ta thì sao? Chư vị, nên chư vị hãy an tâm. Số bạc của chư vị, ta xin cam đoan hoàn trả đủ đầy. Chẳng lẽ chư vị không tin tưởng ta? Chẳng lẽ còn chẳng tin nổi thanh danh trăm năm của Chu gia hay sao? Thế tử. Ôi chao, thế tử. Lý Vân Hà, hắn đã lộ diện rồi. Người ta giận ngươi sắp đặt, đã vào vị trí cả chưa? Bẩm thế tử, đã an bài đâu vào đấy cả rồi. Chỉ đợi thời cơ chín mùi, người của chúng ta sẽ dẫn đầu đập phá cửa tiệm nhà họ Chu. Thế tử cứ thông dong thưởng lãm màn kịch hay này.
Bệ hạ, Lý Vân Hà. Cuối cùng hắn cũng xuất hiện. Ồ, đi, chúng ta tới xem thử. Thế tử, mời. Thế tử. Này, vị huynh đài kia, ngươi định thay chủ tử nhà ngươi tranh đường với thế tử chúng ta sao? Trương Tửu, lui lại. Thế tử, mời ngài. Chó khôn không cản lối. Thế tử trấn Nam Vương, thật là đại giá quan lâm. Đám người này là ai? Thưa thế tử, kẻ đó là chủ mới của Tiên Tuyền Lâu, nghe đâu là từ kinh thành tới. Phái người đi tra xét xem, lai lịch kẻ này thế nào. Tuân lệnh. Kính thưa các vị phụ lão hương thân phụng thành, đa tạ chư vị đã bớt chút thời gian vàng ngọc tới đây. Tại hạ với tư cách là con rể nhà họ Chu, đại diện cho Chu gia, đại diện cho Hưởng Vân Sa của Chu gia, nên được nói một lời. Xin lỗi chư vị. Xin lỗi thì có ích gì? Trả tiền cho ta. Trả tiền. Hàng rởm mà dám thổi phồng là hàng cống phẩm. Chúng bay căn bản không coi chúng ta ra gì. Đúng là lũ lừa đảo. Trả tiền. Trả tiền. Trả tiền. Trả tiền. Trả tiền. Trả tiền. Không trả tiền, hôm nay đập nát cái tiệm này. Đập nát tiệm đi. Đập đi, đập cho tan tành. Lũ thương nhân thất đức, lòng dạ đen tối này, tốt nhất là phóng hỏa thiêu trụi đi. Chốn đông người mà ồn ào náo loạn, còn ra thể thống gì nữa. Ta đây đã mua tới 10 đơn hàng. Ẵn bán hàng giả lừa mất của ta 200 lượng bạc. Ta hả hê một chút thì đã sao? Ta khuyên ngươi đừng vội mừng sớm. Nhìn bộ dạng của hắn lúc này, chẳng giống kẻ đang ngồi chờ chết chút nào. Ứng Vân Sa nhà họ Chu chất lượng kém, đâu phải chuyện ngày một ngày hai. Ta không tin Lý Vân Hà hắn còn có thể lật ngược thế cờ. Sự tình không đơn giản như ngươi nghĩ đâu. Cứ xem kịch đi. Chư vị, hãy bình tĩnh. Dẫu sao người nhà họ Chu đều ở đây cả. Chư vị có nóng nảy cũng chẳng giải quyết được việc gì. Không biết Vân Hà huynh có cao kiến gì để giải quyết cục diện trước mắt này không? Huynh không thấy sao? Ta đây chẳng phải đang tìm cách giải quyết sao? Ai là thế này? Số tiền đó ta bồi thường thay cho huynh. Huynh bồi thường thay ta? Việc làm ăn của Hưởng Vân Sa ở hải ngoại, hy vọng Chu gia có thể hợp tác cùng chúng ta. Huynh muốn hợp tác thế nào? Huynh 3, ta 7, không thể nhiều hơn được nữa. Chẳng lẽ huynh đệ không nhìn ra hôm nay có kẻ đang giăng bẫy sao? Này vị Tạ huynh đệ đây, huynh có muốn xem chuyện gì sẽ xảy ra tiếp theo, rồi hãy định đoạt cũng chưa muộn. Trả tiền, trả tiền. Trả tiền, trả tiền, trả tiền. Không được để một kẻ nào thoát. Cáo mượn oai hùng. Không ngờ Lý Vân Hà lại chọn cách đưa quan phủ ra để bình ổn sự việc. Hắn còn mặt mũi mà báo quan sao? Các ngươi là phường cướp bóc sao? Giữa ban ngày ban mặt dưới ánh dương quang lồng lộng mà dám ngang nhiên gây rối giữa phố phường. Các ngươi còn coi vương pháp ra gì nữa không? Bộ khoái Phượng Thành. Đây là cửa tiệm của nhà ai? Lý Vân Hà, con rể nhà họ Chu, bái kiến hình bộ đầu. Lý Vân Hà, đây là cửa tiệm của nhà họ Chu sao? Đúng là vậy. Bản bộ đầu nhận được tin báo của dân chúng, nói nơi này có kẻ gây rối giữa Thanh Thiên Bạch Nhật. Nhưng những người này... Bộ đầu, oan cho chúng ta quá. Chúng ta không phải phường trộm cướp. Chúng ta đến để trả hàng. Nhà họ Chu lấy hàng kém chất lượng thay cho hàng tốt. Chúng ta chỉ đến đòi lại công đạo. In bộ đầu, ngài nhất định phải làm chủ cho chúng ta. Làm chủ cho chúng ta. Làm chủ. Làm chủ. Im lặng. Lý Vân Hà, họ nói rằng tiệm của nhà ngươi lấy hàng kém thay hàng tốt. Có chuyện đó không? In bộ đầu, chuyện này nói ra thì dài dòng lắm. Phải rồi. Nên hỏi hình bộ đầu. Họ nói nghe được tin tức rằng Ưỡng Vân Sa của nhà họ Chu sắp bị tước bỏ tư cách cống phẩm hoàng gia. Có chuyện này thật sao?
Chuyện này quả thực là thật. Chắc là chẳng bao lâu nữa, chức tạo cục sẽ phái người đến thông báo cho nhà họ Chu. Nghĩa là thông báo của chức tạo cục vẫn chưa truyền đến nhà họ Chu. Nói cách khác, số hưởng vân sa trong tay các vị lúc mua về vẫn chưa bị tước bỏ tư cách cống phẩm hoàng gia. Vậy số hưởng vân sa trong tay các vị chẳng phải đều là hàng tuyệt bản, là hưởng vân sa cống phẩm hoàng gia sao? Có đúng không? Ngươi đừng có đánh tráo khái niệm. Nếu không phải vì cái danh cống phẩm hoàng gia, ai thèm mua thứ rác rưởi nhà ngươi? Đúng vậy, nếu không vì cái danh cống phẩm hoàng gia, ai mà mua thứ này chứ? Trả hàng, hoàn tiền. Hãy bình tĩnh. Ưởng vân sa của chúng ta có truyền thống trăm năm. Lý do có thể trở thành cống phẩm hoàng gia, ưởng vân sa dựa vào điều gì? Dựa vào phẩm chất thượng hạng và thương hiệu vàng son. Tuy rằng nay bị tước bỏ tư cách cống phẩm, các vị có thể sinh lòng oán trách, tại hạ xin nhận hết, xin nhận hoàn tiền cho tất cả các vị. Nhưng tại hạ tin rằng đợi đến khi hương vân sa mới của chúng ta, ương vân sa cống phẩm mới ra mắt diện kiến mọi người, các vị đây vẫn sẽ lựa chọn chúng ta. Thế tử, nhà họ Chu này đuối lý trước. Vậy mà Lý Vân Hà còn dám báo quan. Người của quan phủ đã đến. Vậy hãy để người của chúng ta rút lui trước đi. Tiểu Ngư, cái tên này nàng có thích không? Ta thích, chư vị. Hôm nay, dưới sự chứng kiến của mọi người, Chu ký bố trang chúng ta chính thức đổi tên thành Đường Hiền Hương Vân Sa. Ai. Tiểu Ngư, Xuân Hương, hai nàng phụ trách giúp các vị khách quý đã đặt hàng trước làm thủ tục trả hàng. Vâng, các vị khách quan, xin mời theo ta vào trong. Mọi người hãy xếp hàng. Ca ca, muội thấy Lý Vân Hà cũng đã cùng đường bí lối rồi. Cho dù bộ đầu có đến thì đã sao? Chẳng phải vẫn phải hoàn tiền sao? Vương công công, ngươi thấy thế nào? Nô tài thấy lời trưởng công chúa nói rất chí lý. Hai kẻ ngốc các ngươi, không thấy vừa rồi Lục Kỳ Phong đã tức giận bỏ đi rồi sao? Thì đã sao chứ? Lục Kỳ Phong chỉ là cảm thấy không thể một lần đạp đổ Lý Vân Hà, có chút mất mặt chăng? Lý Vân Hà mượn tay quan phủ, chia tách thời điểm tiêu thụ vải hưởng vân sa của Chu gia. Ý là sau này Chu gia chỉ được bán hưởng vân sa phẩm cấp cống phẩm. Trước khi Chu gia giao hàng, Lục Kỳ Phong khó lòng tìm cớ gây sự nữa. Nô tài đã hiểu. Lý Vân Hà này tạo cho người ta ảo giác. Trước đây tiệm vải Chu ký bán hàng rẻ tiền, còn tiệm Hương Vân Sa Đường Hiền chỉ bán hàng cống phẩm, hàng cao cấp tinh xảo. Nhưng mà hưởng vân sa phẩm cấp cống phẩm của Chu gia chất lượng cũng chẳng ra sao. Vậy nên sự tồn vong của Chu gia phụ thuộc vào Lý Vân Hà có thể làm ra ưởng vân sa phẩm cấp cống phẩm hay không. Lý Vân Hà có năng lực đó sao? Khó nói. Cử người theo dõi Chu phủ, đặc biệt là tên con rể Chu gia đó. Trẫm có dự cảm hắn sẽ sớm nổi danh ở Phượng Thành. Nô tài đã hiểu. Tiểu Ngư tỷ, tỷ điên rồi. Muội lại làm sao vậy? Tỷ nói xem tỷ đã làm chuyện gì? Chuyện gì? Tiệm Chu gia đang yên đang lành, tại sao lại đổi tên? Còn nữa, tại sao tỷ lại đổi hưởng vân sa thành hương vân sa? Có phải Lý Vân Hà lại bày mưu cho tỷ không? Hiện giờ Chu gia đang ở tình cảnh nào muội không biết sao? Nếu không làm theo lời Lý Vân Hà, sau này Chu gia sẽ gặp càng nhiều rắc rối. Ở Phượng Thành, ưởng vân sa đã được gọi 100 năm rồi. Tỷ đột nhiên đổi tên, vậy sau này ai còn biết tiệm Chu gia bán hưởng vân sa nữa? Ương vân sa chính là hưởng vân sa. Chúng ta đổi tên chỉ để phân biệt với những loại hưởng vân sa khác trên thị trường, để mọi người biết rằng Chu gia chúng ta là phẩm cấp cống phẩm, chất lượng tốt hơn những loại khác. Phẩm cấp cống phẩm mà còn dám nhắc đến ba chữ này đã bị tước bỏ tư cách cống nạp hoàng gia rồi. Chúng ta chất lượng tốt, tại sao không thể nhắc đến? Chất lượng tốt tại sao lại bị tước bỏ? Đó là trước đây, bây giờ đã khác rồi. Đến đây, nhìn xem vải thành phẩm của chúng ta bây giờ. Tỷ đừng nói, thật sự đã khác rồi. Vải thành phẩm bây giờ so với trước đây, dù là về độ mềm mại hay về màu sắc, đều tốt hơn rất nhiều. Vậy nên Lý Vân Hà bây giờ mới dám nói ương vân sa của Chu gia chính là phẩm cấp cống phẩm. Tiểu Ngư tỷ
Tỷ làm sao mà làm được vậy? Ta nào có bản lĩnh lớn đến vậy? Là Lý Vân Hà. Chàng ấy lật tìm cổ thư, dẫn ta và Xuân Hương đi rất nhiều nơi, cộng thêm vô số lần thử nghiệm, khó khăn lắm mới phục hồi và cải tiến công nghệ cốt lõi của Hương Vân Sa. Hắn có bản lĩnh đó sao? Cảm ơn. Của ta đâu? Hả? Thế còn tạm được. Ta biết, nàng thấy ta là chướng mắt, nhưng nàng hãy yên tâm. Đợi khi ta kiếm được bạc, ta sẽ đưa Tiểu Ngư rời đi tìm kế sinh nhai khác. Khi nào ta thấy ngươi chướng mắt chứ? Hai người các ngươi không được phép đi. Đại tiểu thư Chu gia, nàng điên hay ta điên rồi? Ở lại Chu phủ, để ta ngày ngày ngay trước mắt nàng liếc mắt đưa tình với Tiểu Ngư sao? Đó là sở thích quái gở gì vậy? Nàng yên tâm, dẫu ta có rời khỏi Chu gia, việc làm ăn Hương Vân Sa của Chu gia ta vẫn sẽ giúp đỡ. Ngươi nói xem. Phải. Trước đây ta có hiểu lầm về ngươi, nhưng không ngờ ngươi lại bản lĩnh đến thế. Không chỉ đối câu thắng được Lục Kỳ Phong, mà còn giúp phục hồi và cải tiến kỹ nghệ Hương Vân Sa, giúp Chu gia giải được cơn nguy cấp. Giờ đây hiểu lầm đã được hóa giải. Xem ra vẫn chưa hóa giải đâu. Chuyện tình cảm, ngươi hiểu chứ? Ngươi nhìn ta làm gì? Ta nào có hiểu chuyện tình cảm. Chính vì ngươi không hiểu nên ta mới sợ. Tóm lại, ta sẽ nỗ lực kiếm bạc. Sau đó tiếp tục giúp việc tiêu thụ Hương Vân Sa. Rồi ta cũng phải tìm một người mà ta yêu mến để cưới vợ sinh con chứ. Ôi chao, ta không nói với ngươi nhiều thế được. Ta buồn ngủ rồi. Phải đi nghỉ đây. Ta chợt nhận ra Lý Vân Hà này cũng không phải là kẻ vô dụng, vẫn có khá nhiều ưu điểm đấy chứ. Thế nên ta mới nói, nhìn người không thể chỉ nhìn vẻ ngoài. Muội đấy, trước đây quá đổi nóng vội. Ta nào biết hắn lại nhiều thủ đoạn đến vậy. Khoan đã, muội sẽ không phải là cũng đã để mắt tới hắn rồi chứ? Biểu tỷ, ấy là tỷ hưu hắn đi. Ta sẽ chiêu mộ hắn nhập phủ Tống gia. Như vậy Trấn Nam hầu phủ cũng sẽ không làm khó Chu gia nữa. Hơn nữa tỷ cũng có thể gả vào hầu phủ, hưởng trọn vinh hoa phú quý. Vinh hoa phú quý, muội thích thì muội tự đi mà gả. Muội cũng muốn lắm chứ. Nhưng Lục Kỳ Phong, hắn cũng phải để mắt tới muội mới được. Ta bị cảm lạnh rồi. Ta nói cho muội hay, nếu muội còn như vậy, tỷ muội ta không làm được nữa đâu đấy. Ôi, biểu tỷ, tỷ xem, sau này tỷ đi đâu nhớ mang theo muội. Muội cũng muốn được ở cạnh Lý Vân Hà. Muội muốn được chiêm ngưỡng tài hoa của hắn ở cự ly gần. Yên tâm, muội sẽ rất kín tiếng. Muội đang nói cái gì vậy? Muội quên rồi sao? Giờ muội là đại tiểu thư Chu gia đấy. Ồ, đúng. Giờ muội là đại tiểu thư Chu gia mà. Nhưng mà khi nào tỷ mới hổ lộ thân phận thật với hắn đây? Giấu được ngày nào hay ngày ấy vậy? Lý Vân Hà, để xem bản lĩnh của ngươi ra sao. Thưa cố gia, tiểu thư cho mời người. Tiểu thư nhà các người. Đêm hôm khuya khoắt thế này, gọi ta đến có việc chi? Tiểu thư không nói rõ. Được rồi, ta đã rõ.
Chu tiểu thư, đêm hôm khuya khoắt, nam nữ đơn chiếc, ngươi muốn làm gì? Làm gì ư? Ngươi cho rằng ta muốn làm gì? Ta cảnh cáo ngươi, chớ có làm càn. Lý Vân Hà, ý ngươi là sao? Chẳng lẽ hôm nay ta không đủ diễm lệ sao? Chu tiểu thư dung mạo diễm lệ, quả thực khiến người say đắm. Quốc sắc thiên hương. Cớ sao ngươi lại cứ ngập ngừng e thẹn như thế? Phải chăng ngươi cho rằng ta không xứng với ngươi sao? Lý Vân Hà, ngay cả đêm tân hôn, ngươi còn dám bỏ đi lầu xanh lưu lại qua đêm. Nay ta muốn cùng ngươi viên phòng, cớ sao ngươi lại tỏ vẻ chần chừ, đùn đẩy? Ngươi có còn là Đấng Nam Nhi không? Chu tiểu thư, ưu thư ta đã ký nhận rồi. Từ nay ta chẳng còn là kẻ ở rễ nhà họ Chu nữa. Xin tiểu thư hãy tự trọng, tại hạ còn chút việc bận, xin cáo từ trước. Này, Lý Vân Hà, đứng lại đó cho ta. Cô gia, giờ đã canh khuya, cớ sao hắn lại từ phòng biểu tiểu thư bước ra? Đi tới xem thử. Tên Lý Vân Hà đáng chết này. Ta đã chủ động đến nhường này, mà chàng lại chẳng thèm liếc mắt nhìn lấy một lần. Giờ mới hay tìm đến ta. Đã muộn rồi. Bản thân ta nay chẳng còn hơi sức đâu mà bận tâm đến chàng nữa. Ta đi nghỉ đây. Tiểu thư, cô gia, có phải người đã làm điều chi khiến biểu tiểu thư phải chịu ủy khuất chăng? Lý Vân Hà đâu rồi? Cô gia đã rời đi rồi ạ. Biểu muội, cớ sao Lý Vân Hà lại nửa đêm canh ba mà tìm đến khuê phòng của muội? Là ta đã cho gọi hắn đến. Ngươi, có chuyện gì? Lý Vân Hà đã ký vào hưu thư rồi. Hắn đã chẳng còn là rể của Chu gia nữa. Ta muốn chiêu mộ hắn làm rể hiền nhà họ Tống. Việc này có gì không ổn sao? Thưa biểu tiểu thư, dẫu cô gia đã ký vào tờ hưu thư, nhưng tiểu thư nhà nô tỳ vẫn chưa đặt bút ký. Ngươi vẫn mãi là cô gia của Chu gia chúng nô tỳ. Phải rồi, Tống Hoài Cẩn, ngươi rốt cuộc là làm sao vậy? Ngươi quả là kẻ sớm nắng chiều mưa. Lời trước ngươi nói đâu phải thế này. Tiểu Ngư tỷ, ta làm vậy há chẳng phải vì muốn tốt cho tỷ sao? Dẫu cho Lý Vân Hà đã ra tay tương trợ, phục hồi được kỹ thuật dệt sa, nhưng Hưởng Vân Sa rằng đã chẳng còn xứng đáng làm vật cống nạp cho hoàng gia nữa rồi. Chu phủ này chẳng còn là thương nhân tiến cống. Mất đi tấm lá chắn này, thì Chu gia về sau lấy gì để đối đầu với Trấn Nam hầu phủ đây? Kế sách hiện giờ, tỷ hãy ngoan ngoãn gả vào Trấn Nam hầu phủ đi, còn ta sẽ chiêu mộ Lý Vân Hà về làm rể hiền. Tống Hoài Cẩn, ngươi muốn tranh giành người làm rể với ta sao? Được, hôm nay ta liều mạng với ngươi. Tiểu Ngư tỷ, tỷ đang kích động chuyện gì vậy? Ta thực tình không hiểu nổi. Không hiểu ư? Ngươi hãy tự mình suy ngẫm đi. Ngươi quả thực là kẻ vô sĩ hết thuốc chữa. Đầu óc ngươi bị lừa đá rồi sao? Ngươi mắng ta làm chí vậy? Mau chóng tìm Lý Vân Hà mà tỏ tường thân phận, nói rõ ngươi chính là đích nữ nhà họ Chu. Bằng không, đợi văn thư từ chức tạo cục ban xuống, Trấn Nam hầu phủ cùng Chu gia động thủ. Khi ấy, ngươi có hối hận cũng chẳng kịp nữa. Triệu Tử Giao, ngươi ở đây vui mừng điều gì? Sáng nay ngươi đã đi đâu? Ta đến Đường Hiền lấy gấm hương vân. Là tấm gấm hương vân mà lần trước ta đã đặt Lý Vân Hà. Vậy lần này, Chu phủ tiến cống loại lụa hương vân này chất lượng ra sao? Nói ra cũng thật lạ kỳ. Chất lượng lụa hương vân của Chu gia lần này lại vượt xa cả mười mấy năm về trước. Nhắc đến chuyện 10 năm trước, nô tài chợt nhớ ra một việc. Năm đó, người của chức tạo cục dân sớ tâu rằng Chu gia ở Phượng Thành bất ngờ gặp hỏa hoạn kỳ lạ. Kể từ dạo ấy, phẩm chất của Hưởng Vân Sa khi tốt khi xấu. Nô tài đoán rằng công nghệ cốt lõi để chế tác Hưởng Vân Sa của Chu gia ắt hẳn là từ trận hỏa hoạn ấy mà sự truyền thừa đã bị gián đoạn. Cái gì? Vừa khi tư cách cống nạp ngự phẩm bị tước bỏ, Chu phủ liền tìm được Hưởng Vân Sa, kỹ nghệ cốt yếu. Chu gia kia rốt cuộc có ý đồ gì? Bẩm công chúa điện hạ, theo ý nô tài, chất lượng hương vân sa của Chu gia này đã tinh xảo hơn bội phần, ắt hẳn có liên quan đến Lý Vân Hà. Chu gia thà rằng mạo hiểm, chấp nhận đắc tội với Trấn Nam hầu phủ, cũng nhất quyết chiêu mộ Lý Vân Hà làm rể. Xem ra, tên tiểu tử Lý Vân Hà này quả nhiên có chút tài năng. Huynh trưởng, chi bằng huynh sai ám vệ, bắt Lý Vân Hà lại, thiến đi, rồi tống vào cung, để hắn ngày ngày dệt lụa hương vân cho ta. Ngươi thấy thế nào? Hừ, đừng hòng mơ tưởng.
Chu gia vốn cắm rễ tại Phượng Thành đã lâu, lại từng là nơi cung phụng cho hoàng gia. Trong chốn quan trường cũng có không ít mối giao tình. Tuy rằng nay Hưởng Vân Sa đã bị tước bỏ tư cách tiến cống hoàng gia, song lạc đà gầy vẫn lớn hơn ngựa. Thế nên chúng ta chớ nên nóng vội, cần phải mưu tính dần dần. Vậy ngươi nói xem, bản thế tử phải đợi đến bao giờ đây? Việc muốn đánh bại Chu gia vẫn còn nhiều gian nan. Chu phủ vì mờ mắt trước lợi lộc, nghe theo lời xúi giục của Lý Vân Hà, bày đặt ra trò Hưởng Vân Sa phẩm cấp cống phẩm, giở trò bán trước thu tiền. Đến khi hỏng việc thì thậm chí còn đổi tên Hưởng Vân Sa thành Hương Vân Sa. Đến kỳ hạn giao hàng, Chu gia không sao lấy ra được Hương Vân Sa phẩm cấp cống phẩm. Chu gia đã giao Hương Vân Sa rồi. Thế tử, tin tức mới truyền về, lô Hương Vân Sa đầu tiên của Chu gia đã giao hàng rồi. Cái gì? Thế tử, chuyện này là thế nào? Tự mình xem lấy. Chuyện này sao có thể như vậy được? Thành phẩm lần này Chu gia giao nộp, chất lượng lại vượt xa, hơn hẳn ngày thường một bậc. Rốt cuộc họ làm cách nào được như vậy? Chẳng lẽ điều chi? Chẳng lẽ lại sai lệch đến thế? Lẽ nào lại có chuyện hoang đường nhường ấy? Lý Vân Hà kia bất quá chỉ là kẻ chui gầm chạng nhà họ Chu mà thôi. Hắn làm sao thông tường được bí thuật chế tác Hưởng Vân Sa? Hay là cứ sai người đến Chu phủ, bắt hắn về tra khảo cực hình, ắt sẽ rõ ngọn ngành. Thế tử, văn thư của dệt tạo cục vẫn chưa đưa tới. Chu gia vẫn là cống thương của hoàng gia. Hành động này thật không ổn thỏa. Vậy ngươi nói xem phải làm sao? Chuyện này, thế tử, nhà họ Chu mà cũng có thể khiến thái thú nể mặt giúp đỡ. Ngài thân là bậc kế thừa trấn Nam Hầu, một tên thái thú Phượng Thành nhỏ bé, há dám không nể mặt ngài sao? Được, cứ làm theo lời ngươi nói. Ta muốn xem thử lần này ngươi, Lý Vân Hà, còn có thể thoát khỏi lòng bàn tay của ta hay không? Chu Tinh Ngư, người của ngươi, gia sản nhà họ Chu, kỹ nghệ Hương Vân Sa, đều sẽ là vật trong túi của bản thế tử này. Gần đây, các phủ huyện quanh Phượng Thành mưa lớn liên miên, lũ lụt hoành hành, dân chúng lầm than, lưu dân vùng lũ lượt đổ về Phượng Thành, khiến giá lương thực tăng vọt, vật tư khan hiếm. Phủ thái thú nay chiêu hiền đại sĩ, tìm kiếm kỳ nhân dị sĩ, yến kế sách để giải cơn nguy cấp này. Thưởng bạc 1.000 lượng. In bộ đầu, cô gia của chúng ta tới rồi, nên hỏi tìm ta có việc gì. Chính ngươi đã xé cáo thị của quan phủ, mà còn hỏi ta có việc gì sao? Theo chúng ta đi một chuyến đi. Cáo thị của quan phủ? Cáo thị gì chứ? Chính ngươi đã xé, còn hỏi ta? Đi. Vào đi. Vậy thì làm phiền đại nhân rồi. Đại nhân, người đã mang tới. Thảo dân bái kiến thái thú đại nhân. Trấn Nam Hầu thế tử, sao hắn lại ở đây? Ta còn tự hỏi sao thái thú đột nhiên triệu kiến mình. Hóa ra là Trấn Nam Hầu thế tử nhớ ta rồi. Quá khen. Lý Vân Hà, chẳng phải ngươi tự xưng tài hoa xuất chúng, học phú ngũ xa sao? Bản thế tử xuất thân từ Trấn Nam Hầu phủ, tất nhiên có nghĩa vụ giúp quan nha cùng thái thú Phượng Thành chiêu hiền nạp sĩ. Đúng, Lý Vân Hà, bản quan nghe nói ngươi cũng có chút thủ đoạn. Vậy thì hôm nay ngươi hãy vì bản quan yến một kế sách xem sao. Thế nào? Thái thú đại nhân, khoan đã. Thái thú đại nhân, việc hiến kế có thể thư thả đôi chút không? Có chuyện gì? Ngươi cứ nói. Ngươi chính là Lý Vân Hà, con rể nhà họ Chu phải không? Chính là ta. Nghe nói 2 hôm trước ngươi có ra một vế đối, thượng liên là Yên Tỏa Trì Đường Liễu. Có chuyện đó không? Ta cứ ngỡ là gì?
Hóa ra là giúp chủ tử nhà các ngươi tìm người đối lại để gỡ gạc thể diện sao? Ô kìa kìa kìa, Lý Vân Hà, ngươi giả vờ làm gì chứ? Chỉ bằng ngươi mà cũng xứng để thế tử phải ra mặt tìm người đối lại sao? Ô kìa kìa kìa, lại là ngươi. Đối câu đối thôi mà, thắng bại là chuyện thường tình. Thừa nhận mình tài nghệ không bằng người cũng đâu có gì mất mặt. Lý Vân Hà, ta thừa nhận vế đối của ngươi thượng liên quả thực có chút thâm thúy, nhưng hạ liên này e là chính ngươi cũng không đối nổi đâu nhỉ. Không chơi được thì đừng chơi. Lý công tử ta đây chẳng buồn đôi co với các ngươi. Thấy chưa, đây là ngân phiếu 1.000 lượng. Nếu ngươi đối được hạ liên này, 1.000 lượng này chính là thế tử quả đúng là bậc hào kiệt trong thiên hạ, thần tài tại thế. Lý Vân Hà ta đây nên mạn phép nhận lấy. Ngươi hãy suy tính cho kỹ. 1.000 lượng bạc này chẳng phải dễ dàng mà cầm được đâu. Thế tử cứ an tâm, chắc chắn ngài sẽ hài lòng. Sao đâu đâu cũng thấy tên này vậy? Hắn chỉ là kẻ thất thế, chữ nghĩa không thông, ngày thường buôn bán nhỏ lẻ thì thôi đi, nay ngay cả cáo thị của quan phủ mà cũng dám xé bỏ. Kẻ thất thế, chữ nghĩa không thông. Ngươi nói ai là kẻ thất thế? Chữ nghĩa không thông, đó là cô gia nhà ta đấy. Xuân Hương, chớ có tranh cãi. Tiểu thư, hắn dám bảo cô gia là kẻ thất thế. Xuất thân bần hàn, chữ nghĩa không thông. Người đời đều đàm tiếu về chàng như thế, nhưng vì cớ gì mà con người thật của chàng lại tài hoa xuất chúng, học rộng hiểu sâu đến vậy? Lý Vân Hà, chàng rốt cuộc còn che giấu bao nhiêu bí mật? Lý Vân Hà, hôm nay bản quan làm chứng, nếu ngươi đối được với đối yên tỏa trì Đường Liễu thì 1.000 lượng bạc này thuộc về ngươi. Nhưng nếu ngươi không đối được, 1.000 lượng Vân Hà xin hoàn trả đủ đầy, và xin nghe theo sự xử trí của thái thú. Yên tỏa trì Đường Liễu, ẩn tàng thuật ngũ hành, lại còn đầy ý vị. Vế đối này quả thực không tầm thường. Không biết rồi chứ gì, vế đối này là do cô gia nhà ta ra đề đấy. Vế đối này là Lý Vân Hà ra sao? Một gã ở rễ nhà thương nhân, biết buôn bán cũng chẳng có gì lạ. Không ngờ lại còn biết đối câu đối. Xem ra Đại Càn Minh Triều ta quả là tàng long ngọa hổ, nhân tài lớp lớp. Biết đâu, hắn chỉ nghe lỏm được từ nơi khác mà thôi. Lý Vân Hà, cố lên, ta tin chàng. Vế đối do chính chàng đặt ra, chắc chắn sẽ đối được vế dưới. Lý Vân Hà, ngươi lắc lư đủ chưa? Phải đấy, nếu ngươi không đối được thì mau trả lại ngân phiếu, rồi ngoan ngoãn quỳ xuống nhận tội đi. Gả vợ giả vịt thì có ích gì chứ? Nghe cho kỹ đây, vế đối của ta là yên tỏa trì Đường Liễu. Vế dưới của ta là pháo trấn Hải Thành Lâu. Ai lắm. Yên tỏa trì Đường Liễu, pháo trấn Hải Thành Lâu. Không ngờ tên nhãi này lại đối được thật. Cô gia đối được rồi. Tiểu thư, ta đã bảo cô gia chắc chắn làm được mà. Chắc chắn vế đối này cũng là đi sao chép thôi. Thế nào? Ta không biết câu này ngươi chép ở đâu ra, nhưng đã đối được câu đối này thì trong người ngươi quả thực có chút tài hoa, phải không, thái thú đại nhân? Thế tử, đúng thế, đúng thế. Lý Vân Hà, coi như ngươi đã bước đầu vượt qua khảo hạch của bản quan. Nhưng đối câu đối mà thôi, chẳng qua chỉ là tiểu xảo. Bậc lương đống chi tài thực thụ phải là người vào được phòng bếp, lên được triều đường. Người đâu? Hãy trả lại cáo thị của quan phủ cho Lý công tử. Xuân Hương, muội mau đi dò hỏi xem cáo thị trong tay công tử viết những gì. Cáo thị do Phượng Thành thái thú dán ra, gần đây chỉ có một tờ duy nhất. Phụng Thành mưa lũ hoành hành, tai ương ập đến, dân tị nạn lũ lượt kéo về, giá gạo tăng vọt, lầm than khôn xiết. Thái thú cho yết bản cáo thị cũng là để cầu lấy kế sách trị dân, trị quốc chi sách. Song cô gia nhà ta vốn chẳng am tường việc này, cớ sao lại đi yết bản? Nếu ta đoán không lầm, hẳn là đám người Lục Kỳ Phong kia giở trò, một âm mưu nhắm vào cô gia.
Việc này, vậy thì ta... Thì ra là vậy. Cầm lấy 1.000 lượng bạc này đi, dùng đối câu để gài bẫy ta. Chỉ cần 1.000 lượng bạc vào tay, cáo thị của quan phủ sẽ ập thẳng vào mặt ta. Nếu không đối được câu đối, chúng sẽ dùng lời lẽ trước đó để ép buộc ta. Quả là một kế liên hoàn thâm độc. Đã yết bản cáo thị của quan phủ rồi. 1.000 lượng bạc thưởng, ngươi cũng đã bỏ túi rồi. Vậy kế sách trị quốc này, ngươi có cào kiến gì chăng? Lý Vân Hà, ngân phiếu 1.000 lượng trên bản cáo thị, ngươi đã nhận lấy. Tiếp theo đây, hy vọng ngươi đừng khiến bản thái thú phải thất vọng. Vậy, nếu kế sách ta đưa ra thất bại thì sao? Vậy thì giam 3 tháng. Sau đó lại định tội khi quân. Thu sau chém đầu. Thế tử, thế tử, thế tử. Việc này nhiều nhất chỉ có thể giam 1 tháng. Sau đó đày đi lao dịch 3 tháng. Vậy cũng được. 3 tháng cũng là nhiều rồi. Ngươi dám đùa với bổn thế tử sao? Ta e rằng ngươi không giữ nổi mạng mà chơi đâu. Huynh à, làm vậy có hợp quy củ chăng? Nói đúng ra là chẳng hề hợp quy củ. Chỉ cần thái thú khăng khăng, số bạc này là tiền thưởng theo cáo thị quan phủ. Nếu Lý Vân Hà không đưa ra được đối sách, ắt sẽ bị khép tội. Xin mạng phép hỏi, nếu y thực sự không đáp được, liệu còn phương cách nào cứu vãn chăng? Việc đã rồi, có thể đến gặp thái thú để nộp tiền phạt, mến cho khỏi cảnh đầy ải khổ sai. Xong, con số cụ thể là bao nhiêu? Chuyện này còn phải xem ý thái thú ra sao. Xuân Hương, mau mau trở về lấy bạc, được bao nhiêu? Lấy bấy nhiêu, mau chuẩn bị cứu cô gia. Lý Vân Hà, nên hãy an tâm, phủ trấn Nam hầu nhắm vào chàng, đều là vì ta mà ra. Việc này, ta nhất định sẽ bảo toàn cho chàng chu toàn. Nội dung trên cáo thị của quan phủ, ngươi đã xem rõ rồi chứ? Vậy ngươi, có kế sách gì để đối phó chăng? Có. Thật là khoác lác. Nếu ngươi nói ngươi tinh thông cầm kỳ thi họa thì còn có thể chấp nhận được. Còn về kế sách trị quốc, há lại là thứ mà kẻ như ngươi có thể thấu hiểu. Ngươi hãy suy xét cho kỹ. Việc này can hệ trọng đại đến dân sinh. Nếu giờ ngươi chịu ngoan ngoãn nhận thua, cùng lắm chỉ bị đày đi lao dịch 3 tháng. Bằng như ngươi còn cố chấp, không biết sống chết, ăn nói hàm hồ, thì chính vì việc này can hệ đến xã tắc Giang Sơn, đến ấm no của bách tính. Tại hạ Lý Vân Hà nên mạng phép nhận lời. Vậy hãy nói xem, kế sách của ngươi là gì? Thưa thái thú đại nhân, nay đang độ tiết Đoan Ngọ. Người xưa có câu, Long Châu chi thủy thiên thượng lai, chảy mãi ra khơi chẳng trở về. Chi bằng nhân lúc mùa mưa đang vơi dần, ta hãy tổ chức một hội đua thuyền rồng. Hội đua thuyền rồng. Không sai, Phượng Thành ta vốn có phong tục này. Nhưng cũng chỉ là cuộc tranh tài giữa các thôn làng mà thôi. Ta hãy mở rộng quy mô, tăng thêm tiền thưởng cho cuộc đua. Tại hạ hiện đang giữ 1.000 lượng bạc. Đây là số bạc ta cùng vị thế. Thế nào là thế nào? Đây chính là Thế tử Lục Kỳ Phong của Trấn Nam Hầu. Phải, Trấn Nam Hầu Thế tử Lục Kỳ Phong. Đây là tiền thắng cược của ta. Khi đối câu đối với ngài ấy, ta nguyện đem 1.000 lượng này quyên góp toàn bộ. Thế tử Lục Kỳ Phong, ngài định quyên bao nhiêu đây? Thế tử, chuyện này, vậy bản thế tử cũng xin quyên thêm 1.000 lượng. Ấy lắm, thế tử quả là người hào sản. Thế nào? Chủ tử nhà các ngươi đã quyên 1.000 lượng rồi, ngươi không tỏ chút thành ý sao? Hả? Lý Vân Hà, chúng ta đang bàn chuyện cứu tế thiên tai. Ngươi đừng có đánh trống lãng. Trạng nguyên mà lại không có tiền sao? Vị huynh đài này nói sai rồi. Tại hạ lại thấy vị Lý Vân Hà này đã nhìn thấu mấu chốt của vấn đề. Tổ chức đua thuyền rồng, vừa có thể tế lễ Long Vương cầu mong mưa thuận gió hòa, lại vừa có thể tạo ra điềm lành, kêu gọi quan lại phú thương tại Phượng Thành đến góp sức tham gia. Vị huynh đài này, ngươi hiểu ta đấy. Tổ chức đua thuyền rồng, thu hút quan lại phú thương tham gia, trong chớp mắt đã có thể tích lũy được một phần ngân quỹ cứu tế. Hay lắm, ta thích. Đa tạ thái thú đã khen ngợi. Vị huynh đài này,
Chuyện cứu tế là việc hệ trọng, liên quan đến sinh kế của bách tính. Ngươi thân là tay sai của thế tử, chẳng lẽ thực sự muốn vì chút lợi nhỏ mà bỏ nghĩa lớn sao? Muốn ta quyên tiền thì không thành vấn đề. Nhưng theo ý kiến của ngươi, chỉ chạy vài chiếc thuyền rồng đó thì có thể tạo ra thành quả gì lớn lao? Đua thuyền rồng chỉ là cái cớ. Trong thời gian thi đấu, ta sẽ phát cáo thị rộng rãi, thu hút các thương hộ lân cận đến bày bán hàng hóa trong dịp hội. Trong lúc thi đấu, ta sẽ dành ra các vị trí quảng cáo cho các thương gia lớn. Bách tính xung quanh nghe danh mà đến Phượng Thành du ngoạn. Tiêu tiền mua sắm chẳng phải là chuyện thuận nước đẩy thuyền sao? Nói hay lắm, nói hay lắm. Kế sách này không mất đi tính khả thi để chấn hưng Phượng Thành. Chỉ cần hội đua thuyền rồng khai mạc, thương nhân tụ hội, tiền bạc tự nhiên sẽ được lưu thông. Thứ hai, nay mưa lớn, nhấn chìm vô số ruộng vườn. Chúng ta có được ngân lượng từ hội thuyền rồng, có thể tu sửa thủy lợi, lấy công làm cứu tế, gián tiếp giúp đỡ nạn dân. Lấy công làm cứu tế, lấy công làm cứu tế, đanh chính ngôn thuận. Nạn dân không những được an bài, mà cả nguồn vốn ban đầu cho hội thuyền rồng cũng có thể lưu thông. Điệu kế. Thật là hồ ngôn loạn ngữ. Phượng Thành từ xưa vốn là vùng đất trù phú. Nay sở dĩ có nạn dân đói khổ là vì thiếu hụt lương thực, giá gạo tăng cao. Những kiến nghị này của ngươi căn bản là chẳng giúp ích được gì. Đúng vậy. Phượng Thành ta từ xưa đã giàu có bốn phương, lương thực bội thu. Thế mà nay lại chẳng còn lấy một hạt gạo. Ngươi định làm gì đây? Lời thế tử nói quả không sai. Tuy rằng kho lương của quan phủ vẫn còn dư dật, nhưng chẳng thể tùy tiện khai kho. Dân chúng đang thiếu hụt lương thực. Dẫu quan phủ đã bỏ tiền mua gạo, mở cháo cứu tế, nhưng nạn dân vẫn lũ lượt kéo đến không dứt. Thật chẳng khác nào lấy chén nước đổ vào xe củi đang cháy, lại thêm giá gạo tăng vọt. Còn nha đầu Xuân Hương này, sao đi lấy tiền mà lâu đến thế? Lý Vân Hà, trả lời được thì trả lời, không được thì chờ ta nộp tiền chuộc. Ngươi chớ có làm càng đấy. Lý Vân Hà, nếu ngươi không làm được thì thôi vậy. Dám hỏi thái thú, giá gạo trên thị trường hiện nay là bao nhiêu? Một đấu, giá 100 tiền. Vậy trước khi gặp nạn, giá gạo là bao nhiêu? Một đấu chỉ 10 văn tiền. Đã tăng gấp 10 lần rồi. Phải, thảo nào bách tính không tiền mua gạo. Lý Vân Hà, ngươi đừng nói những lời vô ích đó nữa. Giá gạo tăng, đơn không có gạo, đứa trẻ 3 tuổi cũng biết. Cái ta cần là kế sách của ngươi. Thái thú đại nhân, ta nghi ngờ tên Lý Vân Hà này vốn dĩ chẳng có kế sách gì cả. Đến nay, chẳng qua chỉ là kế hoãn binh mà thôi. Lý Vân Hà, chớ có quanh co đánh trống lãng nữa. Bản thái thú này hỏi ngươi, ngươi có cào kiến gì để đối phó chăng? Việc này có gì khó? Tên thái thú đại nhân, hãy ban bố cáo thị chính thức, niêm yết giá lương thực trên thị trường là 180 tiền. Tăng giá lương thực. Ta đã nói kẻ như ngươi tâm địa hiểm độc mà. Nay nạn dân khắp chốn, ngươi không lệnh cho thương nhân hạ giá, trái lại còn mượn danh quan phủ để thổi giá lương thực. Sao nào? Ngươi muốn gây nên bạo loạn dân chúng chăng? Ngươi đây là đang đẩy bách tính vào chốn nước sôi lửa bỏng đó. Nếu lòng oán hận của dân chúng quá sâu, há chẳng phải sẽ gây nên đại họa sao? Đại nhân, kẻ này yêu ngôn hoặc chúng, cần phải bắt giữ trị tội. Đúng, phải lắm. Lý Vân Hà, đây chính là kế sách của ngươi sao? Người đâu? Khoan đã. Sao nàng lại tới đây? Mau trở về đi. Khởi bẩm thái thú đại nhân, Lý Vân Hà là con rể nhà họ Chu. Chàng chẳng qua chỉ là khi thái thú đại nhân hỏi kế sách nên mới đưa ra ý kiến đối phó. Dẫu cho có nói không đúng cũng chưa đến mức phạm pháp, cớ sao phải hạ ngục chàng? Huống hồ việc Lý Vân Hà yết bản cầu hiền vốn dĩ đã đầy rẫy nghi vấn. Lời này cũng có lý lắm thay. Này, ngươi là kẻ nào? Ta là... Nàng ấy là nha hoàn thân cận của ta. Lời nàng nói không đáng tin đâu. Người đâu? Bắt lấy hai kẻ nhiễu loạn công đường này cho ta. Khoan đã. Bẩm thái thú đại nhân, tại hạ cho rằng kế sách của Lý Vân Hà khả thi. Ô kìa, lại là tiểu tử nhà ngươi. Vừa rồi, ngươi còn cùng nha hoàng phủ họ Chu liếc mắt đưa tình ở đây, nay lại nhảy ra bên vực Lý Vân Hà. Ngươi là kẻ nào? Thái thú đại nhân, gần đây Phượng Thành mưa lũ hoành hành, dân tị nạn lũ lượt kéo về. Giá lương thực leo thang, tựa như gai mắt trong cổ họng.
Chi bằng cứ thử theo kế sách của Lý Vân Hà, coi như ngựa chết chữa thành ngựa sống thì đã sao, vẫn còn hơn là ngồi chờ chết. Hoang đường. Việc dân sinh sao có thể đem ra làm trò đùa. Hắn chỉ là một kẻ ở rễ phủ họ Chu thì biết gì về đạo trị quốc. Chẳng lẽ các hạ đã có diệu kế đối phó rồi sao? Ta không biết Lý Vân Hà có tự nguyện yết bản hay không, nhưng thấy kẻ này điềm tĩnh trước biến cố, nghĩ lại, hẳn là y cũng rất tự tin vào kế sách của mình. Nếu như không đạt được hiệu quả, dân biến nảy sinh, nay là kẻ đứng ra gánh vác hậu quả. Ta vốn một lòng vì lê dân, tiếc thay các người lại quá đổi vô tri. Thôi vậy, xem ra đại lao này ta không vào không được rồi. Người đâu? Đem gông cùm tới đây cho ta. Khoan đã, thái thú đại nhân, tại hạ nghĩ rằng chúng ta vẫn nên thực hiện theo kế sách của Lý Vân Hà đi. Thế tử, việc này ngài thấy thế nào? Bản thế tử cũng chẳng am hiểu gì về sách lược trị quốc, nhưng lời Trần huynh nói cũng có lý, hiện tại cũng chẳng còn kế nào hay hơn. Vậy thì cứ theo lời hắn mà làm đi. Dân biến thì đã sao? Chẳng qua cũng chỉ là lũ tiện dân, cùng lắm thì tâu phụ thân xuất binh trấn áp. Đến lúc đó, oán khí dân chúng đều đổ lên đầu ngươi và nhà họ Chu, để xem ngươi chết thế nào. Đua thuyền rồng, tổ chức, lấy công thay chẩn, triển khai, quan phủ giúp gián cáo thị, tăng giá lương thực, thực hiện. Lý Vân Hà, có. Ngươi hãy lui về nghỉ ngơi cho tốt. Bản quan có việc sẽ cho người triệu ngươi tới. Tuân lệnh. Vân Hà xin cáo lui. Này, nàng bận bịu việc gì vậy? Giờ ta không kịp giải thích với ngươi đâu. Ta giúp ngươi thu xếp hành lý trước khi cổng thành đóng lại. Ngươi mau mau trốn đi thôi. Tại sao ta phải trốn? Ta vẫn đang rất ổn mà. Hơn nữa, ta cũng chẳng muốn rời xa nàng. Sao ngươi lại ngốc nghếch thế chứ? Tại sao ngươi lại đi xé cáo thị của quan phủ? Nhìn là biết ngay, Lục Kỳ Phong và Thái thú Phượng Thành cố tình bày mưu hãm hại ngươi. Chính ngươi cũng nói, một khi chẩn tai thất bại, kích động dân phẫn, thì kẻ đầu tiên bị chém đầu chính là ngươi đó. Nàng vội vàng làm gì chứ? Nếu bọn chúng dám đưa danh tính ta ra ngoài, chẳng bao lâu nữa, danh tiếng của bản công tử sẽ vang danh thiên hạ. Để người người phỉ nhổ, lưu danh thiên cổ sao? Là lưu danh muôn thuở, tiếng thơm gan xa. Rốt cuộc ngươi lấy đâu ra sự tự tin đó vậy? Nàng yên tâm. Nguyên tắc xử thế của bản công tử chính là quân tử không đứng dưới tường sắp đổ. Hơn nữa, nếu có nguy hiểm, ta đã sớm cao chạy xa bay rồi. Ngươi cứ khoác lác đi. Thôi được rồi, không đi thì không đi. Cùng lắm thì ta nghĩ cách chạy chọt, thông đồng quan hệ vậy. Một đứa trường công phủ họ Chu, sao giọng điệu nói chuyện lại giống tiểu thư nhà họ Chu đến thế? Hoàng huynh, muội thấy lần vi hành này của huynh có phần quá đổi khiêm nhường rồi. Tên thái thú vô tri hôm nay nhìn là biết có tư thông với phủ trấn Nam Hầu, sao không chém đầu hắn đi cho xong? Hồ đồ! Đại thần triều đình sao có thể tùy tiện chém giết? Tại vì mưu chính. Hơn nữa, hắn cũng đã nghe theo ý kiến của Lý Vân Hà, chứng tỏ hắn vẫn còn có thể cứu vãn. Tên Lý Vân Hà này quả thực có chút bản lĩnh. Biết buôn bán thì thôi đi, lại còn biết đối câu đối. Hắn quả nhiên là người có tài thực thụ. Chỉ biết đối câu đối mà đã coi là có tài thực thụ sao? Tiêu chuẩn đánh giá của muội có phải là quá thấp rồi không? Hôm nay huynh ở hiện trường, chẳng phải cũng không đối lại được sao? Hơn nữa, hôm nay Lý Vân Hà trả lời câu hỏi của thái thú, lập luận chặt chẽ, tư duy mạch lạc. Chính huynh cũng phải tấm tắc khen ngợi còn gì. Triệu Tử Giao, rồi cung đã lâu, muội càng lúc càng thiếu tôn ti trật tự rồi đấy. Hoàng huynh, muội nào dám? Muội thực lòng cảm thấy tài năng của Lý Vân Hà đâu chỉ dừng lại ở đó, hay là cứ tịnh thân hắn rồi đưa vào cung, để hắn bầu bạn tiêu khiển cùng muội cũng tốt. Được rồi, mau lui về nghỉ ngơi đi.
Thân là phận nữ nhi Khuê Cát, ngày ngày cứ rong chơi ngoài phố, xiêm y cũng chẳng buồn thay, chẳng phải là thiếu y phục thoải mái đó sao? Lý Vân Hà này thật là quá quắt, bán một tấm lụa hương vân mà cũng so đo tính toán đến thế sao? Lại còn bày đặt bán trước làm chi, thật khiến người ta bực dọc, khó lòng nguôi ngoai. Nói đi cũng phải nói lại. Lô hương vân sa này, phẩm chất quả thực không tệ. Trẫm thật có chút hối hận rồi, tước bỏ tư cách cung thương của bọn chúng. Ngươi hãy phái người giám sát chặt chẽ Lý Vân Hà cùng phủ trấn Nam Hầu. Hễ có tin tức, lập tức bẩm báo cho ta. Nô tài đã rõ. Thái thú thực sự đã làm vậy sao? Chuyện này là thật 100%. Thái thú hiện giờ sai người đi khắp nơi yết thị, đẩy giá lương thực lên cao. Thú vị thay. Thật là thú vị. Thế tử, nay thái thú chẳng những sai người yết thị khắp chốn, lại còn nói rằng bậc hiền tài trong dân gian Lý Vân Hà đã hiến kế. Tình hình hiện nay là trong thành bách tính đã có không ít kẻ buông lời nguyền rủa tên tặc tử mất hết lương tâm này. Tốt, rất tốt. Lý Vân Hà, ngươi thích nâng giá lương thực đến thế sao? Hãy truyền lệnh xuống dưới, khiến cho nha môn các châu phủ lân cận phải vận chuyển toàn bộ lương thực vào thành. Có bao nhiêu, gom bấy nhiêu, toàn bộ đều bán cho quan phủ. Thế tử thật anh minh. Nay giá lương thực các vùng lân cận đều đang thấp, ta cứ thu mua giá rẻ, rồi bán lại cho quan phủ với giá cao. Bạc trắng như tuyết thế này, không kiếm thì thật uổng phí. Đợi đến khi thanh danh Lý Vân Hà thối nát khắp chốn, thì dù Chu gia có muốn che chở, cũng phải cân nhắc hậu quả cho kỹ. Thế tử, thuộc hạ xin cáo lui. Thế tử, cục diện hiện nay đều đã nằm trong tầm kiểm soát của ngài. Tại hạ xin cáo từ. Tạ huynh thông thả. Cục diện hôm nay, Tạ huynh không định kiếm một món hời lớn sao? Những đồng tiền bất nghĩa, bản công tử đây chẳng buồn đói hoài. Tạ huynh đệ, chẳng phải ta muốn trách huynh. Tạ gia các người vốn là bậc cự phú tại Phượng Thành. Đạo làm ăn xưa nay, há có ai chê bạc nhiều bao giờ. Chỉ cần Tạ gia chịu hợp tác cùng hầu phủ ta, đảm bảo gia sản huynh sẽ đầy ắp kho vàng. Phụ thân giao phó việc kinh doanh cho ta, luôn dạy rằng nhân nghĩa mới là gốc rễ lập thân. Nay lại cùng ngươi đi thao túng giá lương thực sao? Ảm hại Lý Vân Hà ư? Việc này tuyệt đối không thể. Đây là lệnh quan phủ thu mua giá cao. Người xưa có câu, đừng không đấu với quan, huống hồ lại còn có hầu phủ ta chống đỡ. Chỉ cần Tạ huynh đệ, ngươi đừng ra mặt hạ thấp giá lương thực. Được thôi, ta xin nghe theo lời ngươi. Cáo từ. Tiền bạc, phủ trấn Nam Hầu ta thu lợi. Còn cái danh ô uế kia, đành nhờ Lý Vân Hà ngươi gánh vác thay vậy. Giá gạo hôm nay là 180 văn một đấu, đều là tại tên rể hiền Lý Vân Hà kia bày mưu tính kế. Phải là Lý Vân Hà, kẻ ở rễ nhà họ Chu. Đánh hắn, đánh Lý Vân Hà cho ta. Lý Vân Hà, mau cút ra đây cho ta. Lý Vân Hà, sự tình đã đến nước này, cớ sao ngươi vẫn còn tâm trí mà ngồi đây thưởng trà? Sao lại không? Ta sao lại không thể thưởng trà chứ? Cổng phủ họ Chu từ sáng đã bị người ta vây kín. Bên ngoài toàn là lời mắng nhiếc ngươi. Từ khi quan phủ giáng cáo thị, đến chiều nay, giá gạo đã tăng lên 200 tiền một đấu rồi. Sao lại tăng cao đến thế? Sao lại tăng cao đến thế ư? Ngươi hỏi ta, thì ta biết hỏi ai đây? Xuân Hương, phía thái thú nói sao? Thưa cô gia, vừa rồi nô tỳ đã sai quản gia hỏi thái thú. Thái thú nói rằng chúng ta có thể tiếp tục giáng cáo thị, tiếp tục tăng giá, nhưng quan phủ sẽ không thu mua lương thực nữa. Vì không còn tiền. Không còn tiền, chẳng phải. Phượng Thành năm nay tuy có mưa lũ, nhưng dù sao cũng là chốn cá gạo trù phú. Quan phủ này sao lại nhanh chóng cạn kiệt ngân khố đến vậy? Bảy, cô gia, đêm hôm khuya khoắt, người đi đâu thế? Xuân Hương, ta ra ngoài bàn chút việc. Đến nước này mà ngươi còn không nhìn ra sao? Hắn đã chơi quá tay rồi, giờ đang chuẩn bị chuồng đấy. Mau báo với tiểu thư nhà ngươi, bảo nàng mau ký vào tờ hưu thư đi. Bệ hạ, không xong rồi. Lương thực trên thị trường đều đã bị thu mua sạch bách. Giá gạo vẫn đang không ngừng tăng. Bách tính hoàn toàn không thể mua được gạo nữa rồi. Đám gian thương này
Thật là coi trời bằng vung. Trẫm vốn muốn thông qua việc tăng giá gạo để thu hút các thương nhân lương thực lân cận nhanh chóng đến bán gạo. Khi lượng gạo dồi dào, giá sẽ bình ổn, để bách tính có tiền trong tay, có thể mua được lương thực. Nào ngờ đâu, lại thành ra cục diện thế này. Liệu có phải có kẻ đang ngầm phá hoại không? Có tra ra được gì không? Khởi bẩm bệ hạ, phủ trấn Nam Hầu nghi là đã phái không ít người đi các nơi thu gom lương thực rồi. Phủ trấn Nam Hầu rõ ràng là coi thường sinh kế dân chúng, muốn nhân cơ hội này mà vơ vét của cải. Hoàng huynh nói không sai. Phủ trấn Nam Hầu này chẳng màng danh tiếng, cách làm ăn quả thực quá khó coi. Phải tìm cơ hội trừng trị bọn chúng một trận mới được. Phía Lý Vân Hà có tin tức gì không? Lý công tử sai quản gia nhà họ Chu gửi thư cho thái thú, yêu cầu thái thú ban bố cáo thị rộng rãi tăng giá lương thực. Nhưng phía phủ thái thú hồi đáp rằng quan phủ đã không còn tiền để thu mua lương thực nữa. Chẳng lẽ lại thế? Phượng Thành là chốn cá gạo trù phú, ngân khố của Phượng Thành đáng lẽ phải chống đỡ được một thời gian dài mới phải. Khởi bẩm công chúa điện hạ, nô tài không rõ. Thái thú Phượng Thành thì thay đổi như nước chảy, còn phủ trấn Nam Hầu thì vững như bàn thạch, tước vị thế tập võng thế. Cắm rễ tại Phượng Thành đã nhiều năm, thế lực đã sớm thâm căn cố đế. Nếu ngân khố Phượng Thành mà còn dư dả, đó mới là chuyện lạ. Bệ hạ, Lý Vân Hà cầu kiến. Lý Vân Hà, hắn đến đây làm gì? Cho vào. Tuân lệnh. Lý công tử đêm hôm khuya khoắt đến đây, không biết có việc gì. Đêm khuya mạo muội quấy rầy, thứ nhất là để tạ ơn huynh đài, chuyện tại phủ nha ban ngày đã trượng nghĩa chấp ngôn. Thứ hai là có một mối vinh hoa phú quý tột bậc. Chẳng hay huynh đài có hứng thú chăng? Vinh hoa phú quý tột bậc ư? Lý Vân Hà, chẳng lẽ ngươi muốn mưu phản hay sao? Lý công tử chớ nên trách cứ. Xá muội thuở nhỏ từng chịu một phen kinh hãi, nên tâm trí có phần bất ổn. Đã rõ. Xong, thưa huynh đài, lệnh muội ăn nói thiếu suy xét thế này. Về sau, tốt nhất là nên hạn chế đưa nàng ra ngoài, tránh việc người nói vô tâm, kẻ nghe hữu ý, lại gây họa lao ngục cho huynh đài. Huynh thấy sao? Lời Lý huynh nói chí phải. Vậy đợi thêm một thời gian nữa, ta sẽ tìm cho xá muội một đấng lang quân như ý, rồi gả đi. Thế thì thật tốt quá. Nay xin vào chuyện chính. Ta thấy hai huynh muội các ngươi từ kinh thành xa xôi tới đây, lại có thể tại chốn phồn hoa Phượng Thành này mua Đức Tiên Tuyền Lâu, ắt hẳn gia sản cũng vô cùng hiển hách. Nhờ phúc ấm tổ tiên để lại, gia cảnh cũng coi như tạm đủ đầy. Vậy, không biết có tiện cho ta hỏi, chẳng hay sự phong nhiêu ấy giường nào? Nếu người không muốn nói, thì thôi vậy, chẳng ngại giấu giếm, ta hãy cứ thẳng thắn tỏ bày. Nay ta muốn mời hiền huynh nhúng tay vào cuộc chiến lương giá tại Phượng Thành. Lý Vân Hà, cái gọi là vinh hoa phú quý tột bậc mà ngươi nói chính là việc găm hàng nâng giá lương thực, thưa nước đục thả câu, kiếm những đồng tiền bất nghĩa đó sao? Thế nhưng, theo như ta được biết, Phượng Thành quan phủ nay đã chẳng còn ngân lượng để thu mua lương thực nữa rồi. Ngươi thu mua lương thực thì bán cho kẻ nào? Chẳng sai, dân tị nạn ngày một đông đúc, mà quan phủ lại thiếu hụt ngân khố, thì làm sao dẫn dụ được lương thực từ bên ngoài vào thành? Như vậy, giá lương thực tại Phượng Thành sẽ ngày càng leo thang không dứt. Giờ này mà dấn thân vào cuộc, chẳng những không màng lợi lộc, mà nếu không tán gia bại sản, đã là phúc phận lớn lao rồi. Ban ngày, tại hạ đã thấy huynh đài khí vũ hiên ngang, phong thái bất phàm, ắt hẳn chẳng phải hạng con buôn tầm thường. Nay xem ra, lời tại hạ đoán quả nhiên chẳng sai. Lý huynh nói vậy là ý làm sao? Tin tức quan khố trống rỗng này, chẳng phải hạng người tầm thường nào có thể dò la được. Chỉ riêng điểm này, ta có thể khẳng định, huynh đài đây ắt hẳn gia thế hiển hách, thế lực vững vàng. Tiếp theo sẽ thế nào? Lời ta sắp nói đây, é rằng ngươi khó lòng thấu hiểu. Song ta vẫn xin được lược thuật đôi điều. Tóm lại là,
Việc ta sắp sửa thực hiện chính là thâu tóm và điều phối thị trường, quyết trong thời gian ngắn nhất bình ổn giá lương thực tại Phượng Thành. Song người hãy an tâm, từng đồng từng chữ ta kiếm được chẳng phải là xuất thân từ hạng lê dân bách tính, chính là những kẻ muốn thừa nước đục thả câu, trục lợi trên nỗi đau của quốc gia. Lũ gian thương buôn bán thất đức, phương cách mà Lý huynh vừa đề cập, tại hạ quả thực chưa từng nghe qua. Song chỉ riêng việc huynh muốn trừng trị bọn chúng, kẻ gian thương trục lợi trên nỗi đau của quốc gia, ta chỉ tin một mình ngươi. Vậy thì Trác huynh, chúng ta hợp tác vui vẻ. Hợp tác vui vẻ. Hợp tác vui vẻ. Tiểu Ngư. Lý Vân Hà. Lý Vân Hà, đêm hôm khuya khoắt, ngươi đi đâu vậy? Ta đi gặp một người bằng hữu. Nàng yên tâm, ta đến Tiên Tuyền Lâu, chứ không phải trốn Thanh Lâu. Chẳng hề làm điều gì có lỗi với nàng. Ta nào có nghi ngờ ngươi, chỉ là tùy miệng hỏi han đôi câu. Người bằng hữu ta gặp lần này, nàng cũng từng gặp tại phủ Thái Thú, tên là Triệu Vân Trác, chủ nhân của Tiên Tuyền Lâu. Nay nàng đói hoành hành, phủ Thái Thú lại thiếu hụt ngân lượng. Ta định mời huynh ấy cùng ta đứng ra để bình ổn giá lương thực lần này. Đứng ra? Chẳng phải cần rất nhiều tiền sao? Có cần ta giúp một tay không? Ý tốt của nàng ta xin nhận. Nhưng mà, nàng thân là trưởng công của Chu gia, lấy đâu ra nhiều tiền như vậy? Nàng đợi ta ở đây một lát, ta đã chuẩn bị cho nàng một bất ngờ nhỏ. Đợi ta nhé. Chu Tinh Ngư, nàng điên rồi sao? Nàng lấy 5 phần tiền mặt của Chu gia để đầu cơ tích trữ. 5 phần đấy, nàng không sợ mất trắng sao? Ta tin Lý Vân Hà, hắn chỉ là một kẻ ở rễ, mà nàng vì hắn đem cả Chu gia ra đánh cược. Ta đã nói rồi, ta tin Lý Vân Hà. Dù nàng có tin hắn, lần này có kiếm được tiền đi chăng nữa, thì vì một kẻ như Lý Vân Hà, nàng đã đẩy Chu gia vào thế đối đầu với Trấn Nam Hầu Phủ. Nàng có biết không, làm như vậy có đáng không? Muội quên rồi sao? Năm xưa ta chọn người ở rễ chính là để trốn tránh mối hôn sự ép buộc của Trấn Nam Hầu Phủ. Hắn đã vào Chu gia ta, thì ta nhất định phải bảo vệ hắn. Huống hồ, văn thư bãi miễn, tư cách cống thương của Chu gia vẫn chưa ban xuống. Trấn Nam Hầu Phủ muốn động đến Chu gia lúc này, cũng phải cân nhắc xem hoàng thượng sẽ nhìn nhận việc này ra sao. Được, ta không nói lại nàng. Nàng có lý. Cáo thị của quan phủ nay vì nhu cầu cứu tế, quan phủ muốn thu mua lượng lớn lương thực để sung vào kho phủ, để rộng đường thu gom. Nay đặc biệt thu mua với giá cao hơn thị trường, mỗi đấu 220 văn. Giá lương thực hôm nay là 220 văn một đấu. 220 văn, đắt quá đi mất. 220 văn một đấu, đều là tại tên ở rễ Lý Vân Hà bày trò. Đúng, chính là Lý Vân Hà. Đánh hắn. Lý Vân Hà, đồ hỗn đảng. Lý Vân Hà, mau cút ra đây cho ta. Này, các vị, giá lương thực hiện giờ ra sao rồi? Đánh hắn, đánh chết hắn đi. Ta nói này, có chuyện gì từ từ hãy nói, đừng lãng phí lương thực. Lý Vân Hà, đồ súc sinh kia, cấu kết với quan lại, đẩy giá lương thực lên cao. Nay đã là 220 văn một đấu rồi. 220 văn. Thế này, đà tăng này vẫn chưa đủ mà. Còn muốn tăng đến bao nhiêu mới vừa lòng? Được, các ngươi cứ việc mắng nhiếc. Xuống đây, mau xuống đây cho ta. Ngươi mau xuống đây. Ngươi mau xuống đây cho ta. Xuống đây.
Giá gạo hôm nay 260 văn một đấu. Sao gạo lại đắt đỏ đến thế này? Đều là do tên rể hiền Lý Vân Hà bày mưu tính kế cả đấy. Chúng ta đi tìm hắn tính sổ. Đi, đi thôi. Ngươi mau xuống đây cho ta. Ngươi mau xuống đây. Ngươi mau xuống đây cho ta. Giá lương thực hiện giờ ra sao rồi? Đồ tạp chủng lương tâm bị chó ăn. Nay đã là 260 văn rồi. Ngươi còn là người sao? 260 văn. Tốt, tốt lắm. Đà tăng này mới gọi là ra dáng chứ. Đánh chết hắn cho ta. Nhưng cũng sắp chạm đỉnh rồi. Chạm đỉnh, 300 là vừa đẹp rồi. 260 đã là đỉnh. Còn chưa đủ sao? Đừng lãng phí lương thực nữa. Nhà ta rau củ ăn còn không xuể đây này. Các vị có khác không? Có muốn ta mời trà không nào? Thật không thể nhẫn nhịn được nữa. Không thể nhẫn nhịn được nữa. Đại ca, mời trà. Giá lương thực hiện giờ thế nào rồi? Giá lương thực ở Phượng Thành đã tăng đến điên cuồng rồi. Mới chỉ 2 ngày mà đã vọt lên 280 văn một đấu. Phen này chúng ta phát tài rồi. Hãy bảo bọn họ đem hết lương thực, bán hết cho ta. Nhưng chẳng phải chúng ta vừa mới bán tống đi một đợt sao? Đồ ngốc. Ngươi không thấy quan phủ vẫn đang đẩy giá sao? Có quan phủ chống lưng thì giá còn tiếp tục tăng. Hãy huy động toàn bộ thế lực quanh phủ trấn Nam Hầu, thu mua hết lương thực về đây cho ta. Nhưng giá lương thực bên ngoài đã tăng điên cuồng rồi. Vả lại, quan phủ liệu còn tiền để thu mua nữa không? Yên tâm đi. Quan phủ cuối cùng vẫn phải cứu tế thiên tai. Bên ngoài hiện giờ, chỗ nào giá thấp hơn Phượng Thành thì cứ thu hết về. Thế tử, có tin báo rằng Chu phủ cũng đã nhúng tay vào rồi. Hầu phủ ta liệu có đủ tiền không? Ở Phượng Thành này mà đọ tiền với ta, nghĩ nhiều quá rồi. Hiện giờ trên thị trường có bao nhiêu thu bấy nhiêu. Đến lúc dân chúng nổi loạn, xé xác nhà họ Chu, trấn Nam Hầu phủ ta sẽ thuận thế bình loạn. Tịch biên gia sản nhà họ Chu lại có thể kiếm được một mẻ lớn. Làm vậy liệu có tổn hại đến thiên hòa? Công tử, nói thật với ngài, gần đây quản gia đã chi ra một khoản tiền rất lớn. Cái gì? Tạ gia ta cũng đang tích trữ lương thực sao? Tạ huynh chớ lo. Việc kiếm tiền này, đối với Tạ gia các người, chính là đại hỷ sự đấy. Tử thần, đi thôi. Dẫn Tạ công tử đi. Chúng ta cùng nhau kiếm món hời lớn. Thế tử anh minh, hạ quan xin tuân lệnh, đi đi. Mời, Tạ huynh. Loạn rồi, loạn thật rồi. Một đấu gạo tại Phượng Thành nay đã tăng tới 290 văn. Cứ đà này, chẳng nói tới bách tính. Hoàng huynh à, ngay cả ta cũng thấy không kham nổi nữa. Phía Lý Vân Hà nói sao? Hắn thu mua toàn bộ, tiếp tục dùng đường thủy vận lương về Phượng Thành. Lương cứu trợ của triều đình khi nào mới tới nơi? Bẩm bệ hạ, ước chừng còn vài ngày nữa à? Phía Chu phủ có động tĩnh gì không? Hành động của Chu phủ gần như đồng nhất với chúng ta. Tiến độ thế nào? Ước tính sơ bộ, số bạc Chu phủ bỏ ra lần này chiếm tới 7 phần tiền mặt của họ. Xem ra là trẫm đã coi thường gã rể hiền này trong Chu phủ rồi. Truyền lệnh xuống, cứ làm theo lời Lý Vân Hà. Nô tài tuân chỉ. Mua. Vâng. Mua. Vâng. Thế tử, lại có một chuyến lương nữa tới. Vận đường thủy tới, thu sạch. Họ vận bao nhiêu, ta lấy bấy nhiêu. Dù sao cũng có quan phủ chống lưng. Đi đi, tuân lệnh. Chúng ta là người của Bành Sơn Chu phủ, tới để bán lương. Dỡ hàng đi, dỡ hàng. Bệ hạ, phủ trấn Nam Hầu này lại mua sạch số lương chúng ta vận tới rồi. Thật là tham lam vô độ. Tiếp tục vận lương tới Phượng Thành. Trẫm muốn xem phủ trấn Nam Hầu này có thể nuốt trôi được bao nhiêu. Mua. Vận. Mua. Vận. Mua. Vận. Mua. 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 Vận. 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 Xuân Hương, ngươi đi dặn dò quản gia tiếp tục phát chẩn cho bách tính ngoài cửa. Tiểu thư,
Lương thực của Chu gia đã cạn kiệt rồi. Người tới chửi bới mỗi ngày, chẳng những không giảm mà còn tăng thêm, càng lúc càng đông. Cứ tiếp tục thế này, cục diện này sợ là sẽ mất kiểm soát mất. Chuyện này biểu muội, tỷ nhìn ta làm gì? Ta sẽ không giúp hắn đâu. Biểu muội, hãy mang lương thực của Tống phủ tới đây đi. Coi như ta nợ muội, sau này ta nhất định sẽ hậu tạ gấp bội, được không? Biểu tỷ, tỷ cũng biết đấy, giá lương ngoài kia đang tăng điên cuồng. Người của phủ trấn Nam Hầu đã bắt đầu tích trữ lương thực số lượng lớn. Nếu tỷ còn nhúng tay vào, chẳng lẽ tỷ muốn đâm đầu vào chỗ chết sao? Vả lại, tỷ nói tỷ đang bận rộn ở đây, thế Lý Vân Hà đang làm gì? Hắn đang nhàn nhã uống trà kìa. Tỷ làm vậy để được gì chứ? Lý Vân Hà đã vì Chu gia chúng ta hy sinh quá nhiều rồi. Huống hồ, nếu lần này hắn thực sự bại trận, trấn Nam Hầu phủ ắt sẽ chẳng dung tha cho Chu gia. Tỷ hãy sớm hưu hắn đi thôi, chẳng phải nhờ vậy mới có ngày hôm nay sao? Tại chốn Phượng Thành này, dẫu chỉ là tất đất tất vàng, thử hỏi trong thiên hạ ai dám đối đầu với phủ trấn Nam Hầu? Biểu tỷ, người hãy thuận theo mệnh trời đi thôi. Ta cho rằng mệnh số chẳng phải là thứ để ta cúi đầu cam chịu, là tự mình giành lấy. Được, đã nghe người nói như vậy, ta sẽ truyền thư về phủ, sai người mang lương tiền tới. Nếu đến giờ ngọ ngày mai bách tính vẫn còn tụ tập trước cửa, vì sự an nguy của Chu phủ, hắn phải tự mình ra mặt đối diện. Được, quả nhiên ta đã đoán đúng, ngươi nhất định sẽ tương trợ ta. Hừ. Giá lương thực hôm nay 330 văn một đấu. 330 văn một đấu, giá lương thực đắt đỏ nhường này, Lý Vân Hà tất phải chết không toàn thây. Nay ngoài tường viện, lòng dân oán thán ngút trời, ngươi quả thực chẳng mảy may lo lắng chút nào sao? Ngươi nếu còn chút khí phách nam nhi, thì hãy tự mình cút khỏi nơi này cho ta. Phải rồi, phiền ngươi nhắn lại đôi lời với quan phủ giúp ta. Vị tiểu hiền tế của ta đang làm chuyện gì thế? Bẩm bệ hạ, Lý công tử nhàn rỗi tại gia, chỉ biết uống trà tiêu khiển, thỉnh thoảng lại trèo lên tường trò chuyện cùng người ngoài, thu gom chút rau dưa héo úa. Thú vị, thật là thú vị. Kẻ muốn lấy mạng hắn ngoài phủ họ Chu, không trăm thì cũng vài chục. Vậy mà hắn vẫn còn tâm trí trèo tường, tán gẫu chuyện nhà với thiên hạ. Nhưng mà sao ta lại thấy hắn có dáng vẻ như thể nắm chắc phần thắng trong tay. Hoàng huynh nói xem, hắn cứ dăm ba bữa lại trèo tường, chẳng lẽ là đang dò xét lòng dân? Ngươi dùng con mắt nào thấy hắn đang dò xét lòng dân chứ? Nếu không phải mấy ngày nay phủ họ Chu điên cuồng phát cháo cứu đói, thì bách tính là đã sớm xông vào Chu gia rồi. Hơn nữa tình cảnh này cũng chẳng duy trì được bao lâu. Ta đánh cược là hắn không sao. Hắn có sao hay không, chẳng phải chỉ là một lời của trẫm sao? Hãy giúp hắn đi, đừng dùng chiêu đó với ta. Ta đã đổ vào đó biết bao tiền của, vậy mà giá lương thực vẫn cứ cao ngất ngưỡng. Oán khí dân chúng ngút trời, ta chưa đem hắn ra ngũ mã phanh thây, đã là sự nhân từ lớn nhất dành cho hắn rồi. Bệ hạ, đây là thư từ phủ họ Chu gửi ra. Thái thú phủ đều đã nhận được. Lập tức soạn cáo thị, giờ thìn ngày mai yết bản, thông báo lương cứu trợ từ kinh sư đã tới. Quan phủ mở kho phát chẩn, có thể giải quyết nạn đói hiện thời. Ngày mai, lương cứu trợ từ kinh thành, làm sao tới nhanh như vậy được? Hắn chẳng qua muốn mượn tay quan phủ để trấn an lòng dân thêm một đợt nữa. Chẳng qua cũng chỉ là chết chậm hơn một chút mà thôi. Khoan đã, lương cứu trợ tới, quan phủ mở kho phát chẩn. Thì ra là vậy. Kỳ tài, đúng là kỳ tài. Mau xem Lý Vân Hà viết gì trong thư. Bệ hạ, chỉ có 2 chữ, bán đi. Dẫu là bán hạ giá, cũng phải bán sạch cho phủ trấn Nam Hầu. Tuân lệnh. Lý Vân Hà, ngươi cút ra đây cho ta. Cút ra đây. Lý Vân Hà, ngươi cút ra đây cho ta. Cút ra. Lý Vân Hà, ngươi vậy mà còn mặt mũi ngủ được sao? Lôi hắn ra ngoài cho ta. Đừng chạm vào ta. Đừng chạm vào ta. Buông ta ra, buông hắn ra. Các ngươi lui xuống trước đi. Biểu muội, muội làm gì vậy? Đến giờ này tỷ còn che chở cho hắn. Chính vì hắn, tỷ nhìn Chu gia xem đã lâm vào cảnh ngộ thế nào rồi. Đừng ồn ào nữa.
Giờ là canh mấy rồi? Đã là giờ ngọ. Giờ ngọ đã điểm. Ồ, Xuân Hương, bách tính bên ngoài đã giải tán chưa? Lúc trước có vài người rời đi, nhưng giờ lại tụ tập đông thêm, càng lúc càng nhiều ạ. Xem ra, đã đến lúc phải ra ngoài dạo một vòng rồi. Không được, ta không cho phép ngươi ra ngoài. Nàng hãy yên tâm, ta tất sẽ bình an vô sự. Ngươi hãy quay lại, từ cổ chí kim. Bậc anh hùng hào kiệt nào chẳng phải gánh chịu nỗi oan khiên. Còn ta, Lý Vân Hà này, giờ khắc này đây, đã đứng trước ngã rẽ của định mệnh. Lý Vân Hà, ngươi quay lại đi, ngươi chớ bước ra ngoài. Lý Vân Hà, buông ta ra, nàng định làm gì? Lý Vân Hà, Lý Vân Hà, ngươi đừng mở cửa. Cút ra đây, cút ra đây. Dẫu là lưu danh thiên cổ hay mang tiếng xấu muôn đời, Lý Vân Hà ta xin một thân gánh vác. Lý Vân Hà, chớ có mở cửa. Việc này là kẻ nào làm? Ân nhân chẳng phải ưa dùng cải thảo sao? Nay lại có người dân thêm một phần nữa đây. Lý công tử, hãy thứ lỗi. Trước đây ta đã hiểu lầm ngài. Chẳng ngờ rằng người thực lòng nghĩ cho chúng ta lại chính là ngài. Ân công, trước đây là do ta chưa hiểu sự đời, lời lẽ thô tục nhất. Kính xin đại nhân rộng lòng lượng thứ. Chu phủ may mắn thay, được ân công chiếu cố, hiền tế lòng vì dân chúng. Đây quả là phúc phận của Chu gia vậy. Không thể nào. Mau đứng dậy đi. Đại tỷ, nay giá lương thực thế nào rồi? Quan phủ nay đã bắt đầu chẩn tế. Hoàng thượng bệ hạ lại ban thêm lương thực cứu đói. Nay ngoài thị tứ, kẻ bán lương thực nhiều vô kể. Giá gạo lại sụt giảm quá nhanh. Vừa nghe tin, giá lại hạ thêm rồi. 5 văn tiền một đấu. Chỉ 5 văn tiền. Tốt lắm, tốt lắm. Chư vị đều đã có đủ lương thực dùng rồi. Nếu có cơ hội, hãy hết lòng ủng hộ vải hương vân của Chu gia chúng ta, được không? Đương nhiên rồi, việc kinh doanh của Chu gia chúng ta nhất định sẽ ủng hộ. Nay giá lương thực rẻ nhường này, ắt phải ủng hộ việc làm ăn của ân công mới phải. Thế thì tốt. Ân công, đây là chút lòng thành của đệ ta gửi người. Những thứ này không cần phải khách sáo thế đâu. Này, đủ rồi, đủ rồi. Sao lại thành ra thế này? Cô gia đã làm chuyện gì vậy? Cớ sao lại thành ra nông nổi này? Giá gạo hôm nay 5 văn một đấu. 5 văn một đấu. Giá gạo hôm nay 5 văn một đấu. Thật nhờ ơn Lý Vân Hà. Lý Vân Hà chính là đại ân nhân của chúng ta đó. Ôi chao, rẻ quá đi mất. Dân oán đã được dẹp yên. Thật là đại hỷ. Lý Vân Hà không phải chịu tội chết, Chu phủ cũng đã bình an vô sự. Bảy, tiểu thư, tiểu ngư tỷ. Đại phu, nàng ấy thế nào rồi? Không có gì đáng ngại. Chỉ là dạo gần đây lao tâm quá độ mà thôi. Nghỉ ngơi đôi chút, ắt sẽ bình an vô sự. Người bình an là tốt rồi. Đa tạ đại phu. Xuân Hương, phiền ngươi chăm sóc tiểu ngư giúp ta. Ta ra ngoài một chuyến. Cô gia, ngươi định đi đâu? Đi đòi bạc. Vị thái thú Phượng Thành này quả là một kẻ thú vị. Vốn tưởng rằng huynh muội ta chỉ cần dằn mặt hắn một phen, nào ngờ hắn lại thực sự làm theo lời Lý Vân Hà. Việc liên quan đến sinh kế bách tính và cả chiếc mũ ô sa của bản thân, hắn tất nhiên phải tích cực phối hợp. Xem ra trẫm vẫn còn đánh giá thấp khí phách của Lý Vân Hà. Bách tính nói sao? Trước đó thái thú sợ phải chịu tội, khi ban bố cáo thị đã nói rằng đó là kế sách của kỳ nhân dân gian Lý Vân Hà. Hiện giờ bách tính toàn thành
đều đã nhận ra đó là bút tích của Lý công tử. Danh vọng của hắn đang lên như diều gặp gió. Danh vọng của hắn thì đã có rồi, nhưng Trấn Nam hầu phủ lại bị hắn hại thảm hại. Trẫm lại thấy hiếu kỳ, thế tử của Trấn Nam hầu phủ kia sẽ thu thập hắn thế nào đây? Chém, lôi hắn ra ngoài chém cho ta. Thế tử bớt giận. Bớt giận. Toàn bộ tiền bạc của Trấn Nam hầu phủ đều đã đổ vào đó cả rồi. 330 văn một đấu. Số gạo mua vào đó nay chỉ đáng giá 3 văn. Bảo ta bớt giận thế nào đây? Chúng ta đâu có biết lương thực cứu trợ của triều đình lại xuống nhanh đến thế. Thế tử, lương cứu trợ từ Kinh Sư đến Phượng Thành, đường xá xa xôi, sao có thể nhanh thế được? Đây chắc chắn là tin giả. Hai kẻ các ngươi làm ăn kiểu gì vậy? Ai phát cáo thị của quan phủ mà không báo trước cho ta một tiếng? Bến tàu toàn là thuyền chở lương thực. Lương cứu trợ của triều đình đã xuống hay chưa? Thật sự không sao phân biệt nổi à? Thế tử, giá gạo tăng quá dữ dội. Thái thú có lẽ không chịu nổi áp lực nên mới tung tin giả để đánh lạc hướng chúng ta. Hắn không chịu nổi thì bắt Trấn Nam hầu phủ ta phải gánh sao? Thế tử, ngàn sai vạn sai đều là lỗi của tên Lý Vân Hà đó. Đúng vậy. Nếu không phải tại Lý Vân Hà yến kế quỷ quái đó cho quan phủ thì làm sao ra nông nổi này được? Phải. Được lắm. Lý Vân Hà, ngươi đào cho bản thế tử một cái hố lớn đến nhường này, khiến Trấn Nam hầu phủ ta toàn bộ tiền mặt đều chôn vùi trong cuộc chiến lương thực này. Cứ chờ đấy cho ta. Thế tử, vậy tiếp theo chúng ta phải làm sao? Kho lương của chúng ta đã chất đầy rồi, bên ngoài vẫn còn đám thương nhân đang chờ bán lương cho chúng ta kìa. Việc này cũng cần ta dạy sao? Kẻ nào trước đó bán lương giá cao cho ta thì bắt chúng trả lại tiền. Nhưng làm vậy thì danh dự của Trấn Nam hầu phủ, danh dự thì có ích gì chứ? Tiền của bản thế tử chúng kiếm được 300 văn. Vậy ta kiếm được cái gì? Đã bảo đừng có mua lương, các ngươi cứ nhất quyết đi thu mua bừa bãi. Giờ giá gạo sụp đổ rồi, đống lương này các ngươi để cho ai ăn? Công tử bớt giận. Chúng ta cũng đâu ngờ tới cục diện tốt đẹp thế này. Sao lại thành ra thế này chứ? Trước đó bảo các ngươi đi cứu tế nạn dân, giờ đây giá gạo sụp đổ rồi thì còn nạn dân nào nữa? Xong rồi. Số lương thực này sắp mục nát trong kho cả rồi. Thật là tội nghiệp thay. Thưa công tử, vậy còn số ngân lượng chúng ta đã tổn thất. Còn nhắc đến chuyện tiền bạc làm chi nữa? Giờ ta phải lập tức tìm Lý Vân Hà, phải mau chóng tẩu tán số lương thực này đi. Nếu để chúng mục nát trong kho thì thanh danh của Tạ gia ta coi như tiêu tan hết thảy. Công tử, Lý Vân Hà xin được ý kiến. Trác huynh, thế nào rồi? Có thu được bạc không? Y như lời chúng ta đã giao ước, chia đôi số bạc ấy. Này Trác huynh, chẳng lẽ huynh định quỵt nợ ta sao? Lý Vân Hà, ngươi thật to gan. Ngươi có biết mình đang nói chuyện với ai không? Ngươi có biết mình đang đối đáp cùng ai chăng? Mau ngồi xuống cho ta. Huynh đệ, ta thừa nhận rằng việc chia 5 xẻ 7 thế này quả thực có phần quá đáng. Song, chuyện làm ăn buôn bán vốn dĩ phải dựa vào sự chênh lệch tin tức mà thành. Nếu không có ta, kẻ đứng sau dàn xếp mọi bề này, ngươi cũng chẳng thể kiếm được khoản lợi lớn như ấy, chẳng phải sao? Ta cứ ngỡ ngươi đã quên mất rằng bản thân đang tay không bắt giặc. Lời ấy nói ra quả không sai. Nhưng chuyện chia 5 xẻ 7 này chẳng phải trước đây chính ngươi đã đề xuất sao? Ngươi chắc chứ? Lý Vân Hà, nếu việc này thành sự, Trấn Nam hầu phủ ắt sẽ vì nước cờ này của ngươi mà tài thế suy vi dài lâu.
Trong khoảng thời gian ấy, thế nhân ngờ vực, dân oán sục sôi. Ngươi có gánh vác nổi chăng? Có những khi, bậc anh hùng luôn phải chịu đựng những nỗi hàm oan. Công tử, kẻ này vì lê dân bách tính, cam chịu mang tiếng xấu ngàn thu, quả thực là bậc hào kiệt trong thiên hạ. Lý Vân Hà, trận này nếu có thể thắng, ta, Triệu Vân Trác, nguyện cùng ngươi kết nghĩa huynh đệ. Vân Trác huynh, chuyện kết nghĩa huynh đệ vô ích này, từ nay về sau xin đừng nhắc lại nữa. Nếu sự việc thành công, số bạc kiếm được, chỉ cần chia cho ta một nửa là đủ. Chuyện đó quả thực là do ta đề xuất, nhưng ngươi cũng đâu có chối từ. Khua môi múa mép mà muốn chia 5 phần lợi nhuận. Trên đời này, làm gì có chuyện hời đến thế? 4 phần, thế đã thỏa đáng chưa? 2 phần. Ưng thì lấy, không thì thôi. Trác huynh, 3 phần. 3 phần thôi, đó là giới hạn cuối cùng, ta có thể nhượng bộ. Ta đang thực sự cần tiền. Huynh thực sự không cân nhắc lại sao? Chuyện kết nghĩa Kim Lan với ta, chớ nên nói những lời vô ích ấy. Huynh đệ ruột thịt cũng phải phân minh rạch ròi, chẳng cần bày vẽ những trò hư ảo đó. Nhưng ngươi hãy yên tâm, sau này nếu có cơ hội làm ăn, ta vẫn sẽ dẫn dắt ngươi. Lý Vân Hà, ngươi có biết chăng, ngươi đã bỏ lỡ một cơ duyên lớn nhường nào. Chẳng phải là đã bỏ lỡ cơ duyên gì sao? Ta kết bái cùng huynh trưởng ngươi, liệu có được phong làm nhất tự Tịnh Kiên Vương, hay trở thành hoàng thân quốc thích chăng? Chốn này, đâu đến lượt ngươi lên tiếng, ngồi xuống cho ta. Huynh. Bậc bề trên đang đàm đạo trẻ nhỏ, chớ nên ngắt lời. Huynh đệ, 3 phần này là tiền mặt hay ngân phiếu? Điều đã hứa với ngươi, ta tất sẽ giữ lời, nhưng không phải lúc này. Trác huynh, huynh đệ ta vốn một lòng một dạ, cớ sao huynh lại giở trò tâm cơ với ta? 2 phần, 2 phần, như vậy đã thỏa đáng chưa? Không được. 1 phần. 1 phần, đủ rồi chứ, chẳng phải ta không muốn đưa ngươi, mà là số bạc này, ta còn có đại sự cần dùng đến, ngươi thì có đại sự gì chứ? Thiên Vương cái địa hổ, cung đình ngọc dịch tửu, ta khinh cái đồ giả tạo. Kẻ này chẳng phải người Xuyên không? Ngươi đang nói lời chí vậy? Trác huynh, huynh thực sự không có lấy 1 đồng sao? Không có. Đã vậy, ta và huynh kết nghĩa Kim Lan đi. Ngươi nói thật lòng đó chứ? Chính lời ngươi đã thốt ra mà. Nhị đệ, đại ca, cẩu phú quý, chớ quên nhau. Lại đây. Được rồi, ngươi cứ bận việc đi. Đi ngay thế sao? Quay lại đây. Tên Lý Vân Hà này, ta nhất định phải thiến hắn, rồi áp giải về cung. Vất vả cả một ngày rồi, chẳng được lợi lộc gì cả. Lý Vân Hà, cuối cùng ta cũng tìm thấy ngươi rồi. Tạ công tử, đã lâu không gặp. Tại hạ có một mối làm ăn, rủi ro chẳng đáng là bao, mà lợi nhuận lại vô cùng lớn. Chẳng hay Vân Hà huynh có muốn cùng ta hợp tác chăng? Rủi ro chẳng đáng là bao, mà lợi nhuận lại vô cùng lớn. Việc tốt nhường ấy, sao chính huynh không tự mình thực hiện? Đã biết Vân Hà huynh là bậc thông tuệ, ta cũng chẳng cần vòng vo làm chi. Thương thuyền nhà ta đều đã được hoàng gia cấp chuẩn, thông thương 4 bể. Việc buôn bán lụa hương vân của ngươi, ta có thể giúp ngươi đưa hàng ra hải ngoại. Phải rồi, sao ta lại không nghĩ ra chứ? Dẫu ngự cống hoàng gia đã bãi bỏ, nhưng chốn hải ngoại vốn chưa từng thấy thứ gấm vóc thượng hạng nhường này. Tạ huynh, cái giá phải trả là gì đây? Số lương thực của tại hạ đã mục nát cả trong kho rồi. Khẩn cầu công tử ban cho một kế sách. Huynh muốn bán đi hay tính sao đây? Được giá hay không, tại hạ chẳng mang tới, chỉ là để lương thực mục nát trong kho, thật tổn hại đến đạo trời. Xem ra tình cảnh bên phía Tạ công tử, tình thế quả thực vô cùng ngặt nghèo. Kính xin công tử chỉ giáo. Tại hạ quả có một kế này. Chi bằng thế này, ngài hãy đem toàn bộ lương thảo vận chuyển đến những nơi đang gặp nạn, chẩn tế miễn phí cho dân. Chẳng hay ngài có đủ can đảm làm việc này chăng? Bởi đây chính là đem bạc trắng,
không công mà bố thí cho kẻ bần hàn. Nhưng mà, lợi lộc từ đâu mà có? Ngươi cứ làm theo lời ta dặn, những chuyện khác hãy để sau. Hãy đem số lương thực trong kho vận chuyển đến những nơi đang gặp nạn. Ngươi có biết trong cuộc chiến giá gạo tại Phượng Thành lần này, Lý Vân Hà đã giúp trẫm thu về bao nhiêu không? Nhiều đến thế sao? Số bạc này, ít nhất 6/10, đều từ phủ trấn Nam Hầu mà ra. Phủ trấn Nam Hầu này quả thực giàu có. Trấn Nam Hầu trấn giữ Phượng Thành đã lâu. Gia tư dồi dào cũng là lẽ thường tình. Nhưng giàu có đến nhường này, trẫm phải đề phòng hắn, liệu có lòng dạ mưu phản hay chăng? Chắc là không đâu à. Vậy nếu như một trấn Nam Hầu giàu địch quốc lại bị Ninh Vương lôi kéo và được hứa hẹn sẽ nâng tước vị trấn Nam Hầu lên thành trấn Nam Vương thì sao? Bệ hạ, mật báo khẩn 800 dặm từ kinh thành gửi tới. Tôn thừa tướng đã mất. Bệ hạ, chúng ta có nên lập tức hồi kinh hay không? Khoan hãy về. Trẫm phải ở lại Phượng Thành, đợi một người. Là ai à? Cháu gái Tôn thừa tướng, Tiết Băng Tụ. Tốt, tốt, tốt lắm. Một tên thái thú Phượng Thành thật, to gan. Trong kho phủ vốn đã chẳng còn quan ngân, vậy mà vẫn cấu kết với Lý Vân Hà, dán cáo thị khắp nơi. Lén lút sau lưng phủ trấn Nam Hầu, đẩy giá lương thực lên cao. Thật không coi phủ trấn Nam Hầu ta ra gì. Ta nghĩ trong chuyện này, ngoài thái thú Phượng Thành và Lý Vân Hà, chắc chắn còn kẻ đồng lõa khác. Không sai. Thế tử, chúng ta tra ra được cuộc chiến lương thực này, hầu hết các cửa tiệm nhà họ Chu đều đã nhúng tay vào. Hơn nữa số vốn bỏ ra cũng không nhỏ. Nhà họ Chu sao dám kiếm chác trên đầu phủ trấn Nam Hầu ta? Quả là chán sống rồi. Ta nghĩ trong chuyện này, ngoài nhà họ Chu, hẳn còn kẻ đồng lõa khác tham gia. Dẫu sao chỉ một nhà họ Chu, không thể nào đối kháng với phủ trấn Nam Hầu. Chuyện này ta vẫn đang cho người tra xét. Đồ vô dụng. Mật thư từ kinh thành gửi tới. Thế tử, trên đó viết gì vậy ạ? Cho ngươi 3 ngày thời hạn. Nếu còn không tra ra được kẻ nào nhắm vào phủ trấn Nam Hầu ta, thì tự đem đầu tới gặp ta. Rõ. Rõ à? Tôn thừa tướng đã mất. Có phải là vị Tôn thừa tướng, lão thần 3 triều, thầy của 2 đời đế vương? Hơn nữa, cháu gái Tôn thừa tướng là Tiết Băng Tụ, đã mang theo di chiếu của tiên đế, lẫn trốn vào Phượng Thành. Hiện tại đang ẩn náu tại Xuân Phong Các. Chư vị nghe xem qua một chút nào. Hôm nay món song bì nải có ưu đãi, đảm bảo là mỹ vị mà chư vị chưa từng được nếm qua. Mua ngay bây giờ còn được tặng kèm một phần bánh bát tử. Đi ngang qua chớ bỏ lỡ cơ hội này. Ngon quá đi mất. Ta muốn. Ân công bán thì ta nhất định phải ủng hộ. Nhường chút nào. Chiếm lấy cửa tiệm của ta mà hắn lại đi bán thứ này. Ca, món song bì nải này khó mua quá, muội phải vất vả lắm mới giành được 2 phần. Huynh mau nếm thử xem. Ta xưa nay không ăn đồ linh tinh. Ân công bán thì ta nhất định phải ủng hộ. Ta mua hết. Đừng tranh mà, ai cũng có phần. Đừng chen. Ta tới trước mà, ái chà, đừng chen lấn tất cả chỗ này. Ta lấy hết. Ân công, mau gói lại cho ta. Ta đã nói rồi mà, mỗi người chỉ được mua 2 phần. Ôi chao, trên ta còn mẹ già 80, đứa còn con thơ 8 tuổi, bán cho ta 6 phần, chắc cũng chẳng quá đáng đâu nhỉ. Không được, mỗi người 2 phần, chỉ được 2 phần thôi. Ân công nói sao thì là vậy. Vậy thì 2 phần. Nhường chút nào. Anh tiếng lẫy lừng thế kia mà lại đi bán thứ này, quả là phí phạm của trời. Ta không cho phép huynh phỉ báng một sản vật tuyệt vời nhường này. Nó thực sự rất ngon. Huynh nếm thử xem. Ta không ăn. Nếm thử đi mà. Này, nếm thử chút đi, ngon lắm đấy. Nếm thử đi mà.
Thứ này rốt cuộc có ma lực gì chứ? Trẫm là bậc thiên tử, chưa từng chịu sự ép buộc của kẻ nào. Nếu mà không ngon, ngon chứ gì. Nhưng với tính khí của huynh, dẫu nói không ngon cũng chẳng ai dám cãi lại. Không, là ngon thật. Quả thực rất ngon. Đã lâu lắm rồi, ta chưa được ăn món nào ngon đến thế. Lão Vương, mau đi xếp hàng đi. Gọi cả Trương Thao, dẫn thêm vài ám vệ, mua cho ta một ít. Vất vả cả một ngày trời, mà chỉ kiếm được chừng này bạc. Buôn bán thật chẳng dễ dàng gì. Thứ này quả thực không tệ. Nhưng một ngày chỉ kiếm được 800 văn, có phải là quá ít không? Ngươi hiểu cái gì? Người đến mua đồ của ta đông như vậy, họ thấy đói bụng, chẳng phải sẽ ghé Tiên Tuyền Lâu dùng bữa sao? Đây gọi là gì? Đây gọi là lấy tiêu dùng dẫn dắt tiêu dùng. Hôm nay việc làm ăn của Tiên Tuyền Lâu quả thực đã khởi sắc hơn nhiều. Nhưng một ngày chỉ kiếm được 800 văn, cộng thêm tiền phân chia từ Tiên Tuyền Lâu cũng chẳng được bao nhiêu. Cứ đà này thì đến bao giờ mới chuộc lại được nàng mỹ nhân ngư kia? Chẳng phải sắp tới còn có hội đua thuyền rồng sao? Đến lúc đó, chúng ta sẽ nhân cơ hội này mà khuếch trương thanh thế. Lượng người qua lại chỗ chúng ta chẳng phải sẽ tăng gấp bội sao? Ta không nói chuyện đó. Ngươi có tài năng thực thụ, lại am hiểu đạo trị quốc. Tại sao lại không ra làm quan? Làm quan ư? Khó lắm thay. Ta vốn dĩ không thể làm quan. Lý Vân Hà, ta đã đăng ký cho ngươi rồi. Ngày mai, đại hội thi từ tại Xuân Phong Các. Đại hội thi từ... Chẳng phải nghe nói ngươi giỏi làm thơ sao? Không ít người đều muốn chiêm ngưỡng tài hoa của ngươi đấy. Ta bị ngươi xúi giục nên mới đăng ký đó. Triệu Tử Giao, ta thật sự sắp tiêu đời trong tay ngươi rồi. Ta vốn nổi danh là kẻ không biết chữ ở Phượng Thành mà. Lý Vân Hà, chỉ cần ngươi chịu tham gia, 500 lượng bạc này sẽ... Ta đã biết mà. Triệu Tử Giao cô nương quả là người đẹp tâm thiện. Thơ từ thi phú, ta đây vốn dĩ say mê nhất. Lý công tử Lý Vân Hà đến. Lý công tử, oan nghênh, oan nghênh. Chúc việc làm ăn phát đạt. Lý công tử nói đùa rồi. Việc buôn bán tại Xuân Phong Các này còn phải cậy nhờ bậc nhân Trung Chi Long. Thanh niên tài tuấn như ngài đây, Tôn trưởng quỹ, ngài chớ có nói lời hồ đồ. Xuân Phong Các này, ta đây là lần đầu đặt chân tới. Lời này nói ra cũng chẳng sai. Quả thật là sau khi thành danh, đây là lần đầu ngài tới. Ý ta muốn nói, chính là việc cứu trợ Phượng Thành lần này, đều nhờ Lý công tử vận trù duy ác, yến kế cho thái thú, bình ổn giá lương thực. Nhờ vậy mà bách tính Phượng Thành mới được an cư lạc nghiệp. Hơn nữa, việc ngài đề xướng Long Chu Thịnh Hội đã thu hút biết bao văn nhân nhã sĩ. Chẳng phải việc làm ăn của Xuân Phong Các ta cũng nhờ đó mà khởi sắc sao? Lý công tử, mời ngài vào trong. Kẻ đang đàm đạo vui vẻ với Tôn trưởng quỹ kia trông có vẻ lạ mặt quá nhỉ. Rể hiền nhà họ Chu, Lý Vân Hà mà cũng không biết sao? Cái gì? Hắn chính là rể hiền nhà họ Chu. Lý Vân Hà chính là hắn chính là người huynh đệ rể hiền khác cha khác mẹ của ta. Lý Vân Hà, đêm ngủ lầu xanh mà vẫn chưa bị đuổi khỏi cửa sao? Quả nhiên trăm nghe không bằng một thấy. Người này quả là anh tuấn tiêu sái, một bậc nhân tài xuất chúng. Lý công tử, ngài hiến kế cho thái thú tổ chức Long Chu Thịnh Hội, khiến việc làm ăn của Nghênh Tân Lâu ta tăng lên 3 phần đấy. Hôm nào nhất định phải mời ngài cạn vài chén. Chư vị, quá khen rồi. Này, không ngờ tới đấy. Giờ đây ngươi đã là nhân vật lừng lẫy khắp Phượng Thành rồi. Mới chỉ là bước đầu thôi. Chẳng phải có câu nói này sao? Mặt sầu tiền lộ vô tri kỷ, thiên hạ thùy nhân bất thức quân. Mặt sầu tiền lộ vô tri kỷ, thiên hạ thùy nhân bất thức quân. Thơ hay lắm, ai viết vậy? Tất nhiên là ta viết rồi. Ngươi biết làm thơ sao? Sau này nàng sẽ rõ. Tướng công của nàng đây, tài nghệ còn nhiều lắm. Tướng công của ta. Nhưng người mà ngươi yêu mến rốt cuộc là gã Trường Công đã ra mặt bênh vực ngươi ở nhà họ Chu, hay là thê tử Chu Tinh Ngư của ngươi? Thế tử Trấn Nam Hầu Phủ, Lục Thế tử Giá Đáo. Sao đâu đâu cũng thấy hắn vậy?
Đây chẳng phải chỉ là một buổi thi thơ bình thường sao? Hắn là Thế tử Trấn Nam Hầu Phủ tới đây làm gì chứ? Chắc cũng tới để góp vui thôi. Lục Thế Tử, oan nghênh, oan nghênh. Chỗ ngồi đã chuẩn bị sẵn cho ngài rồi. Trần Trạng Nguyên, ngươi có biết buổi thi thơ lần này tại sao lại mời được Thế tử Trấn Nam Hầu, thậm chí cả Tân Khoa Trạng Nguyên Trần Hồng Vân không? Chẳng phải vì người đứng đầu trong buổi thi thơ này sẽ được cùng Hoa Khôi từ kinh thành tận hưởng đêm xuân sao? Vị Hoa Khôi này chẳng phải ai khác, chính là cháu gái của Tôn Thừa Tướng, Tiết Băng Tụ. Tiết Băng Tụ, nàng cớ sao lại đến Xuân Phong Các làm Hoa Khôi? Đó cũng là vì cực chẳng đã mới phải che giấu thân phận. Theo ám vệ dò xét, trong tay nàng đang cất giữ di chiếu của tiên đế do Tôn Thừa Tướng để lại. Cái gì? Di chiếu của tiên đế? Nhưng chẳng phải ngươi đã kế vị rồi sao? Sao trong tay Tôn Thừa Tướng lại còn có di chiếu của tiên đế? Việc này ám vệ vẫn đang tra cứu. Nhưng từ khi trẫm đăng cơ, các đại thần trong triều do Ninh Vương cầm đầu vốn đã luôn tỏ ý bất bình. Những năm gần đây lại càng rục rịch mưu đồ. Tôn Thừa Tướng đã vì tờ di chiếu này mà bị ám sát. Cho nên, di chiếu của tiên đế tuyệt đối không được rơi vào tay Ninh Vương. Vậy nên, mục tiêu của Lục Kỳ Phong và đồng bọn chính là di chiếu của tiên đế đang nằm trong tay Tiết Băng Tụ. Muốn có được tờ di chiếu này, phải đoạt giải nhất tại thi hội mới có cơ hội tiếp cận nàng ta. Lý Vân Hà này tuy lắm mưu mẹo, nhưng làm thơ đâu phải đối câu. Để rằng, tại thi từ đại hội lần này, hắn khó mà làm nên trò trống gì. Ai lắm. Ai Ai lắm. Tôn Yên Yên, cháu gái Tôn Thừa Tướng, sau khi Tôn Thừa Tướng qua đời đã trốn khỏi kinh thành, thay tên đổi họ, trở thành Tiết Băng Tụ. Thế gian lại có bậc giai nhân khuynh quốc khuynh thành đến thế. Tiết Băng Tụ, ta yêu nàng. Hừ. Tiểu Ngư, ta chỉ tiện thể ngắm nhìn chút thôi. Tiện thể ngắm nhìn mà mắt ngươi trợn trừng lên thế kia. Ta là đã bỏ tiền ra đấy.
Cái gì? Ngươi, không phải kiểu tiêu tiền như nàng nghĩ đâu. Thế là kiểu tiêu tiền nào? Đợi lát nữa nàng xem rồi sẽ rõ. Hoan nghênh chư vị đã quan lâm. Tại thi từ đại hội lần này, do Thái Thú Phủ chủ trì và xuân phong các tổ chức, đồng thời cảm tạ Đường Hiền Hương Vân Sa đã hết lòng ủng hộ cho đại hội lần này. Thế nào? Cách ta quảng cáo này, nàng có hài lòng không? Quảng cáo chính là quảng nhi cáo chi loan báo rộng rãi. Dù sao thì đó là một phương thức tuyên truyền mới. Ương Vân Sa, nguyên danh là Hưởng Vân Sa, là vàng ròng mềm trong giới dệt may, là loại xa xỉ phẩm trong các loại lụa là. Đường Hiền Hương Vân Sa còn phải trải qua 3 lần chưng, 9 lần nấu, 18 lần phơi, với hơn 30 công đoạn, mới được chế tác tinh xảo thành hình. Mềm mại mà lại có độ cứng cáp, mỏng nhẹ mà không dễ nhăn, bền bỉ dẻo dai, thoáng mát dễ chịu. Lý Vân Hà này quả là kẻ có tài. Không những đổi Hưởng Vân Sa thành Hương Vân Sa, mà còn nghĩ ra được phương cách này nhân lúc thi từ đại hội để tuyên truyền Hương Vân Sa. Tên hỗn đảng này, bản công chúa đã tốn 500 lượng bạc để tham gia thi hội, vậy mà hắn lại chạy đến đây bán Hương Vân Sa cho nhà họ Chu. Mặc Đường Hiền Hương Vân Sa, làm người hạnh phúc an vui. Ai? Đường Hiền Hương Vân Sa, nhà họ Chu rốt cuộc muốn làm gì? Sau khi Hưởng Vân Sa bị hủy bỏ tư cách cống phẩm cho hoàng gia, nhà họ Chu đã cuống cuồng rồi, muốn thay hình đổi dạng, làm lại cuộc đời. Song phương pháp kỳ lạ này lại tựa hồ xuất phát từ tay kẻ ở rễ nhà họ Chu, Lý Vân Hà. Vân Hà cũng đã tới đây. Kìa, đang ngồi ở đó. Lý Vân Hà, bản thế tử đang lo chưa biết trị tội ngươi thế nào, ngờ đâu ngươi lại tự mình dâng tới cửa. Bản từ thi hội lần này, chủ đề chính là chữ Tửu nằm trong bức họa này. Tửu. Đồng thời, được tạ ơn thêm một lần nữa, Đường Hiền, Gấm Hương Vân, nhân dịp thi hội ngâm thơ lần này, bức họa này là do người bảo trợ. Nàng nói đi. Tiết Băng Tụ này quả là người làm việc vô cùng đắc lực. Lý công tử, Tiết Hoa Khôi đã có lời phân tỏ như vậy. Hôm nay, ai là người đoạt giải nhất đã có thể bước vào chốn khuê phòng của nàng, cùng nhau hưởng đêm xuân. Ngươi chẳng chút động tâm sao? Trong lòng nàng, vị công tử nhà nàng thì chỉ là hạng người này thôi sao? Có phần giống vậy. Xong thì làm sao? Nàng cứ nói đi. Lát nữa chúng ta có nên tìm Tôn trưởng quỹ để bàn bạc thêm chăng? Về việc đêm nay, chăn gối của Tiết Hoa Khôi, liệu ta có thể dùng Hương Vân Sa để tài trợ chăng? Nàng thấy thế nào? Ta thấy có chút ghê tởm. Được rồi, giờ đây chư vị có thể thỏa sức trổ tài của mình. Rượu là tinh hoa của lương thực. Lấy rượu làm đề tài, ngụ ý Phượng Thành ta sau này phong điều vũ thuận, lương thực dồi dào. Ây thay. Thế tử nên lấy đại cục làm trọng. Trước tiên đoạt được chiếu thư của tiên đế mà thừa tướng để lại cho Tiết Băng Tụ, sau đó trừng trị Lý Vân Hà cũng chưa muộn. Bản thế tử không thể nhẫn nhịn thêm được nữa. Ta xin ra trước. Một cánh, hai cánh, ba bốn cánh, 5 cánh, 6 cánh, 7 8 cánh. Nếu hỏi hồng hoa bay về đâu? Rơi vào khuê phòng. Chẳng thấy đâu. Thơ hay. Một cánh, hai cánh. Đây là thơ mà ngay cả đệ đệ 3 tuổi cũng có thể làm được. Thơ như thế này, ta có thể làm cả đống. 1 miếng, 2 miếng, 3 4 miếng, 5 miếng, 6 miếng, 7 8 miếng. Nếu hỏi điểm tâm đi đâu mất, đều vào bụng ta, chẳng thấy đâu.
Nếu hỏi hồng hoa bay về đâu, rơi vào khuê phòng, chẳng thấy đâu. Thơ hay. Quả là thơ hay. Thế tử quả nhiên không hổ là trấn Nam hậu tương lai, tài hoa xuất chúng. Trạng Nguyên huynh, ngươi thấy bài thơ này của bản thế tử thế nào? Tài tình của thế tử thật sự là vô song trên đời. Thơ này mà cũng gọi là hay sao? Cũng phải thôi, hắn là thế tử mà, dù hắn có làm ra chuyện gì đi nữa, người khác cũng sẽ ca tụng. Thật là khoái khẩu. Khẽ tiếng thôi. Lý Vân Hà. Lý Vân Hà, ta đã nhẫn nhịn ngươi từ lâu lắm rồi, mau cút ra đây cho ta. Chẳng phải Xuân Phong các đông người nhường này, cớ sao hắn cứ chăm chăm nhìn ta? Ngươi vừa sỉ nhục hắn, sỉ nhục một cách rõ rành rành. Hắn không nhìn ngươi thì nhìn ai? Tại ta vô ý nên mới lỡ lời to tiếng. Thế tử, thật là khéo quá. Ngài cũng tới dự hội thi thơ sao? Bản thế tử muốn đi đâu thì đi, đến lượt ngươi quản sao? Yếu lầm rồi. Vừa rồi ta chỉ là ngưỡng mộ tài hoa của thế tử huynh, nên mới không kìm được mà vỗ án tán thưởng, thế nên mới mạo phạm đến thế tử. Chuyện này, lòng ngưỡng mộ của ta dành cho thế tử tựa như nước sông Tô Lịch, ô nhiễm không dứt vậy. Bản thế tử tha cho cái loại kẻ thất học, đồ dân đen như ngươi. Ngươi thì biết gì về thi phú chứ? Thế tử nói chí phải. Người khắp Phượng Thành này đều biết Lý Vân Hà ta chính là kẻ không biết chữ. Hóa ra Hà Thượng Hà Hoa, Hà Thượng Họa chắc chắn là xuất phát từ tay hắn. Lý công tử, tiểu nữ ngưỡng mộ đại danh công tử đã lâu, hôm nay được diện kiến, quả nhiên là đẹp trai khoai to, phong thái phi phàm. Chẳng hay Lý công tử có thể trổ tài cho mọi người cùng chiêm ngưỡng. Lý công tử, Tiết Hoa Khôi đã đích thân mở lời, ngài hãy trổ tài đi chứ. Hôm nay anh tài hội tụ, lấy thơ kết bạn. Lý công tử, ngài cũng là bậc danh sĩ Phượng Thành, chi bằng cũng làm một bài thơ đi chứ. Đa tạ Tiết Hoa Khôi cùng chư vị đã ưu ái. Chỉ là thi từ ca phú vốn chẳng phải sở trường của Lý Vân Hà ta. Song nếu có vị nào hữu ý với gấm hương vân của Đường Hiền chúng ta, có thể tìm ta. Gấm hương vân này của chúng ta, Lý công tử, nơi đây là Xuân Phong Các, chẳng phải cửa hiệu nhà họ Chu của ngài, xin ngài hãy biết chừng mực. Ồ, thất lễ, thật là thất lễ quá. Tên Lục Kỳ Phong kia đã cưỡi lên đầu lên cổ hắn rồi, vậy mà hắn vẫn điềm nhiên như không, còn rảnh rỗi quảng bá gấm hương vân. Đúng là vinh nhục bất kinh. Cái độ mặt dày này đã đạt đến 9 phần của Vương Công Công rồi. Ca, hay là chúng ta thiến hắn đi, rồi đưa vào cung làm người kế nghiệp Vương Công Công thế nào? Lại bắt đầu rồi. Tiểu thư, hãy cẩn trọng lời nói. Lý công tử bụng chứa gấm vóc, có khí thế nuốt trọn vạn dặm sơn hà, tương lai ắt là rường cột nước nhà. Sao có thể đem so sánh với hạng tiểu nhân được? Chán thật. Đã so tài thi từ ca phú, thì ta cũng xin làm một bài. Vị cô nương này, nàng là nữ nhi, đến Xuân Phong các góp vui làm chi? Cô nương, chẳng lẽ nàng muốn thắng thế tử, rồi được Tiết Hoa Khôi dẫn vào khuê phòng? Hai nữ tử trong khuê phòng thì làm được chuyện gì chứ? Các ngươi là lũ đàn ông sức dài vai rộng, ở đây ức hiếp một cô nương yếu đuối, có thấy thú vị không? Thơ văn hay dở thế nào? Cớ sao lại cứ phải phân biệt nam nhi hay nữ nhi làm chi? Tại hạ thấy vị tỷ tỷ đây quả thực khí chất ngạo nghễ hơn người. Thi hội lần này vốn là nơi hội tụ bậc tài tử giai nhân, tựa hồ lấy văn hội hữu, gâm thơ đối chữ. Cớ sao các ngươi lại thốt ra những lời hạ đẳng nhường ấy? Chẳng lẽ không sợ người đời chê cười sao? Cô nương, vật phẩm thưởng cho thi hội hôm nay là gì? Chẳng lẽ cô không rõ hay sao? Các người thật vô liêm sỉ. Xá muội tuổi còn nhỏ, tính tình nghịch ngợm, mong chư vị đừng chấp nhặt. Đã là thi từ đại hội, vậy tại hạ cũng xin mạng phép làm một bài. Núi xanh khó giấu mây hè cuốn, đêm đổ thuyền khách trốn giang hồ. Gai nhân qua lối thành mưa khói, hồng trần mượn rượu mộng hư vô. Bài thơ của công tử đây vừa nói rõ thân phận viễn khách phương xa, lại vừa khéo ngụ ý tiểu nữ đang dừng chân tại Phượng Thành, kết lại bằng chữ túy say, rất hợp với chủ đề. Quả thực so với thơ của thế tử có phần nhỉnh hơn, xứng đáng là tuyệt tác hôm nay. Ai, tuyệt quá ca ca ơi. Thơ hay, thơ hay, thơ hay lắm, thật là lợi hại.
Thân phận của chủ quán Tiên Tuyền Lâu kia vẫn chưa tra ra sao? Thế tử, chuyện này vẫn đang cho người điều tra ạ. Đồ vô dụng. Chút chuyện nhỏ cũng không xong. Ta nuôi ngươi để làm gì? Ngài nuôi ta. Trấn Nam Hầu Phủ hiện giờ còn lấy đâu ra tiền bạc nữa? Người phái đi làm việc đều là ta tự bỏ tiền túi ra cả. Ngài đã từng rút ra được một đồng nào chưa? Còn vị nào muốn ngâm thơ nữa không? Nếu không còn ai thì xin chúc mừng Triệu lão bản đã giành ngôi đầu. Ta xin tuyên bố, người thắng cuộc trong thi từ đại hội hôm nay là... Khoan đã. Bản Trạng Nguyên hôm nay cũng vừa là một bài, muốn thỉnh Tiết Hoa khôi phẩm bình đôi chút. Trạng Nguyên Lang đã chuẩn bị sẵn sàng để vào cuộc rồi sao? Tiếc thật, nếu Trần Trạng Nguyên không ra tay, thì vị huynh đài vừa rồi đã nắm chắc phần thắng rồi. Trạng Nguyên Lang đã ra tay, vị huynh đài kia e là hết hy vọng rồi. Tên hỗn đảng này, điền thí còn chưa qua, chỉ mới đứng đầu kỳ thi viết mà đã dám rêu rao khắp nơi mình là Trạng Nguyên. Nếu hắn làm hỏng đại sự của trẫm, ta sẽ khiến hắn cả đời này không bao giờ được làm Trạng Nguyên nữa. Say nằm trên gối mỹ nhân, tỉnh ra hương rượu nồng nàn thơm tho. Đời người được thế này đây, cần chi áo gấm, cần chi tước quyền. Ai, thơ hay tuyệt thế. Chà, Trạng Nguyên huynh vừa ra tay, quả nhiên là tuyệt diệu vô song. Hay lắm, tuyệt thế hảo thi. Thế tử vẫn đang nhìn kìa. Đã là Trạng Nguyên Lang ra tay, dù hay hay dở, cái mặt mũi này vẫn phải nể. Đều là những kẻ chúng ta không đắc tội nổi. Không có nhân gì cả. Tên Triệu Vân Trác đó chẳng qua chỉ là chủ quán Tiên Tuyền Lâu, ngoài chút tiền bạc ra chẳng là cái thá gì cả. Ca, huynh mau nghĩ thêm vài bài nữa đi. Làm thơ đâu phải chuyện dễ dàng như vậy. Mau nghĩ đi. Làm thơ là cần phải có linh cảm. Muội hiểu không? Muội thì biết cái gì chứ? Vương công công, ông lại đây. Tiểu thư, nô tài không làm được đâu à? Nô tài vốn dĩ mù chữ, cả kinh thành này ai mà chẳng biết. Chẳng lẽ các người cứ trơ mắt nhìn người của Trấn Nam Hầu Phủ đoạt giải rồi lấy đi món đồ đó sao? Công tử, nô tài tuy có biết chữ, nhưng thực sự không biết làm thơ ạ. Huống hồ Trần Hồng Vân này, tuy chưa dự kỳ thi đình, nhưng thực sự có tài kinh ban tế thế. Chẳng lẽ trong thiên hạ thực sự không còn ai áp chế nổi kẻ này sao? Phải rồi, sao ta lại quên mất kẻ này cơ chứ? Trần huynh quả là lòng ôm chí lớn, lời nói tựa gấm hoa, thật không hổ danh là bậc Trạng Nguyên đương triều. Trạng Nguyên huynh vừa ra tay, quả nhiên là vô địch thiên hạ, áp đảo quần hùng, thật là lợi hại thay. Sao thế? Thơ của bản thế tử chẳng lẽ không hay sao? Không, không hề. Thế tử và Trạng Nguyên huynh chính là song bích thi đàn của đại càn ta. Phải đó, tài hoa của thế tử vốn chẳng ai sánh kịp. Nếu ngài dốc lòng vào thi từ đối đáp, rằng đã sớm như trăng rằm giữa trời, tỏa sáng rạng rỡ văn đàn đại càn. Trạng Nguyên huynh. Lý Vân Hà, huynh mau giúp ta một tay kiềm hãm Trần Hồng Vân, nhuệ khí ngông cuồng của bọn chúng. Chớ có đùa cợt, người ta chính là bậc Trạng Nguyên. Vả lại, nàng không thấy đám đông kia đang chúc tụng y sao? Chỉ cần ngươi chịu giúp ta, ta sẽ dâng ngươi 500 lượng bạc. Tử Giao cô nương, chẳng lẽ nàng không biết hai chữ Trạng Nguyên này nặng tựa ngàn vàng sao? Đó là bậc hiền tài do chính tay thánh thượng điểm danh, tài hoa lấn át cả một thế hệ. Chẳng chịu nhận lời, cũng chẳng hề khước từ. Lẽ nào tên hỗn này là chê bạc ít hay sao? Còn vị nào muốn ngâm thơ nữa chăng? Vậy ta xin tuyên bố, Lý Vân Hà, chỉ cần ngươi thắng được Trần Hồng Vân,
ta sẽ chia cho ngươi một nửa Tiên Tuyền Lâu. Người đoạt giải khôi thủ hôm nay chính là Tân Khoa Trạng Nguyên. Khoan đã. Đã nói là nửa tòa Tửu Lâu, thêm 500 lượng bạc nữa. Tôn trưởng quỹ, ta còn chưa ra tay. Sao cô đã vội vàng tuyên bố đại hội kết thúc rồi? Lý công tử, ngài đây là muốn cùng Tân Khoa Trạng Nguyên Lang tranh đoạt ngôi vị khôi thủ hôm nay sao? Lý Vân Hà à, làm thơ đâu phải là đối câu đối. Ngươi hãy suy tính cho kỹ rồi hãy mở miệng, kéo lại tự rước lấy nhục vào thân. Một tên bùn đất không biết chữ, chỉ nhờ may mắn thắng được bản thế tử một lần, mà đã dám càn rỡ với Trần huynh của ta sao? Ngươi có biết 4 chữ Tân Khoa Trạng Nguyên nặng tựa ngàn vàng, thật không biết chữ tử viết thế nào cho đúng. Lý Vân Hà, dựa vào ngươi mà cũng muốn tại thi hội thắng được bản Trạng Nguyên này sao? Ta khuyên ngươi, kẻ trẻ tuổi chớ nên quá ngông cuồng. Chẳng ngông cuồng thì sao gọi là kẻ trẻ tuổi? Thật là phách lối ngang ngược, chẳng biết tự lượng sức mình. Một kẻ ở rễ, có tư cách gì mà đòi cùng Trạng Nguyên Lang đứng chung một đài? Nhà ngươi không có lấy tấm gương sao? Ai uống vài ngụm nước cũng đủ để soi lại bản thân. Tự nhìn lại xem mình là hạng người nào mà dám đánh cược với Trạng Nguyên Lang. Chẳng lẽ ngươi cho rằng thi từ là thứ dễ dàng đến thế sao? Thế tử à, ta đã quên mất rồi. Trước đây là kẻ nào tại cửa phủ họ Chu cùng ta đối câu đối đến mức hôn mê bất tỉnh? Thế tử, chẳng lẽ ngài lại không đối được sao? Chẳng hề chi, nay ta đang nỗ lực kiếm tiền đây, chỉ cốt sao cho sớm ngày chuộc nàng khỏi phủ họ Chu. Lý Vân Hà, ngươi lại định giở trò quỷ gì nữa đây? Ta nghĩ rằng hắn tất là vì tài hoa của thế tử và Trạng Nguyên Trần. Lời nói nghe chừng kinh thế hải tục, đoạn rồi lén lút bỏ trốn. Đồ ngốc, ngươi tưởng ai cũng vô tri như ngươi sao? Thế tử hãy yên tâm, hắn đã dám đứng ra phá hỏng đại sự. Hôm nay ta nhất định khiến hắn thân bại danh liệt, bêu rếu hắn trên cột nhục hình muôn đời. Hắn lại muốn giở trò quỷ gì nữa đây? Nói đi, lần này ngươi đã đưa cho hắn bao nhiêu bạc? Nửa tòa Tiên Tuyền Lâu, cộng thêm 500 lượng bạc trắng. Nửa tòa Tiên Tuyền Lâu. Hắn vốn đã nắm giữ 2 phần cổ phần, nay ngươi lại cho thêm 5 phần nữa. Chẳng phải chúng ta thành kẻ ngoại tộc rồi sao? Thứ nằm trong tay Tiết Băng Tụ, liên quan đến vận mệnh Giang Sơn xã Tắc Đại Càn. Đến nước này mà huynh còn bận tâm chuyện tiền bạc sao? Ta nào phải tiếc rẻ gì bạc tiền. Hắn tuy có chút tài hoa, nhưng trên thi đàn làm sao thắng nổi Trần Hồng Vân? Số tiền này chẳng phải tự phí hoài sao? Cái chết của Gia Gia liên lụy quá rộng, chiếu chỉ trong tay ta, rốt cuộc cũng phải tìm người giao phó. Thà để Lý Vân Hà này ra tay khuấy đục vũng nước này. Lý công tử, nếu đã có tài nghệ, chi bằng ngay tại đài cao này phô diễn một phen xem sao? Tiểu Ngư, lát nữa nàng cứ an tọa tại chỗ, lùi ra xa ta một chút, bởi lẽ ta sắp sửa trổ tài rồi. Này tiểu tử, giờ này rồi còn bày đặt uống rượu, chẳng phải là sợ hãi đến mức run rẩy rồi sao? Ta nói cho ngươi hay, muộn rồi. Dẫu ngươi có sợ đến vãi cả ra quần cũng chẳng ích gì nữa đâu. Chẳng phải chỉ là lấy rượu làm đề tài ngâm thơ thôi sao? Để ta làm một bài cho ngươi nghe. Nghe cho kỹ đây. Quân bất kiến, oàn hà chi thủy thiên thượng lai. Bôn lưu đáo hải bất phục hồi. Nước Hoàng Hà từ trên trời rơi xuống. Hoàng Hà nhà ngươi là từ trên trời đổ xuống đó sao? Thế mà cũng dám gọi là thơ ư? Ây cho câu. Quân bất kiến Hoàng Hà chi thủy thiên thượng lai. Bôn lưu đáo hải bất phục hồi. Khí thế bàn bạc, tự nhiên như tạo hóa. Thật xứng danh thiên cổ tuyệt cú. Quân bất kiến. Cao đường minh kính bi bạch phát. Triêu như thanh ti. Mộ thành tuyết. Nhân sinh đắc ý. Tu tận hoan. Mạc sử kim tôn.
không đối nguyệt. Thiên sinh ngã tài, tất hữu dụng. Thiên kim tán tận, hoàng, phục, lai. Tương tiến tửu, bôi mạc đình. Giữ quân ca nhất khúc, thỉnh quân vị ngã khuynh nhĩ thính. Thơ hay, thơ hay, thơ hay lắm. Thơ hay, tuyệt cú. Thơ hay, thơ hay. Quả là kỳ tài ngàn năm có một, khiến người ta kinh ngạc. Cái tên đáng ghét này khiến người ta thấp thỏm không yên. Nếu thật sự thiến hắn cũng thật đáng tiếc. Công tử, có bài thơ này của Lý công tử. Việc ngài mưu tính đã thành công rồi. Có điều tiên tuyền tửu lầu này e rằng phải đổi chủ rồi. Ngươi không hiểu đâu. Với giá trị của bài thơ chút rượu này, đừng nói nửa tòa tiên tuyền lâu, dù là 10 tòa, 100 tòa, cũng chẳng sánh bằng. Nhãn quan của bổn công chúa là độc nhất vô nhị. Trời sinh ta ắt có tài, ngàn vàng tiêu hết lại về. Thế gian làm sao có người làm được bài thơ như vậy? Nhìn khắp lịch sử hoa hạ 5.000 năm, Tân Khoa Trạng Nguyên nhiều như cá giết qua sông, nhưng Tương Tiến Tửu của thi tiên Lý Thái Bạch lại được xưng là đỉnh cao trong các bài thơ về rượu. Các ngươi lấy gì mà đấu với ta? Không thể nào. Tuyệt đối không thể nào. Lý Vân Hà, ngươi hãy thành thật khai báo, bài thơ này chép ở đâu? Cũng không thể nào. Lục Kỳ Phong, ngươi cứ lặp đi lặp lại chỉ một câu đó thôi sao? Chỉ là một bài thơ chút rượu thôi mà. Ta làm thêm một bài nữa thì có sao đâu. Ngươi hãy nghe cho rõ đây. Tầm dương gian đầu dạ tống khách, phong diệp địch hoa thu sắc sắc. Cử tử dục ẩm vô quản huyền. Túy bất thành hoang thảm tương biệt. Biệt thời mang mang giang tẩm nguyệt. Tọa trung khắp hạ thùy tối đa. Hách đắc trạng nguyên khố tử thấp. Lý Vân Hà, ngươi không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Hai bài thơ này, tùy tiện một bài cũng đủ lưu danh thiên cổ. Được một bài đã là vạn hạnh. Làm sao có thể như ngươi muốn làm là làm? Hoang đường. Hai bài thơ này không phải Lý Vân Hà viết. Chẳng lẽ là ngươi viết sao? Câm miệng. Ngươi là một kẻ thương nhân tục tằng, làm sao có thể làm hai bài thơ với khí tượng khác nhau? Rõ ràng là sao chép. Thế tử, Trác huynh không cần tranh luận với bọn họ. Nếu vị Trạng Nguyên huynh này không tin là ta làm, ta làm thêm một bài nữa là được. Hừ, lão tử hồi tiểu học đã thuộc lòng mấy trăm bài thơ này rồi. Nghe cho kỹ đây. Minh Nguyệt kỷ thời hữu, bả tử vấn thanh thiên, bất tri thiên thượng cung khuyết. Kim tịch thị hà niên, ngã dục thừa phong quy khứ. Hữu khủng quỳnh lâu ngọc vũ, cao sứ bất thắng hàng. Ấy lắm, nơi cao chẳng chịu nổi lạnh. Lý huynh tài hoa ắt sẽ rạng danh thiên cổ, sánh vai cùng nhật nguyệt. Chuyển chu cát, đê ý hộ, chiếu vô miên, bất ưng hữu hận. Hà sự trường hướng biệt thời viên, nhân hữu bi, hoan, ly, hợp. Nguyệt hữu âm, tình, viên, khuyết. Thử sự, cổ nan toàn, đản nguyện,
nhân trường cửu, thiên lý, cộng thiền quyên. Thơ hay quá. Ai, hay lắm, thơ hay lắm. Chuyện gì vậy, Trạng Nguyên huynh? Chuyện gì thế này? Trạng Nguyên huynh à? Chuyện gì thế này? Trạng Nguyên huynh. Trạng Nguyên huynh à? Các ngươi thế này. Cái tật co giật này còn lây lan nữa sao? Người đâu? Lôi tên phế vật này ra ngoài cho ta, tuân lệnh. Lôi hắn ra ngoài ngay. Đồ phế vật nhà ngươi. Lý Vân Hà, ngươi thực sự muốn đối đầu với Trấn Nam Hầu Phủ ta sao? Thế tử, vừa rồi do quá chén, đã có chút say sưa, nay sực tỉnh mới hay. Đã mạo phạm đến thế tử, chúng ta lấy thơ hội hữu, chớ nên làm tổn hại hòa khí. Lấy thơ hội hữu? Ngươi là cái thứ gì mà cũng xứng xưng là bằng hữu của bản thế tử? Hừ, người đâu? Tống cổ cái thứ này ra ngoài cho ta. Khoan đã. Sao nào? Thái thú phủ các ngươi muốn đối đầu với Trấn Nam Hầu Phủ ta sao? Thế tử, thái thú nhà ta nói Lý Vân Hà hiến kế có công, xin thế tử chớ nên tự chuốc lấy phiền phức. Lý Vân Hà, người của thái thú phủ bảo vệ được ngươi nhất thời, chứ không bảo vệ được ngươi cả đời. Ngươi tốt nhất hãy cầu nguyện đừng để rơi vào tay bản thế tử. Bằng không. Hừ. Chúng ta đi. Cung tiễn thế tử. Thế tử Trấn Nam Hầu Phủ sao? Hết lần này đến lần khác nhắm vào ta. Thực sự coi Lý Vân Hà ta là quả hồng mềm dễ nắng hay sao? Cứ chờ xem. Hôm nay đến dự thi hội thật không uổng phí. Vở kịch này xem còn hay hơn ở hí viện nhiều. Lý công tử thật lợi hại. Lục thế tử, đi thôi, về nhà để phụ thân nghe thử bài vạn cổ sầu này xem sao. Tiểu Ngư, đi thôi, chúng ta cũng nên về rồi. Lý công tử, xin dừng bước. Tiết Hoa Khôi muốn mời ngài qua đàm đạo. Tiết Tôn trưởng quỹ, phiền cô nhắn lại giúp ta rằng đa tạ ý tốt của Tiết Hoa Khôi, nhưng Lý Vân Hà ta đến giờ chim chỉ để đi đái. Xin cáo từ. Không biết vị cô nương đây là? Tôn trưởng quỹ không cần biết đâu. Tiểu Ngư, nếu ngươi đã không màng chuyện phong nguyệt, vậy việc gặp gỡ Tiết Hoa Khôi cứ để ta thay ngươi, thế nào? Được, không được. Xem ra Tiết Hoa Khôi này ngươi bắt buộc phải gặp một lần rồi. Các người không đi. Lý Vân Hà, nếu ngươi không gặp Tiết Hoa Khôi, thù lao nửa tòa Tiên Tuyền lâu coi như mất trắng đấy nhé. Không phải ngươi. Nếu ngươi chịu đi, toàn bộ Tiên Tuyền lâu đều sẽ thuộc về ngươi. Vậy ta cũng không đi. Lý Vân Hà, nếu ta có cách khiến Hương Vân Sa được quay lại làm cống phẩm hoàng gia thì sao? Nếu ngươi, vậy thì ngươi cứ đi đi. Hả? Ta tin ngươi. Vậy nàng cứ ở đây đợi ta. Ta đi rồi sẽ về ngay. Ta tin ngươi. Mời. Lại khoác lác rồi. Lại đây nào, tiểu mỹ nhân. Lý công tử,
Tiết Hoa Khôi đang ở bên trong. Người đâu? Người đâu cả rồi? Mau lại xem thử. Mau tới đây. Tiết tiểu thư. Tiết tiểu thư. Lý công tử. Nếu người không ưa băng tụ, thì cứ việc rời đi là được. Tại sao ngươi lại nhẫn tâm sát hại nàng? Ta tới nơi thì nàng đã như vậy rồi, không phải ta giết người. Các người còn ngẩn ra đó làm gì? Bắt lấy hắn, báo quan. Khoan đã, hỏng rồi, mắc mưu rồi. Tôn trưởng quỹ, hãy nghe ta nói. Tôn trưởng quỹ, tình hình bên trong thế nào? Vẫn chưa ai rõ cả. Lẽ ra, thời gian không thể nào đủ được. Ngươi câm miệng lại cho ta. Tôn trưởng quỹ, ngươi đang làm cái gì vậy? Kẻ này, hắn đã sát hại Tiết cô nương. Cái gì? Chuyện này không thể nào. Lý công tử vốn trí dũng hơn người, luôn vì dân vì nước, là bậc tâm mang thiên hạ. Sao có thể làm ra chuyện này? Khi chúng ta bước vào, Tiết Hoa Khôi đã nằm trên đất. Trong phòng chỉ có một mình hắn. Nếu hung thủ không phải hắn, thì còn có thể là ai? Chuyện này, in bộ đầu. Người thực sự không phải do ta giết. Khi ta vừa tới nơi, Tiết Hoa Khôi đã nằm trên đất rồi. Ồn ào cái gì? Đã xảy ra chuyện gì? Bẩm đại nhân, Tôn trưởng quỹ Xuân Phong Các nói Lý Vân Hà, Lý công tử đã sát hại Hoa Khôi Xuân Phong Các. Tiết băng tụ. Cái gì? Tiết cô nương đã chết rồi sao? Người đâu? Tống giam hắn vào đại lao. Tuân lệnh. Không, thái thú đại nhân, ngài nghe ta giải thích. Thực sự không phải ta giết người. Oan uổng quá đại nhân ơi, thành thật chút đi. Mời. Lý Vân Hà bị bắt rồi. Tiết băng tụ bị ám sát. Hiện tại sống chết chưa rõ. Vậy còn Lý Vân Hà? Lý công tử đã bị người của phủ thái thú bắt đi rồi. Hiện tại thái thú nghi ngờ cái chết của Tiết băng tụ có liên quan đến hắn. Không thể nào. Lý Vân Hà không thể là hung thủ. Đi thôi. Chúng ta cũng tới xem thử. Lý Vân Hà. Lý Vân Hà. Chu cô nương, cô đừng cản trở quan phủ làm việc, bằng không sẽ bắt cả cô đấy. Lý Vân Hà đã phạm tội gì? Vị sai gia này. Đây là công tử nhà ta, là trưởng quỹ của Tiên Tuyền Tửu Lâu. Trưởng quỹ Tiên Tuyền Tửu Lâu sao? Ta từng nghe qua, các người là từ Kinh Thành tới. Nhưng ta không quan tâm ở Kinh Thành, các người có chỗ dựa thế nào? Đây là Phượng Thành. Dám cản trở quan phủ thi hành công vụ, tất cả các ngươi đều phải vào đại lao. Sai gia, bình tĩnh. Anh hãy bình tĩnh. Công tử nhà ta chỉ là hiếu kỳ. Không biết Lý Vân Hà này rốt cuộc đã phạm tội gì? Lý Vân Hà bị tình nghi mưu hại Tiết băng tụ ở Xuân Phong Các. Không thể nào. Lý Vân Hà không thể nào làm ra chuyện như vậy. Các người không phân biệt phải trái, đã vội bắt người về nha môn quan phủ Phượng Thành. Các người làm việc như thế sao? Lý Vân Hà. Chu cô nương, hãy bình tĩnh. Lý Vân Hà chỉ là có hiềm nghi. Chỉ cần thái thú phủ tra rõ chân tướng, tin rằng sẽ sớm thả huynh ấy ra thôi. Thành thật chút đi. Chuyện gì thế này? Sao lại thành chết người rồi? Thế tử, hình như có điều bất thường. Ngài còn nhớ lúc chúng ta ở Xuân Phong Các có bao nhiêu sai dịch không? Tính cả hình bộ đầu, phải là 5 người. Giờ chỉ còn 2 sai dịch. Thậm chí kẻ thu dọn thi thể Tiết băng tụ lại là tiểu nhị của Xuân Phong Các. Bí của ngươi là... Ta nghi ngờ Tiết băng tụ căn bản chưa chết. Sự việc đã xong xuôi. Lũ vô dụng. Trấn Nam hầu phủ nuôi các ngươi chỉ để ăn hại thôi sao? Chuyện cỏn con cũng không xong. Cút. Đồ vô dụng.
Thái thú đại nhân, thứ cho kẻ hèn này học nghệ không tin. Vết thương của Tiết cô nương, tại hạ thực sự bó tay rồi. Vết thương của nàng, ngay cả ngươi cũng không cứu được sao? Điềm Vương gọi canh 3 chết, sẽ không giữ người đến canh 5. Vết thương của Tiết cô nương, tuy vẫn còn một hơi thở thoi thóp, nhưng ngày về với đất mẹ, chỉ còn là vấn đề thời gian. Không làm được thì nói sớm, lãng phí thời gian. Ổn xược, lão phu là thủ tọa Thái y viện, ngươi biết chút thi từ ca phú, ta thừa nhận, nhưng y thuật mà ngươi cũng muốn thắng ta. Lý Vân Hà, ngươi muốn làm gì? Cứu người chứ làm gì? Tránh ra, Lý Vân Hà, ngươi cứu Tiết cô nương. Vốn dĩ có 9 phần nắm chắc, ngươi trì hoãn một chút, chỉ còn 5 phần thôi. Nếu còn trì hoãn nữa thì cứ chờ thu xác cho nàng đi. Chuyện hệ trọng, ta khuyên ngươi đừng có làm càng. Tiết Băng Tụ mà chết, đi chiếu trong tay nàng, sẽ bị kẻ có tâm lợi dụng để gây họa. Tiểu tử, đừng có tự hại mình. Đang gấp lắm đại ca ơi, ta đường đường là tiến sĩ y khoa lâm sàng, cái của ta, tiến sĩ gì cơ, cái gì? Nếu không muốn nàng chết, thì mau tránh ra, đừng cản trở ta trị thương cho nàng. Này, đợi đã. Ngươi thực sự cứu được nàng sao? Ngươi đừng nói với ta là ta chỉ biết bán lụa hương vân thôi nhé, Lý Vân Hà. Nếu ngươi thực sự cứu được Tiết cô nương, bản thái thú sẽ thưởng cho ngươi 3.000 lượng bạc. Đại ca, ta chỉ có bấy nhiêu thôi. Quân tử nhất ngôn. Ok. Ok. Các ngươi lui ra ngoài trước đi. Kết quả thế nào? Chẳng phụ lòng tin, 3.000 lượng bạc của thái thú đây, rốt cuộc cũng đã thành. Thật ư? Thật sao? Sống rồi. Sống rồi, thực sự sống lại rồi. Ngươi làm cách nào mà được như vậy? Nên nói chuyện với một tiến sĩ y học lâm sàng như thế nào? Tiến sĩ? Tiến sĩ? Tại hạ mắt kém không nhận ra Thái Sơn. Tại hạ nguyện ý, nguyện dốc hết gia sản, được theo hầu bên cạnh tiến sĩ. Bấy, không phải, ngươi, ôi chao, người ta đi mất rồi. Vậy thì, ta đi xem thử Tiết Băng Tụ thế nào. Hả? Ngươi làm gì vậy? Vân Hà huynh. Hả? Sao lại là ngươi? Nghe tin huynh bị bắt, ta dẫn mọi người tới cứu huynh đây. Chẳng ai trong chúng ta tin huynh là kẻ sát nhân cả. Ân công, xin nhận của chúng ta một lạy. Bấy, đừng, mau đứng dậy cả đi. Hôm nay có chúng ta ở đây, kẻ nào dám động đến một sợi tóc của ân công chính là đối đầu với chúng ta. Phải, nói rất phải. Vân Hà huynh, họ đều là những người mà huynh từng bảo ta đi cứu tế, đại diện cho dân nghèo các nơi đó. Nghe tin có chẩn tế lương thực, bách tính ai nấy đều vô cùng cảm kích. Ta hiểu rõ việc này là do huynh chỉ dẫn, nên đã đem danh thơm của huynh tường thuật lại cho họ hay. Nhưng số lương thực ấy đều là của Tạ gia các người mà. Chuyện đó không quan trọng nữa. Thuở ban đầu khi huynh bảo ta thực hiện việc này, thực tình ta vẫn còn đôi phần nghi ngại. Nhưng đến khi bắt tay vào làm, mới hay rằng khắp nơi đều là mối lợi. Lại có chuyện đó sao? Các nơi chịu khổ vì nạn hồng thủy, đâu đâu cũng cần tái thiết. Mà sự thiếu hụt vật liệu xây dựng đối với Tạ gia chúng ta mà nói là một con số khổng lồ, không thể đong đếm. Thương cơ thật quá lớn. Nhờ vào việc này, ta đã mở rộng việc buôn bán gỗ từ hải ngoại, tăng lên gấp đôi là ít. Gấp đôi. Chà, quả thực không phải là con số nhỏ. Tóm lại, từ nay về sau, huynh chính là đại ca của đệ. Kiếm được nhiều bạc như vậy, sau này, ngươi chính là huynh đệ khác cha khác mẹ của Lý Vân Hà ta. Hiền đệ ngoan, rảnh rỗi thì nhớ ghé thăm ca ca, mang theo chút lễ vật ca thích nhé. Đi đây, đại ca đi thông thả, để đệ thiết yến khoản đãi, bảo hộ huynh chu toàn. Bảo hộ cái nỗi gì chứ? Mau về nhà mà dùng cơm đi, đi thôi. Thái thú đại nhân, hôm nay ngài dám bắt huynh trưởng của ta. Huynh trưởng của ngươi là kẻ nào? Phụ thân ngươi còn có người con trai nào khác nữa sao? Chính là huynh trưởng Lý Vân Hà của ta đây. Chao ôi, Lý Vân Hà, chẳng phải ngươi vừa thấy hắn đó sao? Ai làm khó hắn chứ? Tự hắn rời đi rồi còn gì? Thật chẳng ngờ, đêm ngủ chốn lầu xanh mà vẫn có thể trở về Chu gia. Nay sát hại nhân mạng, vậy mà vẫn bình an vô sự. Quả không hổ danh huynh đệ ta. Nghe ngươi nói vậy, ta cũng muốn kết bái với hắn rồi đây. Này huynh, huynh ơi,
Nhị ca, thế tử nói sao? Thế tử bảo, việc chúng ta làm không thành, nên không trả tiền, làm cái con khỉ khô ấy. Người xưa có câu, vua không sai lính đói. Phủ trấn Nam Hầu này hay thật, vốn dĩ, keo kiệt thì cũng thôi đi. Nay đến cả bổng lộc tháng của huynh đệ cũng cắt sạch. Việc này ai thích làm thì làm. Phải, không làm nữa. Thôi nào. Các ngươi nói khẽ thôi. Cẩn thận vách có tai. Là người của phủ trấn Nam Hầu, đã sát hại Tiết Băng Tụ. Phải, thưa công tử, hiện vẫn chưa rõ. Chúng ám sát Tiết Băng Tụ là muốn giá họa cho Lý Vân Hà, hay là có cấu kết với thế lực của phủ trấn Nam Hầu và Ninh Vương. Phái người theo dõi chặt chẽ. Trẫm nghi ngờ phủ trấn Nam Hầu có điều mờ ám. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu thư, phu nhân đã về rồi. Ta đã rõ. Mẫu thân, Tinh Ngư xin thỉnh an người. Đừng gọi ta vậy. Ta không xứng làm mẫu thân của ngươi. Chiêu mộ rể hiền là việc trọng đại nhường ấy mà con cũng dám tự ý quyết định, chẳng hề bẩm báo lấy một lời. Ngươi vốn dĩ phải là mẫu thân của con mới đúng. Mẫu thân. Ôi chao, được rồi, đừng lay động nữa, hãy ngồi cho ngay ngắn. Biết lỗi rồi, lần sau không dám nữa. Còn có lần sau, ngươi định tìm mấy chàng rể ở rễ đây. Thôi được rồi, nương đã tường tận, ngươi chẳng muốn dâng cho trấn Nam Hầu phủ nạp thiếp, cớ sao ngươi lại? Xem tình cảnh hiện tại xem, chẳng những đắc tội với phủ trấn Nam Hầu, mà cả tên rể hiền của ngươi nữa lại vì phạm tội mà bị giam vào ngục tối. Ngươi xem bản thân ngươi đi, lại đi chọn hạng người gì thế này? Lý Vân Hà không phải như người nghĩ đâu, chàng tuyệt đối không hề sát hại ai cả. Con tin tưởng chàng ấy, con tin tưởng hắn. Dựa vào đâu mà con tin hắn, con? Ôi chao, chuyện cũ tạm thời gác lại đi thôi. Phải rồi, việc Chu gia ta bị tước bỏ tư cách cung phụng triều đình. Ngươi đã dò hỏi được tin tức gì chưa? Đã hỏi rồi. Chính là vị trong cung kia đã đích thân hạ chỉ bãi bỏ rồi. Ấy là tư cách cung tiến hưởng Vân Sa đó. Vậy thì, liệu chúng ta còn chút hy vọng nào chăng? Chớ nên suy tính nữa. Người bên chức tạo cục đã truyền lời, vụ việc hưởng Vân Sa lần này, Chu gia không bị đầy ải, đã là ơn huệ lớn lao của hoàng thượng rồi. Tiểu thư, tiểu thư, bên ngoài có một vị công tử cùng tiểu thư truyền lời muốn được diện kiến người. Triệu công tử, Triệu cô nương, hai vị đã tìm được cách cứu Lý Vân Hà rồi sao? Chu Tinh Ngư, Lý Vân Hà nói hắn đã bị cô hưu bỏ. Một kẻ rể hiền đã bị ruồng bỏ, cô còn bận tâm đến hắn làm chi? Ta, Chu tiểu thư, muốn cứu Lý Vân Hà chẳng khó gì. Chỉ là sao? Chỉ là việc cứu Lý Vân Hà và việc đưa Hương Vân Sa trở thành cống phẩm hoàng gia. Cô chỉ được chọn một trong hai. Chỉ được chọn một. Cơ hội chỉ có một lần. Hãy suy tính kỹ rồi hãy đáp. Sao mà náo nhiệt thế này? Đang đợi ta sao? Lý Vân Hà. Huynh ra rồi. Thái thú có làm khó huynh không? Huynh có bị thương ở đâu không? Không có. Nàng xem, ta chẳng phải vẫn bình an vô sự đây sao? Cô gia, chẳng lẽ người đã vượt ngục rồi sao? Xuân Hương, cơm có thể ăn bậy, nhưng lời thì không được nói càng. Ta đây là dân lành tuân thủ phép nước. Sao có thể làm ra chuyện vượt ngục tày đình ấy chứ? Nếu không phải vượt ngục, sao người lại ra được? Chẳng lẽ người mọc cánh bay ra? Hừ. Mau đi bẩm báo với thái thú, ta có cách cứu Tiết Băng Tụ. In bộ đầu. Giờ hãy đưa ta trở lại phòng của Tiết Hoa Khôi ngay lập tức. Nếu không thì mọi sự đã muộn màng. Lý công tử, giữa chốn đông người thế này, ngươi bắt ta phải thả người sao?
Vả lại, Trấn Nam Hầu Thế Tử đang ở dưới lầu. Trấn Nam Hầu Thế Tử. In bộ đầu. Ngài có tin tưởng ta chăng? Việc này quả có điểm khả nghi. Chúng ta cũng là nhận được tin báo từ trước. Đi thôi. Vân Hà huynh, may mà có huynh. Nếu huynh không nhắc, ta suýt nữa đã quên mất. Mau đưa địa khế ra đây, của Tiên Tuyền lâu ấy. Đưa đây cho ta. Chẳng thể ngờ được, chỉ nhờ vài vần thơ, cứu được Tiết Hoa Khôi, lại có thể đoạt được Tiên Tuyền lâu, một cơ ngơi lớn nhường này. Sau này, đợi ta thoát khỏi danh phận rễ hiền nhà họ Chu, Lý Vân Hà ta tại Đại Càn này cũng coi như là kẻ có chút gia sản. Ý huynh là sau này huynh không về Chu phủ nữa sao? Tất nhiên là vậy. Đại trượng phu sinh ra giữa đất trời, há có thể mãi chịu kiếp ở nhờ. Huống hồ Lý Vân Hà ta cũng là bậc phú quý hiển vinh. Từ nay về sau chẳng cần phải nhìn sắc mặt Chu phủ mà sống nữa. Ta còn việc bận, xin cáo từ trước. Hả? Không phải, Tiểu Ngư cô gia xin hãy tự trọng. Ta tự trọng cái gì chứ? Tiểu Ngư, ta chỉ nói là không cần Chu phủ, chứ đâu có nói là không cần nàng. Vân Hà huynh, đại trượng phu lo gì không có thê tử. Ngươi vừa giúp thái thú bình ổn giá lương, lại tại Xuân Phong Cát trong buổi thi thơ mà đoạt giải Khôi Nguyên, cũng coi như đã có chút danh tiếng. Gia tư lại khá giả. Ngươi lại giúp Chu gia làm biết bao nhiêu việc, cớ sao phải nhìn sắc mặt kẻ khác mà hành sự? Chẳng sai. Theo ý ta thì ả ta vốn là kẻ mắt mù tâm tối, tham lam vô độ. Ta thấy ả chẳng xứng đáng với ngươi chút nào. Mau rời đi thôi. Khoan đã. Sao nàng lại tới đây? Mau về đi. Buông ta ra, buông hắn ra. Các ngươi lui xuống trước đi, thật tốt quá. Lý Vân Hà không cần phải chết nữa. Tiểu thư, Tiểu Ngư. Phải rồi. Đại trượng phu lo vì thiếu thê tử, nhưng có những người là không thể phụ bạc. Tiểu Ngư. Mở cửa ra, ta biết nàng ở bên trong. Mở cửa. Cho ta vào. Quản gia, ta, Lý Vân Hà đây. Ồ, ngươi chính là kẻ đêm tân hôn lại ngủ ở chốn thanh lâu, tên rể hiền đó sao? Ta khinh. Ngươi chẳng phải đã bị hưu thư rồi sao? Còn tới Chu gia làm gì nữa? Ngươi nói gì vậy? Ta về nhà mình. Ta về nhà chẳng phải là chuyện đương nhiên sao? Lý Vân Hà, lã phu nhân đã hồi phủ. Hôn ước giữa ngươi và Chu gia đã hủy bỏ rồi. Ta biết là đã hủy bỏ. Ta tới Chu gia đâu phải là tìm ngươi. Đừng có tự mình đa tình. Ta muốn gặp Tiểu Ngư. Ngươi xem ngươi kìa, hết hiến kế cho thái thú Phượng Thành, ổn định dân tình, lại còn tại thi từ đại hội đoạt lấy khôi thủ, phô trương thanh thế. Giờ ngươi cũng đã là bậc thanh niên tài tuấn lừng danh rồi. Ngươi nói xem, tại sao cứ nhất thiết phải nương nhờ dưới mái hiên Chu gia làm gì? Ta không rảnh đôi co với cô. Ta muốn gặp Tiểu Ngư nhi. Quản gia, đóng cửa. Ta. Mở ra cho ta. Không mở cửa phải không? Được. Hôm nay nếu ngươi không mở cửa, ta sẽ chết ngay trước cửa này, không đi đâu cả. Thế tử, ngài, sao ngài lại ở Chu gia? Bản thế tử muốn ở đâu thì ở đó. Ngươi quản được sao? Lý Vân Hà, ân oán giữa ta và ngươi vẫn chưa xong đâu. Ta. Sao thế tử lại ở Chu gia? Không được, ta phải tìm lão phu nhân hỏi cho rõ. Này,
Dù ngươi có chuyện tày đình gì đi nữa, cũng không được vào. Hôm nay, ta nhất định phải vào trong. Tránh ra cho ta, tránh ra. Dừng tay. Cô gia, lão phu nhân cho mời. Chu Tinh Ngư, nàng vùng vẫy thì có ích gì? Chu gia cuối cùng cũng sẽ nằm trong tay bản thế tử mà thôi. Thế tử, Chu Tinh Ngư này dù có kiên cường đến đâu, cũng chỉ là con gái nhà thương nhân. Vả lại, loại gấm hưởng vân sa này đã bị tước bỏ tư cách cống phẩm hoàng gia. Chu gia chẳng mấy chốc sẽ trở thành một con chó hoang ngoài đường phố. Cớ sao ngài nhất định phải là nàng ta? Ngươi thì biết gì chứ? Thái thú Phượng Thành lần này mở rộng đường làm ăn, chiếu cáo khắp chốn. Lý Vân Hà, kẻ xuất thần hàng vi kia, tại thi hội lần này, hắn đã đem gấm hương vân rao bán, khiến họ vô cùng hứng thú. Chỉ tiếc là họ chỉ mặn mà với gấm hương vân của nhà họ Chu. Bởi vậy, muốn kiếm được bạc của họ, ắt phải thâu tóm được nhà họ Chu. Vả lại, kho lương của Trấn Nam Hầu Phủ hiện nay đã chất đầy ngũ cốc. Chỉ thiếu mỗi bạc. Phượng Thành này, nhà họ Chu là kẻ nắm giữ nhiều tiền mặt nhất. Có bạc mới có thể trang bị quân nhu, chiêu mộ binh mã, lương thực, quân bị, binh mã. Thứ mà Trấn Nam Hầu Phủ mưu cầu, hóa ra lại là Giang Sơn xã tắc đại càn. Thế tử, tính ra thì Lý Vân Hà ở rễ nhà họ Chu cũng đã khá lâu rồi nhỉ? Không biết với vị tiểu thư nhà họ Chu kia, Âu Dương phu nhân đã đích thân đánh tiếng với ta rồi. Tiểu thư nhà họ Chu nay vẫn còn là thân xử nữ. Chỉ đợi qua đêm nay, Lý Vân Hà sẽ bị đuổi khỏi nhà họ Chu. Đến lúc đó, bản thế tử có hàng ngàn vạn cách khiến thứ kiến cỏ hôi hám này phải biến mất khỏi nhân gian. Vạn bối bái kiến nhạc mẫu. Chu phu nhân. Vạn bối bái kiến Âu Dương phu nhân. Khoan đã, ta có vài câu hỏi muốn hỏi ngươi. Ngươi đáp xong chúng ta hãy bàn. Chuyện xưng hô lễ tiết cũng chưa muộn. Nếu phu nhân không muốn giao tiểu ngư cho ta, cứ việc nói thẳng, chẳng cần phải làm khó vãn bối thế này chứ. Láo xược. Lý Vân Hà, chẳng phải ngươi đã bị thái thú bắt vì tội giết người sao? Bẩm phu nhân, chuyện này là hiểu lầm. Tuy nhiên, ta đã nhờ vào trí tuệ mẫn tiệp của mình mà hóa giải được hiểu lầm này. Lão phu nhân cứ yên tâm. Xin hỏi Âu Dương phu nhân, vừa rồi thế tử Trấn Nam Hầu Phủ đến Chu gia, có việc gì vậy? Ngươi còn mặt mũi hỏi ta ư? Ngươi mới vào ở rễ Chu phủ mấy ngày, đêm tân hôn lại ngủ lại thanh lâu, sau đó lại cùng đứa nha hoàn liếc mắt đưa tình. Thật là thể thống gì? Nhắc đến nha hoàn, Lý Vân Hà lần này đến đây chính là vì chuyện này. Ngươi đi gì đây? Chắc hẳn chuyện vãn bối ở bên ngoài, lão phu nhân đã sớm nghe nói. Tuy ta đã bị Chu phủ từ hôn, nhưng vẫn muốn cùng Chu phủ kết một đoạn thiện duyên, mong lão phu nhân có thể thành toàn. Chuyện của ngươi, ta quả thật có nghe nói. Đối đáp thắng được, thế tử Trấn Nam Hầu lại hiến kế cho thái thú ổn định giá lương thực tại thi hội Xuân Phong Cát áp đảo Tân Khoa Trạng Nguyên. Chuyện bị quan phủ bắt giữ này, với danh tiếng của ngươi ở Phượng Thành hiện nay làm con rể của Chu phủ đã là quá đủ rồi. Tuy nhiên, ngươi thật sự muốn bỏ qua tiền đồ sáng lạng để chuộc thân cho một nha hoàn sao? Lý mỗ ta nhất ngôn cửu đỉnh, lời nói như đinh đóng cột, tuyệt không hai lời. Được, quả là người trọng tình trọng nghĩa. Thôi được, nếu hôn ước giữa ngươi và Chu phủ đã giải trừ, chỉ là một nha hoàn mà thôi, chuyện này ta chấp thuận. Đa tạ lão phu nhân thành toàn. Vậy thì, Ninh lão phu nhân, hãy gọi Tiểu Ngư Nhi ra đây. Tiểu Ngư, ngươi chắc chắn Chu phủ có nha hoàn tên Tiểu Ngư sao? Lão phu nhân, ngươi nói đùa, thật chẳng vui chút nào. Người đâu? Mau gọi tất cả gia đình và thị nữ trong phủ ra đây. Hết rồi. Tất cả đều ở đây. Không đúng. Tiểu Ngư đâu? Không quen.
Ngươi có thấy Tiểu Ngư không? Không quen, chưa từng nghe nói. Sao có thể? Tiểu Ngư nhà ta đi đâu rồi? Lão phu nhân, người ta muốn tìm chính là nha hoàn lớn lên trong Chu phủ, lại còn biết làm hương vân sa. Tiểu Ngư xinh đẹp đó. Ta khẳng định Chu phủ không có gia đình nào tên Tiểu Ngư cả. Nếu người không muốn giao Tiểu Ngư cho ta, người có thể nói thẳng. Cần gì phải lừa dối ta như vậy? Lý Vân Hà, tất cả nữ quyến trong Chu phủ đều đã cho ngươi gặp mặt rồi. Ngươi còn muốn ta thế nào nữa? Nếu người không giao Tiểu Ngư ra cho ta, dù có lật tung cả Chu phủ, ta cũng phải tìm nàng ra. Vô lễ. Ngươi coi Chu phủ của ta là nơi nào? Người đâu? Đuổi tên hỗn xược này ra ngoài. Lão phu nhân, nên nghe ta nói, Tiểu Ngư chắc chắn đang ở Chu phủ. Ngươi chỉ cần giao nàng cho ta, ta tuyệt đối sẽ không tìm nữa. Đúng là không biết điều. Buông ta ra. Buông ta ra. Cút. Này, này. Mở cửa. Chu lão phu nhân, tiểu thư, người hãy trả Tiểu Ngư Nhi lại cho ta. Ta nói cho người hay, ta sắp đắc thế rồi. Nếu người không trả Tiểu Ngư Nhi cho ta, ta sẽ không đội trời chung với Chu gia các người. Tiểu Ngư, Lý Vân Hà, ngươi đừng làm loạn nữa. Chu phủ đã hưu ngươi rồi. Ta biết mà. Lý công tử, bí của tiểu thư nhà ta là mời ngươi lập tức rời khỏi Chu phủ, bằng không chúng ta sẽ báo quan. Tiểu thư nhà các ngươi. Tiểu Ngư, chẳng lẽ nàng là Chu gia tiểu thư? Tiểu Ngư, ta... Lý công tử, Tiểu Ngư, phu nhân nhà ta đã gả tiểu thư cho Trấn Nam hầu thế tử rồi. Mời ngươi về cho. Trấn Nam hầu thế tử? Ván đã đóng thuyền. Tiểu thư nhà ta và ngươi đã không còn quan hệ gì nữa. Ngươi mau đi đi. Người cổ đại các ngươi đều là kẻ lừa đảo. Tiểu thư, cô gia đi rồi. Đi rồi sao? Đi rồi cũng tốt, khỏi phải dây dưa, ngày ngày lo sợ. Ta không hiểu, tiểu thư rõ ràng rất thích cô gia, tại sao lại muốn chàng đi chứ? Chẳng lẽ ngươi vẫn chưa nhìn ra sao? Lý Vân Hà rất ghét thân phận Chu gia tế tự này. Thậm chí sau khi đắc thế, việc đầu tiên chính là nhanh chóng rời khỏi Chu gia. Không phải vì chàng ấy nhầm biểu tiểu thư là người sao? Việc không đơn giản như ngươi nghĩ đâu. Lý Vân Hà khi mới đến Chu gia ra sao, ngươi đâu phải không biết. Nhưng vừa ký hưu thư chàng ấy dường như đã biến thành một người khác vậy. Khí chất hơn người, tài hoa xuất chúng. Ngươi thấy điều này có bình thường không? Nhưng tiểu thư, dù cô gia có trở thành thế nào, với dung mạo, gia thế, tính cách của tiểu thư hoàn toàn xứng đôi với chàng. Ngươi không hiểu đâu. Tiểu Ngư, lát nữa, nàng hãy ngồi thẳng lại. Ngồi cách xa ta một chút, bởi vì ta sắp bắt đầu điển rồi. Đồng là người cùng cảnh ngộ, gặp nhau hà tất phải quen biết. Đừng lo phía trước không tri kỷ. Thiên hạ ai mà chẳng biết quân. Chuyện này xưa nay khó vẹn toàn. Chỉ mong người Trường Cửu ngàn dặm cùng ngắm trăng. Xuân Hương, ngươi có hiểu sự vĩ đại của những bài thơ Lý Vân Hà vừa đọc không? Ta không biết chữ nhiều. Chẳng thấy sao? Nước Hoàng Hà từ trời đổ xuống, chảy ra biển không trở lại.
Tài tình của Lý Vân Hà cũng như nước Hoàng Hà từ trời đổ xuống vậy. Tin tức về thi hội thơ ca vừa lan truyền, ắt ắt sẽ vang danh khắp Đại Càn, từ nay thăng tiến như diều gặp gió. Còn Chu gia mất đi tư cách cống phẩm hoàng thất, sau này sẽ chẳng còn cách nào đối đầu với Trấn Nam hầu phủ nữa. Ta và hắn định sẵn là người của hai thế giới, sớm ngày hòa ly, ắt sẽ vẹn cả đôi đường. Này, Lý Vân Hà, ngươi có chuyện gì vậy? Món sữa tươi 2 lớp của ngươi không làm nữa sao? Bên ngoài nhiều người hỏi thăm lắm đó, không có tâm trạng. Chuyện kiếm tiền mà ngươi cũng không có tâm trạng ư? Một tòa tiên tuyền lâu đã khiến ngươi no đến vậy rồi sao? Dáng vẻ này chẳng giống ngươi chút nào. Ta đã bị Chu gia đuổi ra khỏi cửa rồi. Ngươi tuy đã sớm bị Chu gia hưu bỏ, nhưng chẳng phải bấy lâu nay vẫn an ổn ở lại đó sao? Nay đột ngột bị đuổi đi, họ rốt cuộc có ý đồ gì? Ta nhớ Tiểu Ngư rồi. Tiểu Ngư? Đí ngươi là nha hoàn ở Chu phủ, vẫn luôn theo hầu bên cạnh ngươi đó. Chẳng lẽ là ngươi muốn thay nha hoàn Chu phủ kia chuộc thân nên mới bị đuổi ra khỏi cửa? Ta... Chuyện này trong chốc lát ta khó lòng phân trần cùng ngươi cho tường tận. Nếu Chu gia không chịu thả người, vậy thì việc này cũng chẳng dễ bề giải quyết. Dù Chu phủ này đã không còn như xưa, nhưng lạc đà gầy vẫn hơn ngựa béo. Nếu ngươi cứ ngày ngày bán xong bì nải, thì đến bao giờ mới chuộc được nàng mỹ nhân Ngư kia về đây? Ngươi nói phải lắm. Dù ta có bán xong bì nải cả đời, cũng khó lòng sánh được với Chu gia. Chẳng đặng, ta phải chấn chỉnh tinh thần, ta phải phấn chấn lên, ta phải kiếm tiền, ta phải xứng đáng với Tiểu Ngư. Kiếm tiền? Ngươi định làm thế nào đây? Ngươi không nhận thấy gần đây lượng người qua lại Phượng Thành rất đông sao? Chúng ta phải nắm bắt cơ hội này kiếm một món hời lớn. Được, ta ủng hộ ngươi. Lý Vân Hà, ngươi nói kiếm một món hời lớn, chính là chỉ việc vào hậu trù mổ cá ư? Ta biết ngươi mưu lược quỷ quyệt, kỳ kế vô song. Nhưng việc nấu nướng này, ngươi thật sự am hiểu sao? Các ngươi nào hay biết gì, cứ an nhiên thưởng lãm ta diễn trò là được rồi. Ca, huynh nói xem tên tiểu tử này rốt cuộc là từ xó xỉnh nào trong phủ Chu gia mà lôi ra vậy? Biết ngâm thơ, biết đối đáp, lại còn am tường đạo trị quốc nữa chứ, lại còn biết y thuật cứu người. Chẳng ngờ lại tinh thông, nhiều tài nghệ hoa mỹ đến vậy. Nếu ta hay biết, làm sao đến lượt Chu gia bọn họ cướp mất? Huynh trưởng kiến thức uyên thâm, những món này huynh đã từng thấy chăng? Chưa từng thấy, quả là chưa từng nghe qua. Đến rồi đây. Ôi chao. Thôi được, món đã tề tựu cả rồi, có thể dùng bữa. Những món này của ngươi, tên gọi là gì? Chắc chưa từng thấy bao giờ, chưa từng nếm qua phải không? Nào, thử xem hương vị ra sao. Dừng lại, những thứ này của ngươi trông đã chẳng ngon rồi, ta nào có ăn. Ngươi nếm trước đi. Nào, ngươi nếm trước đi. Không phải, đợi đã. Cái này không ăn được. Không phải, hai người nhìn ta như vậy là muốn làm gì? Câu này phải là ta hỏi ngươi mới đúng. Ngươi muốn làm gì? Thôi, ta sẽ thị phạm cho các ngươi xem. Ta nói cho các ngươi biết, nguyên liệu cao cấp thường được chế biến bằng phương pháp đơn giản nhất. Lẩu nước trong, từ từ nhúng vào. Từ từ nhúng vào. Tiếp theo là gì? Kèm theo nước chấm bí truyền của ta, làm từ hành, ngừng, tương đậu. Nếm thử đi.
Thế nào? Thật sự ngon. Ngon quá. Có muốn nếm thử không? Thần thần bí bí, làm cả buổi trời, chỉ là cá nấu nước trong. Đúng vậy, chỉ là cá nấu nước trong. Có gì lạ đâu. Được, các ngươi nói cá nấu nước trong thì là cá nấu nước trong vậy. Vậy thử món này xem sao. Gà hấp, cá giết rút xương, sườn hấp khô, ngỗng quay củi vải. Những món ngươi nói ta đều hiểu. Nhưng con cá này, làm sao mà rút xương được? Làm sao mà rút xương được? Tự nhiên là nhờ vào bản công tử tài nghệ dao thớt tinh xảo. May mà trước đây ta thích ẩm thực, đã theo các đầu bếp ngự thiện học hỏi không ít món ăn. Sau khi xuyên không, coi như có thêm một kỹ năng sinh tồn. Ôi chao, nói nhiều như vậy, có muốn nếm thử không? Nào. Ngon, thật sự ngon. Ngon. Vậy ta cũng nếm thử. Thế nào? Ngon quá. Ta nói này, cô nương, giữa ban ngày ban mặt thế này, ngươi ăn uống có thể đừng phát ra âm thanh như vậy không? Rất dễ bị người khác hiểu lầm đó. Ôi chao, ngươi đừng quản ta, thật sự rất ngon. Ăn nhiều vào. Phượng Thành tổ chức hội đua thuyền. Các thương gia giàu có khắp nơi tề tựu, vậy nên phải nhân cơ hội này cho ra mắt nhiều món ăn mới lạ, tinh túy, để danh tiếng của Tiên Tuyền Lâu lại càng vang xa hơn. Này, ta nói trước nhé, bữa cơm này của hai người không phải là ăn không đâu, lát nữa phải làm việc đó. Được, có việc gì cứ việc sai bảo ta. Ca ăn nhiều vào, lát nữa ca còn phải làm việc đó. Ăn nhiều vào. Nào, ăn sườn đi. Chào tiểu ca ca, đây là bán gì vậy? Chào ngươi. Chào ngươi. Sao ngươi không nói gì vậy? Đây là bán gì vậy? Chào ngươi. Tiểu ca ca, ngươi đang bán gì vậy? Bán thuốc chuột. Ngươi có mua không? Ngươi điên rồi sao? Hãy xem trẫm sẽ xử ngươi ra sao. Khách qua đường, đừng bỏ lỡ. Vân Trác huynh đệ, huynh đang niệm kinh ở đây sao? Khách khứa đều bị huynh đuổi chạy hết rồi. Phải phấn chấn lên chứ. Nào, thay bằng cái này. Thử xem. Hô một lượt xem nào. Ngon miệng mà chẳng đắt đỏ, giá cả phải chăng? Ngon miệng mà chẳng đắt đỏ, giá cả phải chăng? Yếu chưa? Lại một lần nữa. Ngon miệng mà chẳng đắt đỏ, giá cả phải chăng? Ngon miệng mà chẳng đắt đỏ, giá cả phải chăng?
Phải vậy chứ? Phấn chấn lên. Đồ tạp chủng. Trẫm đường đường là đại càn hoàng đế, ngươi lại bắt trẫm ra cửa chiêu đãi khách khứa sao? Ngươi có tin ta sẽ thiến ngươi rồi đưa về cung không? Ngon miệng nhưng rất đắt, giá cả lại chẳng phải chăng. Ngon miệng nhưng rất đắt, giá cả lại chẳng phải chăng. Chào mừng quý khách đến với Tiên Tuyền Lầu. Hoan nghênh, nên mời lên lầu 2. Sao vậy? Bữa ăn của nhân viên Tiên Tuyền Lầu chúng ta không ngon sao? Ta thấy ngươi có vẻ uể oải lắm. Cái dáng vẻ này của ngươi có giống người đón khách không? Đến bà lão 80 tuổi còn lanh lẹ hơn ngươi. Ngươi cái gì mà ngươi? Động tác phải nhanh nhẹn, thái độ phải đoan chính, nụ cười phải tự nhiên. Chào mừng quý khách đến với Tiên Tuyền Lầu. Ngươi xem, học rồi sẽ biết thôi. Chào mừng quý khách đến với Tiên Tuyền Lầu. Chào mừng quý khách đến với Tiên Tuyền Lầu. Chào mừng quý khách đến với Tiên Tuyền Lầu. Hoan nghênh, nên mời lên lầu 2. Phải vậy chứ? Sau này cứ theo chuẩn mực này mà làm. Hai ngươi làm rất tốt, đáng được khen ngợi. Sao lại đông người thế này? Lý Vân Hà, ngươi điên rồi sao? Ngươi la hét cái gì vậy? Ta nói khách khứa đã đầy cả rồi. Ngươi còn bắt khách đứng ngoài cửa xếp hàng làm gì? Con nha đầu ranh ma này, ngươi hiểu cái gì? Càng nhiều người xếp hàng, chứng tỏ việc làm ăn của chúng ta càng tốt. Nhưng dù có vậy, ngươi cũng không thể để vương công. Để lão vương ra cửa làm mồi nhử cho ngươi chứ. Việc của ta vốn dĩ là hắn phải làm. Việc của ngươi vốn dĩ là hắn phải làm. Vậy trước đây ngươi ở Tiên Tuyền Lầu làm gì? Ăn không ngồi rồi sao? Bổn công chúa là cành vàng lá ngọc, đương nhiên là ở Tiên Tuyền Lầu tiêu dao tự tại, vui chơi thỏa thích. Ta làm gì trước đây thì ngươi quản làm gì. Dù sao thì việc đón khách này ai thích làm thì làm. Ngươi vẫn nên làm việc cho tốt đi. Tối nay ta sẽ đưa ngươi đi xem ca nhạc. Ca nhạc? Đó là gì? Dù sao thì đến tối sẽ biết. Chắc chắn sẽ rất vui. Được rồi, vậy ngươi nhớ đưa ta đi đó. Nhớ đó, khi đón khách phải thái độ đoan chính, nụ cười tự nhiên. Biết rồi. Chào mừng quý khách đến với Tiên Tuyền Lầu. Ôi trời đất ơi! Ngày đầu tiên đã thu về 300 lượng. Cứ đà này, chẳng phải mỗi tháng sẽ kiếm hơn vạn lượng sao? Ôi, hỡi trời cao! Một ngày 300 lượng. Một tháng là 3 vạn. Một năm là 300 vạn. Tiên Tuyền Tử Lâu của chúng ta kiếm được nhiều bạc đến thế sao? Này con nhóc, cách tính toán này là ai dạy ngươi vậy? Đừng nhìn ta chẳng hề dạy dỗ gì cả. Ta không có đứa muội muội ngốc nghếch đến thế. Ca nói năng với muội muội mình như vậy sao? Được rồi, đừng cãi vã nữa. Này, các tiểu nhị, mau lại đây cả đi. Tin rằng chư vị vừa rồi đều đã nghe rõ. Ngày đầu khai trương đã đại thắng, thu về 300 lượng. Mong chư vị giữ vững tinh thần, nghênh đón ngày mới, có được không? Được. Nào, hãy nhắc lại khẩu hiệu của chúng ta. Khẩu hiệu là ăn ngon ngủ kỹ, ngày ngày nỗ lực, ngày ngày ăn tiệc, mỗi ngày đều phải có vàng, ngủ ngon. Dừng, cái gì thế này? Khẩu hiệu của chúng ta là phát triển lớn mạnh, tạo dựng huy hoàng. Nào, đọc theo ta. Khẩu hiệu của chúng ta là phát triển lớn mạnh, tạo dựng huy hoàng. Tốt, rất tốt. Lý Vân Hà, buổi diễn sướng ngươi hứa với ta đâu? Ngươi không nhắc ta suýt nữa quên mất. Ta có một khúc ca này. Mọi người cùng học theo ta. Gạt bỏ hết thảy mọi ưu phiền, vui vẻ đón chào những niềm vui. Người thương ơi, người thương hỡi, hãy cùng ta. Ca. Sao muội có điềm báo chẳng lành thế này? Ta cũng vậy. Gạt bỏ hết thảy mọi ưu phiền, vui vẻ đón chào những niềm vui. Người thương ơi, người thương hỡi, hãy nhìn lại đây.
Người thương hỡi, hãy nhìn lại đây. Mỹ vị nơi đây thật tuyệt vời. Gạt bỏ hết thảy mọi ưu phiền. Vui vẻ đón chào những niềm vui. Người thương ơi, người thương hỡi, hãy nhìn lại đây. Mỹ vị nơi đây thật tuyệt vời. Gạt bỏ hết thảy mọi ưu phiền. Gạt bỏ hết thảy mọi ưu phiền. Vui vẻ đón chào những niềm vui. Người thương ơi, người thương hỡi. Buổi diễn sướng. Đúng vậy. Buổi diễn sướng này, tại sao ta không tự mình tổ chức chứ? Hiện tại, ta cũng coi là nhân vật có tiếng tại Phượng Thành. Nếu đặt vào thời hiện đại, thì chính là một đại võng hồng. Đến lúc đó, tìm vài người tùy ý tập luyện một chút. Mở một buổi diễn sướng chẳng phải là chuyện nằm trong tầm tay sao? Chỉ cần ta tuyên truyền chu đáo. Đến ngày hội đua thuyền, chắc chắn sẽ có rất nhiều người đến xem. Tiểu Ngư chắc chắn cũng sẽ đến góp vui. Đến lúc đó, ta lại kể một câu chuyện đầy cảm động, tạo cho nàng một bất ngờ nho nhỏ. Khi ấy, Tiểu Ngư chẳng phải sẽ cảm động, rưng rưng lệ rơi. Chỉ hận không thể gả ngay cho ta sao? Bí của ngươi là Lý Vân Hà vẫn còn ở Tiên Tuyền Lâu kéo mọi người cùng ca hát. Vâng, thế tử. Thật là vô lý. Thế tử, ta mang đồ ngon đến cho người đây. Xin người nguôi giận. Nào, xin người nếm thử món này, mùi vị tuyệt hảo. Thế tử, thế nào ạ? Món này quả thực rất hợp khẩu vị của bổn thế tử. Ta đã nói rồi mà, nhiều người xếp hàng mua như vậy, mùi vị chắc chắn không tệ. Mua ở đâu vậy? Tiên Tuyền Lâu. Tiên Tuyền Lâu. Ngươi nói món này, chẳng lẽ là do Lý Vân Hà kia làm ra sao? Đúng. Tiên Tuyền Lâu không phải. Thế tử thứ tội. Tiểu nhân thật sự không biết Tiên Tuyền Lâu này là của cái tên tạp chủng Lý Vân Hà kia làm ra đâu à. Hắn cũng chỉ có chút tài mọn đó thôi. Long nhị. Thế tử, Tiên Tuyền Lâu là sản nghiệp của Lý Vân Hà. Phải làm gì? Thế tử nếm thử nữa đi. Nếm thử đi mà. Đừng lấy đi. Tiên Tuyền Lâu các ngươi làm cái thứ gì vậy? Dở tệ. Trưởng quầy, không hay rồi, dưới lầu có người gây sự. Gây sự? Đi, đi xem sao. Tiên Tuyền Lầu các ngươi có biết nấu ăn không vậy? Không biết thì đừng có mở quán. Người này khẩu vị thế nào vậy? Tay nghề đầu bếp của Tiên Tuyền Lầu này là đỉnh nhất toàn Phượng Thành đó. Đúng vậy, đặc biệt là mấy ngày nay, món mới ra mắt. Ngon đến mức ta đã cắn vào lưỡi mấy lần rồi. Một mình một ngựa dám đến gây sự. Xem ra người này không phải dũng cảm thì cũng là hung hãn. Thôi được, ngươi đi làm việc đi. Vị khách quan này, ta là trưởng quầy Tiên Tuyền Lầu, Lý Vân Hà. Không biết những món ăn này có điều gì không vừa ý sao?
Ngươi chính là con rể ở rể nhà họ Chu, Lý Vân Hà sao? Món ăn của ngươi, ta ăn không quen. Mau đi đi, mau đi đi. Vậy thì, vị đại gia này, có ý gì? Quán nát của ngươi đừng mở nữa. Nếu ta không đóng thì sao? Tiểu nhị, bảo ông chủ của ngươi đừng có hồ đồ nữa. Người này không thể chọc vào đâu. Người này là Long Nhị, nổi tiếng là giỏi đánh đấm. Nếu như xảy ra xung đột với hắn, ông chủ của các ngươi sẽ chịu thiệt đó. Long Nhị này đã sớm đầu quân cho Trấn Nam Hầu Phủ rồi. Tiên Tuyền lầu các ngươi không thể chọc vào đâu. Tốt nhất là bồi thường cho hắn chút tiền để mọi chuyện êm đẹp đi. Thì ra là Long Nhị gia. Đã lâu không gặp, đã lâu không gặp. Tiểu tử đã biết uy danh của Long Nhị gia rồi. Không sớm đóng cửa là muốn ăn đòn sao? Long Nhị gia, ta nói trước lời khó nghe. Nếu ngươi muốn đến Tiên Tuyền lầu này gây sự, ế rằng ngươi đã tìm nhầm chỗ rồi. Ta đã tìm rồi. Sao lại không vui? Có bản lĩnh thì cùng ta lên lôi đài đấu một trận. Vòng vo mãi. Thì ra là muốn ta lên lôi đài ư? Đừng nói lời thừa thãi. Dám hay không? Xem ra phủ Trấn Nam Hầu này đi đi lại lại cũng chỉ có bấy nhiêu chiêu trò. Cùng ngươi lên lôi đài cũng được, nhưng cũng cần có chút tiền cược chứ. Nếu ngươi thắng, ta, Long Nhị, nguyện làm trâu làm ngựa cho ngươi. Đao sơn hỏa hải cũng cam lòng. Nhưng nếu ngươi thua, nếu thua thì sao? Sẽ thế nào? Thế tử nhà ta nói, ngươi sống trên đời thật chướng mắt. Chết đi là tốt nhất. Tiểu thư, tiểu thư, tiểu thư, không hay rồi. Tiểu thư, ngươi chậm lại chút. Tiểu thư hoảng hốt như vậy làm gì? Thở đều rồi hãy nói. Tiểu thư, giờ ta có thể nói chưa? Đương nhiên, mau nói đi. Cô gia người, ngươi quên rồi sao? Giờ ta và Lý Vân Hà đã hòa ly rồi. Chàng ấy giờ không còn là rể hiền của Chu gia nữa. Không phải vậy. Tiểu thư, cô gia người đã chấp nhận lời thách đấu của Long Nhị. Họ sẽ quyết đấu trên lôi đài. Lại còn ký sinh tử trạng nữa. Cái gì? Chàng ấy đấu lôi đài với ai? Long Nhị chính là kẻ luôn theo sau thế tử Trấn Nam Hầu đó. Tiểu thư, ngươi đi đâu vậy? Tìm Lý Vân Hà. Đợi ta với. Nghe nói Lý công tử của Tiên Tuyền lầu sẽ đấu lôi đài với Long Nhị. Đi thôi, chúng ta đi xem thử. Ca ca, huynh nói Lý Vân Hà có phải điên rồi không? Hắn chỉ là một thư sinh, đấu lôi đài với Long Nhị làm gì? Muội lo lắng cho hắn như vậy, chẳng lẽ đã phải lòng hắn rồi sao? Ca ca, huynh nói bậy bạ gì vậy? Ta chỉ lo hắn bị Long Nhị đánh chết. Trong chốc lát, không tìm được người thú vị như vậy nữa thôi. Ca ca, Lý Vân Hà chắc chắn không thể thắng Long Nhị. Hay là huynh sai ám vệ ra tay, giết hắn trước đi cho rồi. Đừng lo lắng. Lý Vân Hà hắn túc trí đa mưu, chưa bao giờ làm việc gì mà không nắm chắc. Trận lôi đài lần này, rằng hắn có tính toán khác. Đã lên lôi đài rồi, lại còn là loại ký sinh tử trạng, thì có tính toán gì được chứ? Hơn nữa, huynh đừng quên, hắn là người của phủ Trấn Nam Hầu. Lục Kỳ Phong chỉ mong Lý Vân Hà chết sớm. Hắn thì hay rồi, cứ thế mà tự dâng mạng cho người ta. Nghe nói Long Nhị này say mê võ học, song quyền có thể khai bia nứt đá. Chẳng lẽ một quyền xuống, Lý Vân Hà này sẽ bị hắn đánh chết sao? Đúng vậy, Long Nhị này đích thực là cao thủ. Thật đáng tiếc, Lý Vân Hà này thật quá bốc đồng. Ngâm thơ đối phú, hắn quả thực vô song. Nhưng hắn chỉ là một thư sinh tay trói gà không chặt, làm sao có thể là đối thủ của Long Nhị? Công tử,
Kính thưa quý vị khán giả, kính thưa chư vị phụ lão hương thân, cùng toàn thể thân bằng cố hữu. Trận lôi đài hôm nay sẽ là cuộc đối đầu giữa Lý Vân Hà, chủ nhân Tiên Tuyền Lâu, và Long Nhị. Xin quý vị hãy nhiệt liệt hoan nghênh hai vị anh hùng xuất hiện. Hay lắm! Tiếp theo đây, xin mời hai vị ký vào sinh tử trạng. Ngươi tưởng ta sợ ngươi sao? Chẳng phải còn quảng cáo chưa xong sao? Phải, đúng vậy. Nên cảm tạ Tiên Tuyền Lâu đã hết lòng tài trợ cho trận lôi đài này. Ngon miệng nhưng đắt đỏ, giá cả tuyệt đối không hề phải chăng. Muốn tìm món rau xào thơm ngon, hãy đến Tiên Tuyền Lâu. Ai? Tên tiểu tử này thật lắm trò, chẳng lúc nào chịu yên. Tránh ra, tránh ra, tránh ra, tránh ra, tránh ra, tránh ra. Thế tử mời ngồi. Làm ơn tránh ra một chút. Ca, huynh nhìn kìa. Lý Vân Hà, đừng ký. Ta biết ngay mà, tiểu ngư nhi của ta hôm nay sẽ đến. Lý Vân Hà, ngươi không muốn sống nữa sao? Cô gia đừng ký. Hôm nay nàng có thể đến. Xem ra nàng vẫn còn quan tâm đến ta. Ngươi có nghe không? Đó là sinh tử trạng đó. Ngươi không thắng nổi hắn đâu. Mau xuống đi. Ta hiểu rồi. Lý Vân Hà chấp nhận đấu lôi đài với Long Nhị, chủ yếu là để dụ Chu Tinh Ngư xuất hiện. Mạo hiểm tính mạng chỉ để gặp Chu Tinh Ngư một lần, có đáng không? Ta không biết hắn sẽ thắng Long Nhị bằng cách nào, nhưng ta biết hắn sẽ không thua. Trò hề đáng xấu hổ. Xem ra Lý Vân Hà đã hoàn toàn bị Chu gia ruồng bỏ. Không có Chu gia can thiệp, Long Nhị ra tay, Lý Vân Hà này chắc chắn sẽ chết. Chúc mừng thế tử. Khi kẻ ngáng đường này chết đi, tài sản của Chu gia và Chu Tinh Ngư sẽ đều là của thế tử, nằm trong tầm tay. Thế tử, có người mở sòng rồi, ngài có muốn tham gia không? Tỷ lệ cược thế nào? 1-20. Lý Vân Hà thắng 20 lần. Trạng Nguyên huynh không thử một phen sao? Trạng Nguyên huynh còn do dự gì nữa? Kết quả chưa biết mới gọi là đánh bạc, kết quả đã biết thì gọi là đầu tư. Cơ hội như thế này không có nhiều đâu. Vậy thì ta sẽ đặt cược toàn bộ tiền dưỡng lão và tiền cưới vợ của ta, kiếm được chút nào hay chút đó. Thế tử không mua một chút sao? Đây là kèo chắc thắng mà. Trận đấu do ta tự sắp xếp. Lẽ nào ta không biết Long Nhị chắc chắn thắng? Nếu ta có tiền, chẳng phải đã đặt cược hết rồi sao? Thế tử thật sự không đầu tư một chút sao? Trận đấu sắp bắt đầu rồi. Lý Vân Hà, nếu không phải vì ngươi, thế tử ta lần trước tích trữ lương thực đã sớm kiếm được bội tiền rồi. Chứ không phải như bây giờ, nghèo rớt mồng tơi. Sinh tử trạng đã ký. Vậy thì bây giờ trận đấu bắt đầu. Lý Vân Hà, ngươi không thắng nổi hắn đâu. Ngươi quay lại đi. Tiểu Ngư, có thể gặp lại nàng một lần trước khi chết. Ta đã mãn nguyện rồi. Long Nhị ra tay. Lý Vân Hà, ta xem ngươi chết thế nào.
Cẩn thận! Võ công gì đây? Vịnh Xuân, Điệp Vân Hà. Vịnh Xuân gì? Chưa từng nghe qua. Hắc hổ đào tâm. Đánh hắn đi. Thứ lỗi cho ta. Có ai có thể nói cho ta biết Long Nhị này đang làm gì không? Ngươi lên đánh hắn đi. Lên đi. Ăn ta một quyền. Long Nhị chẳng phải là tâm phúc của Lục Kỳ Phong sao? Sao hắn lại cùng Lý Vân Hà diễn trò ở đây? Ta đã biết tiểu tử này lại bày trò mới mà. Đại lôi này của cô gia sao lại khác với người khác vậy? Ca, Lý Vân Hà này chẳng lẽ đang đánh giả sao? Chắc là vậy. Từ tình hình hiện tại mà xét, hai người quả thật đã đạt được thỏa thuận nào đó. Nhưng ta không biết Lý Vân Hà đã đưa cho Trấn Nam Hầu Phủ những gì mà Trấn Nam Hầu Phủ lại cam tâm tình nguyện diễn vở kịch này cùng hắn. Chẳng lẽ là bí quyết chế tác hương vân sa? Lời ngươi nói cũng không phải không có lý. Nếu Trấn Nam Hầu Phủ nắm giữ được bí quyết chế tác hương vân sa, hoàn toàn có thể dựa vào thế lực độc chiếm toàn bộ Phượng Thành, nghề hương vân sa. Đến lúc đó, Chu phủ sẽ nhanh chóng suy tàn, thậm chí diệt vong. 5.000 lượng bạc ngươi nói, một phân cũng không được thiếu. Yên tâm đi, một phân cũng sẽ không thiếu của ngươi. Long huynh, giữa chúng ta thật sự không còn gì để nói sao? Ta phụng mệnh của Trấn Nam Hầu Thế Tử, muốn ngươi Lý Vân Hà không chết cũng phải tàn phế. Đến mức đó sao? Thù oán gì mà lớn vậy? Thế tử đã để mắt đến Chu gia, ngươi lại trở thành con rể ở rể của Chu gia, lại còn 3 lần 7 lượt phá hoại kế sách của Thế tử. Ngươi nói ngươi có đáng chết không? Nhưng ta đã bị hưu rồi, đã không còn là con rể ở rể của Chu gia nữa. Vậy Lục Kỳ Phong vì sao còn dây dưa không dứt với ta? Ân oán giữa ngươi và Thế tử ta không quản được. Ta hiểu rồi. Ngươi có suy nghĩ của riêng mình. Nói xem. Quả nhiên không hổ là Lý Vân Hà, người đã khiến Trấn Nam Hầu Thế Tử nhiều lần phải chịu thiệt. Nếu ngươi đã nói thẳng như vậy, vậy ta cũng xin nói thật. Phượng Thành năm nay mưa lũ, nhiều nơi chịu thiên tai. Ta theo Thế Tử làm việc nhiều năm, lần này quê hương gặp nạn, ta vốn muốn cùng Thế Tử lấy tiền cứu trợ, nhưng Thế Tử lại lấy tất cả tiền đi đầu cơ lương thực giá cao, thậm chí còn ra lệnh cho ta cũng phải đổ hết tiền vào đó. Chuyện sau này ngươi cũng rõ rồi. Giá lương thực sụt giảm, trong phủ hầu hiện giờ chất đầy, lương thực giá cao không bán được. Toàn bộ phủ hầu đào bới khắp nơi, cũng không tìm ra một lượng bạc nào. Trấn Nam Hầu Phủ đến một lượng bạc cũng không còn. Nói đi, ngươi muốn bao nhiêu? 3.000 lượng. Lý Vân Hà, ngươi chớ có mặc cả với ta. 3.000 lượng bạc là mức giá chót của ta. Ngươi đã lo liệu cho Chu gia bao nhiêu việc, chút tiền này chắc chắn không thiếu được. Nếu bất đắc dĩ, ngươi hãy bán Tiên Tuyền Tửu Lầu này đi. Số tiền này chắc hẳn đã đủ rồi chứ. Tiên Tuyền Tửu Lầu này ta tuyệt nhiên sẽ không bán đi. Sao vậy? Vậy thì không còn gì để bàn nữa rồi. Ngươi vội vàng gì? Chẳng phải chỉ là tiền thôi sao? Vậy ngươi có thể đưa bao nhiêu? Chỉ cần ngươi làm theo lời ta nói, trong vòng 1 canh giờ, ta sẽ đưa cho ngươi 5.000 lượng bạc. 5.000 lượng bạc.
Đánh lừa bịp, trả tiền lại, trả tiền lại, trả tiền lại, trả tiền lại cho ta, trả tiền lại, trả tiền lại. Nếu cứ đánh như vậy nữa, để rằng 18 đời tổ tông đều sẽ bị mắng cho tan nát mất thôi. Ta e là cũng vậy. Vậy thì đến đây thôi. Bàn cái gì vậy? Trả tiền lại. Bà nội ta ra trận, còn đánh hay hơn bọn chúng. Đánh lừa bịp, trả tiền lại, đi đi. Lên đi, ngươi đứng dậy đi. Ngươi đang đánh cái gì vậy? Bế hắn lên đó. Mau. Nhanh lên, trả tiền lại. Trấn Nam Hầu Phủ và Lý Vân Hà cấu kết với nhau, lừa gạt tiền mồ hôi xương máu của chúng ta. Ta muốn trả tiền lại. Trả tiền lại, trả tiền lại. Bồi thường, bồi thường, bồi thường. Việc đánh bạc này thật là khoái trá. Đặt cược vào chúng ta 1.000 lượng bạc 20 lần. Vậy thì chính là 2 vạn lượng bạc. Bồi thường, bồi thường. Lý Vân Hà thắng. Bồi thường. Bồi thường, bồi thường. Lý Vân Hà, không ổn rồi, hắn bị thương rồi. Xuân Hương, mau đi tìm thầy Lang. Vâng. Lý Vân Hà chẳng lẽ lại đang diễn trò sao? Diễn trò gì chứ? Mau lên. Chuyện gì vậy? Không sao, không sao. Bồi thường, bồi thường. Quạt, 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 quạt cái gì mà quạt? Bồi thường còn không mau trả lại cho ta. Bồi thường, bồi thường. Thế tử, thần có lỗi. Long Nhị có lỗi với ngài. Long Nhị, ngươi thể hiện thật là hay. Cút về. Đồ vô dụng. Cẩn thận. Lý Vân Hà, ngươi thế nào rồi? Vẫn ổn chứ? Lý Vân Hà, ngươi bây giờ cảm thấy thế nào? Lý Vân Hà, ta sao lại cảm thấy ngươi đang giả bộ vậy? Ta sao lại nhớ rằng ta không sắp xếp ngươi đi làm cái đám khuấy động không khí gì chứ? Ngươi giờ hành sự không lo làm việc tử tế, chạy đến đó làm gì? Còn đứng đó làm gì? Mau đi làm việc đi, ngươi chẳng phải bị thương rồi sao? Ta có thuốc đây. Cái này trị bách bệnh. Ngươi mau uống đi. Mấy viên thuốc này chỉ được nuốt vào miệng, không được giữ trong tay. Ai da, yên tâm đi, thuốc này không độc, mau dùng đi. Đồ ngốc nghếch này, sao lại không hiểu chuyện đến vậy? Chẳng lẽ không nhìn ra ta đang muốn đuổi nàng đi sao? Cứ phải làm những chuyện này vào lúc này sao? Nếu Triệu cô nương đã đưa thuốc cho ngươi, thì ngươi cứ dùng đi. Ta dùng thuốc gì chứ? Ta vốn dĩ đâu có bị thương. Ngươi không bị thương. Ta biết ngay ngươi giả vờ mà. Lý Vân Hà, ngươi dám lừa gạt chúng ta. Không phải, các ngươi nghe ta giải. Không phải, nghe ta giải thích. Vừa rồi tình thế cấp bách, Long Nhị nhất định phải thua. Nhưng mà, thế tử Trấn Nam Hầu Phủ lại có mặt ở đó. Nếu Long Nhị cứ thua như vậy, lát nữa hắn sẽ gặp rắc rối lớn. Cho nên ta chỉ có thể giả vờ bị thương, để cả hai bên đều có đường lui. Đó là lẽ thường tình. Ngươi giả vờ bị thương, tại sao ngươi không nói trước cho chúng ta biết? Lý Vân Hà, ngươi thật sự không bị thương. Ngươi là đồ vô lương tâm. Các tỷ muội đánh hắn. Khoan đã, Lý công tử, nghe nói ngươi bị thương. Các ngươi cứ tiếp tục đi. Ta chẳng thấy gì cả. Tiết Hoa Khôi, nàng có chuyện gì thì cứ nói đi. Lý công tử, thiếp không có chuyện gì, chỉ là nghe nói chàng đã trở về nên đến thăm thôi. Thật ngại quá, thiếp đến không đúng lúc, đã làm phiền các vị rồi. Các vị cứ tiếp tục đi, thiếp xin cáo lui trước. Không, nàng đến rất đúng lúc. Ta và mấy cô nương này đang bàn chuyện, toàn là những chuyện không quan trọng. Tiết Hoa Khôi, nàng cũng không bị thương sao? Tiết Băng Tụ, sao nàng lại xuất hiện ở Tiên Tuyền Tử Lầu? Đương nhiên là Lý công tử đã sắp xếp cho ta dưỡng thương ở đây. Tiết cô nương, hai người sẽ không phải là đã... Ta và Lý công tử. Tiết Hoa Khôi, nếu nàng có chuyện gì
Thì cứ nói thẳng đi. Không biết ba vị cô nương có thể tạm lánh đi một lát không? Vậy các ngươi cứ trò chuyện đi, ta xin cáo lui trước. Ta phải theo dõi Tiết Băng Tụ này, đừng để nàng ta trước mắt ta dụ dỗ Lý Vân Hà đi mất. Ngươi còn đứng đây làm gì? Tiết Hoa Khôi, giờ nàng có thể nói rồi. Vì lần này ngươi có thể thoát khỏi hiểm cảnh mà sống sót, chắc hẳn không khó để đoán ra. Trên người ta có ẩn giấu vài bí mật chứ. Ta đối với bí mật trên người nàng không mấy hứng thú. Lý công tử không hứng thú, nhưng không có nghĩa là người khác cũng không hứng thú. Bí mật này nhất định phải nói cho chàng biết, càng sớm càng tốt. Được thôi. Lý công tử, thiếp thân trọng thương chưa lành. Lần này nghe tin chàng bị thương trên lôi đài sinh tử, vội vàng chạy đến, nên đã động đến vết thương cũ. Thiếp thân bây giờ cảm thấy thật yếu ớt. Nếu đã yếu ớt như vậy, chi bằng để bổn công tử giúp nàng xoa bóp vai. Lý công tử, người ta giờ thấy yếu ớt quá. Chàng ôm người ta một chút đi, người ta sợ ngã. Lý công tử, ba người các ngươi lén lút ở đây làm gì vậy? Ta chỉ là... Ta quay về lấy đồ. Chìa khóa của ta đâu rồi? Để ta tìm. Chúng ta cũng chỉ sợ huynh bị thương thôi mà. Đúng. Dù sao cũng là một mạng người. Nếu đã nói như vậy, ta còn phải cảm tạ hai vị rồi. Không cần. Lý Vân Hà, hay là huynh làm thêm vài món ăn để bồi bổ thận cho ta đi. Cái lưng này của ta 2 ngày nay có chút không được khỏe. Ngươi còn muốn bồi bổ thận sao? Đã đến rồi thì cứ ra hết đi. Vân Hà huynh, ta chỉ là vừa hay đi ngang qua. Đi ngang qua còn mang theo 2 ám vệ đi ngang qua, hợp lý thật. Lui xuống đi. Vâng. Còn có ai đi ngang qua nữa không? Ta nói các ngươi. Tiết Hoa Khôi đã nói rồi, không muốn công khai. Mở lòng ra một chút, để lại cho chúng ta một chút không gian riêng tư không được sao? Bụng ta đột nhiên không được khỏe. Đúng, buổi trưa ăn phải đồ không sạch. Vậy, ta xin cáo từ trước. Cáo từ? Đã đến rồi. Sao không ở lại thêm một lát? Biết đâu đông người một chút, rủi ro mà Lý công tử phải gánh chịu còn có thể ít hơn. Đây là một phong mật thư do tôn thừa tướng của triều đại này để lại trước khi lâm chung. Tôn thừa tướng là vị tôn thừa tướng Tam Triều Nguyên Lão, Lưỡng Đại Đế Sư đó sao? Lão nhân gia đã cưỡi hạc về Tây từ khi nào vậy? Mới đây thôi. Chết vì bị mưu sát. Trong phong thư này chứa gì vậy? Đi chiếu của tiên đế. Cái gì? Đi chiếu của tiên đế? Nói chính xác hơn, đây không chỉ là một phần di chiếu của tiên đế, mà còn có một phần chứng cứ về việc Ninh Vương những năm gần đây khắp nơi thù vét thuế bạc, chiêu binh mãi mã. Ninh Vương lại là ai vậy? Ninh Vương là đệ đệ của tiên hoàng, là thúc thúc ruột của hoàng đế đương triều. Ninh Vương lòng lan dạ sói. Đợi một chút. Ngươi để ta sắp xếp lại một chút. Trước hết, ta là con rể ở rể nhà họ Chu. Sau đó, ta vô tình đắc tội với thế tử Trấn Nam Hầu Phủ. Rồi sau đó, ta tham gia một buổi đấu thơ gì đó ở Xuân Phong Các. Rồi sau đó, vô duyên vô cớ, bị cuốn vào tranh chấp của đế vương. Nói chính xác hơn là như vậy. Xin lỗi nhé, làm phiền rồi, Vân Hà huynh. Nếu mọi người đã đến đông đủ rồi, chi bằng chúng ta cùng bàn bạc một chút, rồi hãy quyết định đi hay ở cũng chưa muộn. Vân Trác huynh. Huynh nói vậy là ý gì? Huynh tránh ra, đây là Phượng Thành, chứ nào phải kinh đô. Cuộc sống của ta vừa mới khởi sắc đôi chút. Ta không muốn mất mạng một cách vô cớ. Huynh tưởng Phượng Thành không ai trị được huynh sao? Trấn Nam Hầu Phủ đã sớm nhòm ngó huynh rồi, sẵn sàng ra tay bất cứ lúc nào. Huống hồ, với thế lực của Trấn Nam Hầu Phủ, việc tra ra huynh đã cứu Tiết Băng Tụ và giấu nàng ở Tiên Tuyền Lâu chỉ là vấn đề thời gian. Trấn Nam Hầu cũng có qua lại với Ninh Vương,
Theo tin tức ta có được, khả năng họ cấu kết với nhau. Ít nhất cũng 8 phần. 8 phần, vậy nên, huynh dù chọn bị Ninh Vương diệt trừ, hay bị Trấn Nam Hầu Phủ xử lý, cũng chẳng khác gì nhau. Huynh quả nhiên là huynh đệ tốt của ta, chỉ cho ta 2 con đường sáng, mà con đường nào cũng dẫn đến địa phủ. Tiểu Ngư, chuyện này không liên quan đến muội, muội đi trước đi, Thành Môn Thất Hỏa, Ương Cập Trì Ngư. Nếu Trấn Nam Hầu Phủ muốn thanh toán, Chu gia cũng khó thoát. Xin lỗi muội, Tiểu Ngư không nên kéo muội vào chuyện này. Nhưng muội cứ yên tâm, dù phải dốc hết sức, ta cũng sẽ bảo vệ muội chu toàn. Ta có một thắc mắc. Dù cho Ninh Vương đoạt lại được di chiếu của tiên đế, nhưng ngôi vị hoàng đế hiện nay đã có chủ rồi. Vậy thì đi chiếu của tiên đế trong tay Tiết cô nương chắc hẳn không còn ý nghĩa lớn nữa, phải không? Tôn thừa tướng trước đây cũng nghĩ như vậy. Hoàng đế đã kế vị, cho dù Ninh Vương có đoạt được di chiếu của tiên đế, ý nghĩa cũng không lớn. Bởi lẽ, khi tiên đế băng hà, Tôn thừa tướng đã từng trước mặt văn võ bá quan tuyên đọc di chiếu của tiên đế rồi. Vậy di chiếu này từ đâu mà có? Bản này là do Ninh Vương đưa cho Tôn thừa tướng. Cái gì? Nhưng hoàng thượng đã kế vị rồi. Vậy chiếu thư truyền ngôi của tiên đế chắc chắn đã được dùng rồi. Ninh Vương lấy đâu ra di chiếu của tiên đế để đưa cho Tôn thừa tướng? Ninh Vương làm gì có di chiếu của tiên đế? Bản này chắc chắn là giả mạo. Xem ra Ninh Vương đã quyết tâm mưu phản rồi. Lý Vân Hà, huynh đừng có nói bậy. Tin tức như vậy mà truyền ra sẽ bị chém đầu đó. Ta nào có nói bậy. Tiên đế băng hà, Tôn thừa tướng dựa vào di chiếu tuyên đọc trước mặt các đại thần, lệnh cho đương kim thánh thượng kế thừa đại thống. Giờ đây Ninh Vương tất nhiên cũng có thể tự mình viết một bản, nói rằng bản của Tôn thừa tướng năm xưa tuyên đọc là giả, bản của hắn mới là thật. Nhưng bản di chiếu này là giả. Nếu huynh là Ninh Vương, huynh đã quyết tâm mưu phản rồi. Huynh sẽ thừa nhận bản chiếu thư này của huynh là giả sao? Nếu thực sự muốn mưu phản, Ninh Vương chắc chắn sẽ nói chiếu thư kế vị của đương kim hoàng đế là giả mạo, buộc tội người đắc vị bất chính. Mà kẻ ấy mới chính là người được tiên đế chỉ định kế vị. Song dù là vậy, cũng chẳng thể giải thích vì cớ gì Ninh Vương lại phải truy tìm mật chiếu này. Hắn hoàn toàn có thể tự mình thảo một bản khác mà. Khoan đã, đợi chút. Ta bịt tai lại đây. Các người cứ tiếp tục đi. Mật chiếu này tất nhiên có diệu dụng của nó. Tiết Hoa Khôi, chắc hẳn nàng và Tôn thừa tướng vốn dĩ rất thân tình. Chuyện ta và Tôn thừa tướng thân thiết, người trong kinh thành ai mà chẳng rõ. Thực ra, ta chính là cháu gái của Tôn thừa tướng. Tôn thừa tướng là bậc lão thần trải qua 3 triều đại, nàng là cháu gái ruột của ông. Vậy mà lại lưu lạc đến chốn Phượng Thành, là một kỹ nữ lầu xanh sao? Xem ra, đêm mà Tôn thừa tướng nhận được mật chiếu này, cũng chính là lúc ông gặp nạn. Sao ngươi biết được điều đó? Ngươi là người của Ninh Vương. Ngạc nhiên cái gì? Nếu ta là người của Ninh Vương, ta đã chẳng phải lưu lạc đến nhà họ Chu làm rể hiền. Nếu ta là người của Ninh Vương, thì khi ở trước cửa phủ họ Chu, ta đã dạy cho Lục Kỳ Phong một bài học rồi. Ninh Vương quyền khuynh triều giả, với tài năng của ngươi mà theo hắn, quả thực chẳng cần phải chịu sự khinh miệt của Trấn Nam Hầu Phủ nữa. Vậy làm sao ngươi biết ông nội sau khi nhận được bức mật thư này liền bị sát hại? Chuyện này chẳng khó đoán. Có lẽ trong mắt Tôn thừa tướng, việc Ninh Vương tạo ra một bản di chiếu giả chính là muốn ép ông phải chọn phe. Vì thế Tôn thừa tướng không những từ chối Ninh Vương, mà còn định cáo giác hắn. Chỉ tiếc là Tôn thừa tướng đã xem thường âm mưu của Ninh Vương. Khi ông nhận được mật thư này, dù chọn đứng về phía nào, cũng đều là đường chết. Vậy nên, Ninh Vương đưa di chiếu cho Tôn thừa tướng, không phải để lôi kéo ông. Theo ta thấy, Ninh Vương chỉ muốn mượn tay Tôn thừa tướng để hợp thức hóa bản di chiếu giả này. Chính xác, Tôn thừa tướng là người được tiên đế chỉ định tuyên đọc di chiếu khi băng hà. Khi bản di chiếu này được truyền ra từ phủ thừa tướng, thì dù nó là giả, Ninh Vương cũng có thể đường hoàng nói rằng đó là thật, ta chẳng nghe thấy gì cả đâu nhé. Các người nói không sai. Trước lúc lâm chung, ông nội quả thực đã nghĩ đến điều này, nên mới dặn đi dặn lại rằng mật thư tuyệt đối không được rơi vào tay Ninh Vương. Tham cái lợi nhỏ, chịu cái họa lớn. Đáng lẽ ta không nên vì 500 lượng bạc kia mà tham gia cái đại hội thi thơ ở Xuân Phong Cát. Nói cho cùng, cũng tại ngươi là sao chổi, dính vào ngươi, thật khó mà thoát khỏi cái chết. Lý Vân Hà, huynh không được chết. Nàng yên tâm, xe đến trước núi Ắt có đường. Huống hồ,
Chúng ta hiện đang nắm giữ di chiếu. Ưu chết về tay ai vẫn chưa biết được đâu. Lý công tử quả là gan dạ, chẳng như Phượng Thành thái thú. Hay tin việc này, liền đêm khuya đưa ta ra khỏi phủ thái thú, sợ vướng vào nhân quả. Ngươi nói lời vô ích vậy. Việc này, đủ thấy thái thú là người cực kỳ thông minh. Giang sơn đổi chủ, triều đại thay ngôi, lần nào chẳng là tu la luyện ngục. Lý công tử, giờ đây ta và ngươi đồng thuyền cộng khổ, chỉ có thể trông cậy vào tài trí của Lý công tử. Xin hãy giúp ta tìm kế sách bấy. Ngươi đúng là sao chổi, hại người hại mình. Ngươi hung dữ chi vậy? Rõ ràng là ngươi đã trên thi hội đoạt giải, khiêu khích ta trước. Ngươi còn dám nói, nếu không phải ngươi cầm di chiếu này chạy lung tung, thì bọn ta đây đâu có bị cuốn vào. Ta không chạy, chẳng lẽ đợi người của Ninh Vương giết ta sao? Ninh Vương đang ở đây, đừng cãi nữa. Thôi được, nếu đã mọi người đều bị cuốn vào, chúng ta hãy cùng nhau bày tỏ ý kiến, nghĩ kế sách đi. Không phải, các ngươi nhìn ta làm gì? Ta chỉ là một kẻ bị ruồng bỏ, một tiểu tế. Ta nào có kế sách gì? Việc cấp bách hiện giờ là mau chóng truyền tin này đến tai hoàng thượng. Ninh Vương hiện nay đã quyền khuynh triều chính. Từ đó có thể thấy, hoàng thượng đương kim chẳng qua chỉ là một con rối. Vân Trác huynh từ kinh đô đến, chắc hẳn kiến thức rộng rãi. Theo huynh thấy, có cao kiến gì chăng? Ta chỉ là một thương nhân, chẳng có cao kiến gì. Ta thấy ngươi chính là một thương nhân có thế lực. Ban đầu chính là cứ nhất định bắt ta đi gặp Tiết Hoa Khôi, lại còn lấy Tiên Tuyền Lâu ra dụ dỗ ta, thậm chí còn dám nói rằng có thể khiến Hương Vân Sa trở lại làm cống vật hoàng gia. Nói lão già ngươi không có mưu đồ gì. Ta không tin. Phượng Thành gần đây chẳng phải sẽ tổ chức đại lễ sao? Nhân lúc đông người, chúng ta có thể truyền tin Ninh Vương mưu phản ra ngoài. Ngươi nghĩ gì vậy? Việc khởi binh mưu phản đâu phải chuyện nhỏ. Việc này một khi truyền ra, nếu Ninh Vương khởi binh, thì Phượng Thành chắc chắn sẽ bị tàn sát không còn một mống. Đúng vậy, chuyện này càng ít người biết càng tốt. Việc cấp bách hiện giờ là mau chóng truyền tin này đến tai hoàng thượng. Tiết cô nương, ngươi ở kinh thành chưa từng gặp hoàng thượng sao? Nếu có thể thấu đạt thiên ý, ta hạ tất phải từ kinh đô chạy về Phượng Thành. Với thân phận cháu của thừa tướng, ngươi cũng không thể thấu đạt thiên ý. Ninh Vương hiện nay đã quyền khuynh triều chính. Từ đó có thể thấy, hoàng thượng đương kim chẳng qua chỉ là một con rối. Chứ vì sao lại trầm mặc như vậy? Xét theo biến cố của Tiết cô nương, tình thế hiện tại chúng ta đang đối mặt lẽ rằng còn tệ hại hơn nhiều so với dự liệu. Trốn triều đình, bè phái kết cánh, chuyên quyền độc đoán. Ninh Vương nay đã chẳng còn là ngấm ngầm mưu phản nữa, mà là công khai soán vị. Bản di chiếu này, Ninh Vương tất sẽ đoạt được, và hắn sẽ loan báo khắp nơi rằng Tôn thừa tướng mưu đồ bất chính, tư tàng di chiếu. Cái gì? Ninh Vương hãm hại gia gia ta chưa đủ, còn muốn vấy bẩn, hủy hoại thanh danh một đời của người. Để rằng, ngay từ thuở ban đầu, đây đã là một mắt xích trong kế sách của Ninh Vương. Nếu di chiếu là giả, thì chẳng cần thiết phải trao cho Tiết cô nương. Khi Tiết cô nương không đem di chiếu dâng lên hoàng thượng, mà lại mang theo di chiếu một đường chạy trốn, thì tự nhiên sẽ có kẻ nghi ngờ, bản di chiếu giả này liệu có phải là thật chăng? Chiếu thư hoàng thượng dùng để kế vị, ắt sẽ có kẻ phỏng đoán, liệu có phải là giả chăng? Chẳng sai, ba người thành hổ, chúng khẩu đồng kim. Khi Ninh Vương một lần nữa đoạt được bản di chiếu này, thì giả cũng sẽ hóa thành thật. Đến lúc ấy, mưu phản cũng sẽ hóa thành, hoàng đế đoạt vị bất chính, Ninh Vương chỉnh đốn triều cương. Kế sách thật hiểm độc. Ninh Vương lại dám ngay dưới mí mắt hoàng thượng công khai ra chiêu hiểm độc. Vậy hoàng thượng chẳng lẽ không mảy may hay biết gì sao? Ninh Vương dám trắng trợn làm càng như vậy, ắt hẳn đã nắm chắc phần thắng trong tay. Xem ra phỏng đoán của ta không sai, hoàng thượng đương kim đã sớm trở thành một vị hoàng đế bù nhìn. Vậy chúng ta nên đứng về phe nào đây? Lý Vân Hà, ngươi ở đây luyên thuyên nửa buổi, vậy kế sách phá giải ở đâu? Ninh Vương mưu phản đã chẳng còn như vụ án tham quan ô lại thông thường. Kế sách lúc này chỉ có thể tìm cách thượng đạt thiên thính, và cược rằng hoàng thượng vẫn còn người tài có thể dùng. Nhưng Ninh Vương nắm giữ triều chính, ta ở kinh đô còn chẳng có kế sách nào thi triển được. Giờ đây
lại nên làm sao để truyền tin đây? Phượng Thành năm nay mưa lũ thành tai họa. Hoàng thượng đã hạ lệnh chẩn tai. Cách đây ít lâu, ta đã thấy không ít lương thực chẩn tai liên tiếp vận chuyển đến Phượng Thành. Nếu như có thể kéo dài thêm ít thời gian thì may ra có thể nghĩ cách nhờ người chuyển thư, nhờ người truyền tin. Qua ít thời gian nữa, Hoàng thượng quả thực sẽ phái người đến Phượng Thành. Người nào, làm việc gì? Ương Vân Sa của Chu gia đã bị bãi bỏ tư cách ngự cống. Hoàng thượng sẽ phái người đến Phượng Thành chức tạo cục tuyên bố tin tức này. Tiện thể tuyển chọn cống phẩm mới. Chọn lại cống phẩm. Nếu có thể khiến Hương Vân Sa một lần nữa được liệt vào hàng ngự cống của hoàng gia, để rằng sự việc có thể đón lấy bước ngoặt. Chỉ bằng kế sách này, các ngươi cũng muốn diện kiến hoàng thượng sao? Phải đó, bãi bỏ tư cách ngự cống, đó là do hoàng thượng đích thân chỉ định, muốn được tuyển chọn lại, để rằng khó như lên trời. Huống hồ, huynh làm sao có thể truyền tin? Đúng vậy, Lý Vân Hà, không phải ta không tin ngươi. Ngự sử do hoàng gia chức tạo cục phái đến, dù có cơ hội diện kiến hoàng thượng, nhưng làm sao ngươi biết hắn sẽ không theo phe Ninh Vương? Ta nào có nói sẽ dùng người để truyền tin, không dùng người. Vậy dùng gì để truyền tin? Thuế bạc. Thuế bạc. Thuế bạc quả thực liên quan đến quốc bản. Nhưng việc tuyển chọn cống phẩm mới thì có liên quan gì đến thuế bạc? Lý Vân Hà, ngươi nói là khắc chữ lên thuế bạc. Nhưng hoàng đế sẽ không tự mình đến kho bạc đếm bạc. Ngươi làm sao có thể khiến ngài ấy thấy được tin tức của ngươi? Chuyện này nói ra thì rất đơn giản. Nhi, thực, trụ, hành, y đứng đầu. Ương Vân Sa là cống phẩm của hoàng gia, mỗi năm liên quan đến số thuế bạc khổng lồ. Nếu lúc này muốn tuyển chọn lại cống phẩm hoàng gia, tin rằng miếng mồi béo bở này, các thương hộ hoàng gia xung quanh đều sẽ nhòm ngó. Vậy ý của ngươi là Ninh Vương sẽ nhòm ngó số tiền này? Nhưng Ninh Vương dù có nhòm ngó số tiền này thì có thể làm gì? Làm sao có thể biết động thái của số tiền này? Mấy ngày trước, xung quanh gặp nạn lũ lụt. Theo ta hiểu, giá lương thực cao nhất cũng chỉ tăng đến 260 văn. Nhưng thực tế, giá lương thực lại tăng đến 330 văn. Điều này cho thấy có rất nhiều tiền từ nơi khác đổ vào Phượng Thành. Vậy ngươi suy đoán Ninh Vương sẽ hành động ở Phượng Thành. Nhưng điều này có liên quan gì đến Hương Vân Sa? Nếu Hương Vân Sa trở lại làm cống phẩm hoàng gia, thì số tiền mà các thương hộ xung quanh dùng để lo lót tự nhiên sẽ quay về như cũ. Nhưng dù tiền hối lộ từ các nơi đổ về Phượng Thành có quay về các nơi, thì điều này có liên quan gì đến vụ án mưu phản của Ninh Vương? Vân Hà huynh, huynh nhìn ta làm gì? Tiểu Triệu, nếu suy đoán của ngươi không sai, Trấn Nam Hầu và Ninh Vương có cấu kết, thì Ninh Vương lần này mưu phản ở Phượng Thành, tự nhiên sẽ lôi kéo Trấn Nam Hầu. Mà tiền của Trấn Nam Hầu phủ mấy ngày trước vì đầu cơ lương thực, hiện tại một văn tiền cũng không lấy ra được. Nếu ngươi là Trấn Nam Hầu, ngươi sẽ làm gì? Khởi nghĩa phải có lương thực, cũng phải có tiền. Nếu ta là Trấn Nam Hầu, ta sẽ nhân cơ hội này mà vơ vét tài sản. Đúng vậy. Việc tuyển chọn cống phẩm, Phượng Thành hội tụ thuế bạc từ khắp nơi đổ về, chắc chắn sẽ bị Trấn Nam Hầu nhòm ngó. Nếu lúc này Ương Vân Sa được chọn lại làm ngự cống, thì số tiền này cũng sẽ quay về như cũ. Ninh Vương nếu muốn vơ vét số tiền này nữa, sẽ làm phân tán lực lượng tập trung. Ây quá! Thế lực của Ninh Vương phân tán sẽ tạo cơ hội cho triều đình đánh bại từng phần. Khi lương thực cứu trợ đến Phượng Thành và lễ hội đua thuyền được tổ chức, Ninh Vương chắc chắn sẽ đích thân tới Phượng Thành. Một là để lấy tiền, hai là để đoạt lại di chiếu. Đây sẽ là cơ hội duy nhất để chúng ta vạch trần và đánh bại Ninh Vương. Nhưng nếu người không tới, ấy là còn tùy vào Tiết cô nương vậy. Liệu nàng có nguyện ý tái xuất giang hồ, lộ diện hay không? Đanh tiếng trong sạch một đời của Gia Gia, vì thiên hạ thái bình. Tiểu nữ, chết có gì đáng sợ? Ta đã hiểu. Chúng ta sẽ đứng về phía hoàng thượng. Lý Vân Hà, sao huynh lại ở xưởng nhuộm? Mau lại đây. Nàng xem cái này. Thế nào? Để ta xem. Kỹ thuật Sa Vân Hương mới nhất này có đúng là được thực hiện theo đúng quy trình không?
Dù sao thì sắp tới, nó sẽ lại trở thành cống phẩm hoàng gia. Chất lượng và phẩm chất này tuyệt đối không thể lại lộn xộn như trước được. Còn nàng sẽ không phải là gần đây đều ở đấy chứ? Ta nhớ huynh từng nói với ta, chất lượng của lô hàng đầu tiên liên quan đến danh tiếng sau này. Cho nên, gần đây ta vẫn luôn ở đây trông coi. Ta đáng lẽ phải nghĩ ra sớm hơn, người có thể tự do ra vào Chu gia và nắm giữ kỹ thuật cốt lõi của Sa Vân Hương. Làm sao có thể là một người làm công nhỏ bé được? Tuy nhiên, ta không quan tâm nàng là Chu Tiểu Ngư hay là đại tiểu thư Chu gia. Đều là người mà Lý Vân Hà ta muốn cưới. Ta thấy Lý Vân Hà, ta thấy chàng có nhiều hồng nhan tri kỷ như vậy, hoàn toàn không cần thiết cứ mãi nhìn chằm chằm vào một mình ta. Ta nào có nhiều hồng nhan tri kỷ như vậy chứ? Sao lại không có? Có cần ta nhắc nhở chàng không? Ví dụ như Triệu Tử Giao cô nương, có khí chất, nên đẹp như tiên kia. Triệu Tử Giao, nàng ta vừa ngốc vừa đần, cửu chương còn không thuộc nổi. Cả vị Tiết Hoa Khôi kia nữa, nàng ta là cháu gái của thừa tướng, là giai nhân kinh thành đó. Chỉ là danh hiệu Hoa Khôi, được tạo ra để thoát khỏi vụ di chiếu giả mà thôi. Vậy thì ta biết, cô biểu muội ngốc nghếch của ta còn muốn gả cho chàng làm thiếp đó. Tống Hoài Cẩn, nàng ta thì khỏi nói, kiêu căng tùy tiện, hám lợi bợ đỡ. Ta còn chẳng thèm nhắc đến nàng ta. Trên thế gian này, khi ta bị bá tánh cả thành lên án, chỉ có nàng vì ta mà bôn ba lo lắng, thân tâm tiều tủy. Những điều này ta đều nhìn thấy hết. Ta nghĩ ta không tốt như chàng nghĩ đâu. Trong mắt ta, nàng là tốt nhất. Lý Vân Hà ta, phi nàng không cưới, nhưng mà mẫu thân ta đã chấp nhận lời cầu hôn của Trấn Nam hầu phủ rồi. Sao ta lại quên mất chuyện này chứ? Nàng đợi ta nhé, ta phải đi nói chuyện với lão phu nhân. Khoan đã, chàng định thuyết phục mẫu thân ta ra sao, để ta có thể giúp gia tộc họ Chu khiến Hương Vân Sa trở lại thành cống phẩm triều đình? Chừng đó đã đủ chưa? Vậy thì làm thế nào mới có thể khiến nó trở lại thành cống phẩm hoàng gia? Ta có tin tức mật báo, người của triều đình hiện đã đến Phượng Thành. Trước đó, chúng ta cần phải gấp rút chế tác ra một lô Ương Vân Sa thượng hạng. Triều đình, tin này có đáng tin không? Tin tức của bổn công tử là thật, không hề dối gạt. Đợi ta. Vậy thì quả thật phải mau chóng chế tác ra những tấm Hương Vân Sa này. Khiến Hương Vân Sa trở lại thành cống phẩm hoàng gia chỉ bằng ngươi thôi sao? Không sai. Người đâu? Đuổi hắn ra ngoài. Khoan đã. Ta muốn thỉnh lão phu nhân đừng quên, kỹ thuật cốt lõi của Hương Vân Sa của gia tộc họ Chu chúng ta chính là do ta phục hồi. Ngươi đang uy hiếp ta sao? Đâu dám. Ta chỉ muốn cho lão phu nhân một cơ hội để sắp xếp lại lời nói. Được. Nói xem ngươi nghĩ gì. Ôi chao, đứng cả ngày rồi, chân cẳng cũng hơi mỏi. Đơn ghế. Đa tạ. Bây giờ có thể nói được chưa? Sao đột nhiên lại thấy khô miệng khát nước thế này? Thế này mới phải chứ. Lý công tử, bây giờ có thể nói được rồi chứ? Lão phu nhân, ta từng tìm hiểu về kỹ thuật cốt lõi của Hương Vân Sa qua sách cổ và cả những buổi truyền trực tiếp Hương Vân Sa của gia tộc họ Chu ở Phượng Thành chúng ta. Sở dĩ có thể vang danh thiên hạ là bởi sự kế thừa kỹ thuật cốt lõi. Thế nhưng, vì kỹ thuật cốt lõi bị thất truyền, nên chất lượng sản phẩm của chúng ta mới trở nên không đồng đều, phẩm chất kém hơn, vì vậy mới bị tước bỏ tư cách cống phẩm hoàng gia. Tuy nhiên, một khi Hương Vân Sa bị tước bỏ tư cách cống phẩm hoàng gia thì cơ hội của Hương Vân Sa chúng ta cũng đến rồi đó. Những điều ngươi nói ta cũng biết. Không biết đối sách của Lý công tử là gì? Vấn đề đặc biệt thì phải đối đãi đặc biệt, giải quyết đặc biệt chứ. Lý Vân Hà, ta thừa nhận
Ngươi quả thật rất lợi hại, thậm chí có thể phục hồi kỹ thuật cốt lõi của Hương Vân Sa. Thế nhưng, muốn trở thành cống phẩm hoàng gia, không phải chỉ dựa vào chất lượng là có thể làm được. Hôm nay ta nói rõ ở đây. Nếu ngươi có thể khiến Hương Vân Sa trở lại thành cống phẩm hoàng gia, ta cam nguyện gả cho ngươi, làm thiếp. Không cần đâu. Làm thiếp thì không cần đâu. Ngươi không phải mẫu người của ta. Ta biết, ngươi chẳng qua là muốn cưới con gái ta làm vợ. Nhưng ngươi cũng biết, ta đã đồng ý lời cầu hôn của Trấn Nam Hầu Phủ rồi. Về phía Trấn Nam Hầu Phủ, lão phu nhân xin cứ an tâm, ta tự sẽ liệu bề giải quyết. Lần này ta đến đây, chỉ mong được một lời hứa từ lão phu nhân. Được. Lý Vân Hà, nếu ngươi có thể khiến Hương Vân Sa trở lại thành cống phẩm hoàng gia và giải quyết việc cầu hôn của Trấn Nam Hầu Phủ, ta sẽ ưng thuận gả Chu Tinh Ngư cho ngươi. Vậy thì, nhất ngôn cửu đỉnh, mong chờ tin tốt lành từ ngươi. Vậy là Ninh Vương đã đến rồi sao? Bẩm Hoàng thượng, đúng vậy. Theo tin tức mật thám báo về, Ninh Vương đã bí mật đến Phượng Thành. Hơn nữa, hãy nói, hơn nữa, tin tức truyền về còn nói, Trấn Nam Hầu cũng đã trở về từ quân doanh và đã thiết yến khoản đãi Ninh Vương. Ổn xược, Trấn Nam Hầu lão già này. Tiên đế đã phái hắn dẫn binh xây đập, chính là để ngăn hắn thường xuyên chiếm giữ Phượng Thành, kết bè kết phái. Không ngờ cuối cùng vẫn cấu kết với Ninh Vương. Hoàng thượng, Trấn Nam Hầu này đã gây dựng thế lực ở Phượng Thành nhiều năm, căn cơ vững chắc. Nếu hắn chọn đầu quân cho Ninh Vương, chúng ta đến lúc đó muốn an toàn thoát thân, e rằng hiểm nguy khôn lường. Kính mong Hoàng thượng sớm hạ quyết định, trở về kinh sư chủ trì đại cục. Đứng dậy đi. Vâng. Hoàng huynh, muội nghĩ Vương công công nói có lý. Hiện giờ vùng Phượng Thành đều là thế lực của Trấn Nam Hầu Phủ. Một khi hắn đầu hàng Ninh Vương, tình cảnh của chúng ta sẽ trở nên nguy hiểm khôn cùng. Không sao. Các ngươi sẽ không thật sự nghĩ rằng trẫm lần này rời kinh sư chỉ là để che mắt Ninh Vương, dụ rắn ra khỏi hang sao? Chẳng lẽ, Hoàng thượng, còn có hậu chiêu? Trẫm muốn mượn việc Phượng Thành lần này để phân định gian trung trong triều, quét sạch thế lực của Ninh Vương đang chiếm cứ triều đình, một mẻ lưới. Nhưng, không có nhân nhị gì cả. Trong triều ngoài nội đã bị Ninh Vương khống chế đường tấu sớ. Nếu trẫm lúc này hồi kinh, nhất định sẽ lại trở thành một vị hoàng đế bị che mắt, bị điều khiển. Hoàng huynh, vậy hậu chiêu của huynh là gì? Hậu chiêu của trẫm tự nhiên là tiểu tế của trẫm. Lý Vân Hà, công tử, Ương Vân Sa này quả không hổ danh là danh phẩm, truyền thừa mấy trăm năm của Phượng Thành. Mặc vào người nhẹ nhàng, thoáng mát, thật là dễ chịu. Công tử, ngài có thích không? Ta tự nhiên là thích, nhưng cần có nhiều người hơn nữa thích mới được. Chỉ dựa vào một mình ta, thật sự có thể khiến Hương Vân Sa trở lại thành cống phẩm hoàng gia sao? Chỉ dựa vào một mình ngươi tự nhiên là không đủ, cần mọi người cùng nhau nỗ lực. Xuân Hương, cứ rụt rè mãi thế, ra đây. Cô gia, ta thấy bộ y phục này hơi bó sát quá, chẳng phải là có phần thất lễ sao? Xoay một vòng xem nào. Tốt lắm, ta muốn chính là hiệu quả này. Nhưng ta cứ cảm thấy bộ y phục này không cần ngươi cảm thấy, mà là ta cảm thấy. Đây là bản công tử đặc biệt dành cho ngươi, kiểu dáng ta đã thiết kế. Xuân Hương, Lý công tử nói rất phải, nàng khoác lên mình bộ y phục này, dáng vẻ yêu kiều sẽ hiện rõ mồn một. Nếu bước ra phố phường, chẳng biết sẽ khiến bao nhiêu tài tử trẻ tuổi phải say đắm. Tiếc tỷ tỷ, thật vậy sao? Vẻ đẹp của nàng là do trời ban cho, nàng hãy cứ tự nhiên mà phô bày ra, chớ nên e thẹn. Được, ta sẽ cố gắng. Là phải rồi, cô gia, ngài đã thiết kế y phục cho ta rồi. Vậy còn tiểu thư thì sao? Vậy thì dĩ nhiên là ta cũng đã đặc biệt thiết kế rất nhiều kiểu dáng cho nàng ấy. Có điều, những kiểu dáng này chỉ có thể để mình ta ngắm nhìn, không tiện cho các nàng xem đâu. Vì sao? Xuân Hương, nàng đừng nghe hắn nói bậy. Cái gì mà đặc biệt thiết kế chứ? Đàn ông ấy mà, hễ gặp được người phụ nữ mình yêu mến, trong đầu chẳng biết đang nghĩ gì đâu. Lý công tử, thiếp có một chuyện muốn hỏi chàng. Chuyện gì? Chàng tặng sa vân cho Tôn trưởng quầy, rõ ràng là muốn Tôn trưởng quầy kêu gọi chúng thiếp đến đây.
để quảng bá cho Sa Vân. Thế nhưng, thứ như Sa Vân này, lại để người của Xuân Phong các chúng thiếp quảng bá cho chàng. Liệu có thực sự để lại ấn tượng tốt không? Các nàng à, đã quá xem thường bản thân rồi. Việc để các cô nương Xuân Phong các giúp ta quảng bá chỉ là một mắt xích trong kế hoạch của ta thôi. Thời khắc đã gần đến rồi. Chuẩn bị, tập dược. Tập dược. Đại tiệc Sa Vân là một đại tiệc do ta thiết kế. Làm sao có thể không tập dược, không chuẩn bị mà lên sân khấu được? Cứ yên tâm, có ta ở đây, sẽ không có bất trắc gì đâu. Đi thôi. Được rồi, cầm lấy những thứ này mà phát đi. Ngươi bảo ta ra đường lớn, phát cái này cho người ta ư? Trẫm là hoàng đế Đại Càn, là bậc cửu ngũ chí tôn. Ngươi lại dám bắt trẫm ra phố phát truyền đơn. Ngon miệng mà không đắt, giá cả phải chăng? Ngon miệng mà rất đắt, giá cả lại chẳng phải chăng? Ngon miệng mà đắt, giá cả lại chẳng phải chăng? Ngon miệng mà đắt, giá cả lại chẳng phải chăng? Ca ca, Lý Vân Hà này thật quá sức hành hạ người khác. Huynh xem ra cứ về kinh thành đi thôi. Về kinh thành gì chứ? Ngươi tưởng ngươi không có việc gì làm sao? Thấy cái này không? Mặc nó vào. Ngươi lại dám bắt ta mặc bộ y phục này mà nghênh ngang ra phố ư? Bộ y phục này thì sao chứ? Đây là ta, Donnie đóng giày cho ngươi đấy. Rất hợp với khí chất của ngươi. Mau mặc vào. Ta không muốn. Ta từ chối. Ngươi còn dám từ chối ư? Triệu Tử Giao, ngươi đừng quên, giờ đây toàn bộ Tiên Tuyền Tửu Lầu đều là của ta. Nếu ngươi không làm việc, ta sẽ lập tức đuổi ngươi ra đường ngủ đấy. Ta đây, không có thời gian để xây dựng tâm lý cho ngươi đâu. Mau mặc vào. Ca ca, huynh xem hắn kìa. Đừng giận dỗi nữa, nghe lời hắn đi. Mau thay vào. Thật không nghe lời. Lý Vân Hà, ngươi quá đáng lắm. Sao ngươi lại dám thiết kế cho ta bộ y phục như vậy? Ôi chao! Ngươi chớ nói. Dù ngày thường ngươi có vẻ hung hãn, đanh đá, nhưng khi khoác lên mình tấm sa lụa này, lại toát lên vài phần tiên khí. Cứ như thể tiên nữ giáng trần vậy. Thật ư? Ngươi thấy ta mặc bộ y phục này giống tiên nữ giáng trần sao? Không đúng, không thể nói là giống tiên nữ, mà phải là chính là tiên nữ. Vân Hà ca ca, vậy ngươi thấy là ta đẹp hay tiểu ngư tỷ tỷ đẹp hơn? Cái này Lý Vân Hà. Lão phu nhân. Lý Vân Hà, ngươi sẽ không để Âu Dương phu nhân cũng đến làm mẫu cho ngươi chứ? Lão phu nhân, mời. Vậy ta sẽ tin ngươi một lần. Mong rằng phương pháp của ngươi thực sự hữu hiệu. Một lần sau đủ được. Những ngày sau này còn phải nhờ cậy lão phu nhân nhiều. Không phải chỉ vẽ một bức thôi sao? Đã lặn lội đến đây rồi, sao không vẽ cho thỏa thích? Được. Mời. Thật là một bức họa đẹp. Tài năng hội họa của lão phu nhân quả là bậc quốc thủ. Già rồi, không còn dùng được nữa. Làm gì đó, việc của ngươi vẫn chưa xong đâu. Đổi tư thế khác, ta cũng muốn xem bức họa Âu Dương phu nhân vẽ ta. Xem gì mà xem, có gì mà đẹp. Lý Vân Hà, ngươi có lương tâm không vậy? Ta đứng mỏi cả chân rồi. Ta biết ngươi mỏi chân rồi. Chẳng phải ta đã chuẩn bị thêm một cái đùi gà cho ngươi vào bữa tối sao? Một cái đùi gà mà muốn dỗ ngọt ta sao? Một cái đùi gà không đủ. 2 cái thì đủ chứ. Nhiều hơn nữa sẽ béo mất. 2 cái thì 2 cái. Đại ca, ta nói này, ta đã đứng 3 canh giờ rồi.
Ngươi không thể cho ta ngồi một lát sao? Ngươi cứ cố gắng một chút nữa, đứng thẳng lên. Ta còn có việc quan trọng muốn tuyên bố đây. Đứng thẳng. Thế này mới phải chứ. Huynh đệ, đây chính là thời khắc nguy cấp sinh tử vậy. Tiếp theo, mọi việc đều trông cậy vào ngươi. Đừng làm ra vẻ như thể Đại Càn sắp diệt vong vậy. Nói nghe ghê rợn quá. Ta nói ngươi, hiện giờ ta giao cả Đại Càn, một việc trọng đại như vậy cho một thường dân như ngươi làm, mà ngươi còn không vui sao? Đỡ lấy. Hai tay. Thế này mới đúng chứ. Thôi được rồi, đi đi. Vì Giang Sơn của trẫm, vì lê dân bá tánh, trẫm nhẫn nhịn. Còn đứng ngay ra đó làm gì? Ngươi dám đối xử với hoàng thượng như vậy sao? Mau đi đi. Vương lão, ngươi hãy nán lại đây. Chốc nữa, ta có việc hệ trọng cần ngươi làm. Việc này, chẳng lẽ ta không cần phải đi làm kẻ mồi chài lôi kéo khách nữa sao? Ta nói ngươi nghe, đúng là kẻ thiển cận, tầm nhìn hạn hẹp. Ai bảo ngươi làm kẻ mồi chài thì nhất định phải đi lôi kéo người. Vậy, từ giờ ngươi cứ nghe theo sự chỉ huy của ta. Được, được rồi. Tiểu tử nhà ngươi lại bày ra trò quỷ gì nữa đây? Chư vị, oan nghênh đã đến Tiên Tuyền Lâu tham dự buổi lễ ra mắt Hương Vân Sa tân phẩm của Đường Hiền. Ương Vân Sa tân phẩm của Đường Hiền. Tiên Tuyền Lâu lại định giở trò gì đây? Người xưa có câu, thực bất ngôn, tẩm bất ngữ. Triệu Vân Trác này, chẳng lẽ không đợi người ta dùng xong bữa, rồi hãy bày vẽ mấy thứ này sao? Ương Vân Sa của Đường Hiền, thật tốt quá. Chúng ta đã tìm thấy Hương Vân Sa của Đường Hiền rồi. Mau đi báo cho những người khác. Ương Vân Sa của Đường Hiền đang ở Tiên Tuyền Lâu. Được, tiếp theo đây, hãy cùng ta thưởng lãm bức họa này. Chà, đẹp quá đi mất. Chà, mỹ nhân thật tuyệt trần. Tựa như ánh trăng trong mộng của ta vậy. Tiên nữ này đâu phải người phàm, chính là trích tiên từ Cửu Thiên giáng trần. Tiểu nhị kia, ta cho ngươi một nén nhang, mau tìm cho ta mọi cách thức để liên lạc với vị nữ tử trong tranh. Chắc hẳn giờ đây chư vị đều đang tò mò về y phục của vị tiên tử trong tranh này. Không sai, thứ mà nàng đang khoác trên mình chính là tân phẩm Hương Vân Sa mà chúng ta sắp sửa công bố. Ai thèm quan tâm đến tân phẩm Hương Vân Sa của ngươi chứ? Ta muốn vị nữ tử trong tranh kia thô bỉ đến đạo lý người đẹp, vì lụa cũng không hiểu sao. Chính nhờ khoác lên mình tân phẩm Hương Vân Sa, vị tiên tử này mới trở nên thoát tục đến thế. Chưởng quầy, bớt nói nhảm đi, cầm lấy túi tiền của ta đây, rồi mang bộ y phục trong tranh ra đây cho ta. Ta cũng muốn một bộ. Chẳng phải chỉ là tiền thôi sao? Nói như thể ai không có tiền vậy. Ta cũng muốn, ta cũng muốn, ta cũng muốn. Thưa chư vị, chúng ta đều biết, muốn được chọn làm cống phẩm cho hoàng gia, ắt phải là những sản vật trứ danh của các vùng. Mà Hương Vân Sa chính là danh sản của Phượng Thành. Thế nhưng, ta nghe nhị thúc nói, Ương Vân Sa của Phượng Thành chúng ta chẳng phải đã bị loại rồi sao? Phải đó. Không phải, những vấn đề này trên giấy đều đã có đáp án. Kẻ này chẳng lẽ là tên hỗn Lý Vân Hà thuê đến để làm mồi chài sao? Không sai. Ương Vân Sa quả thực đã bị tước bỏ tư cách cống phẩm hoàng gia. Thế nhưng, rất nhiều người vào lúc này lại dấy lên sự nghi ngờ, chỉ trích và phỉ báng. Vì vậy, chúng ta phải thay đổi quan niệm của người đời.
Bởi Hương Vân Sa từng là niềm kiêu hãnh của Phượng Thành chúng ta. Ta nguyện đứng ra vì Hương Vân Sa. Thời gian qua, chúng ta đã đi khắp hơn 20 thôn trấn, thực hiện 92 cuộc khảo sát nội bộ, phỏng vấn hơn 1.300 người, bỏ ra tâm huyết gấp 10 lần, chỉ để làm nên một bộ y phục hoàn mỹ. Cái này lộn xộn quá. Viết cái gì mà chẳng hiểu ra sao cả. Ai? Nói thật hay. Ai? Nói rất hay. Nói thật tuyệt vời. Mỗi tấm giá 30 lượng bạc. Quả thực có phần đắt đỏ. Song cũng tựa như Tiên Tuyền lâu ta, vốn lấy tiêu chí hàng tốt giá rẻ, gần gũi với bách tính làm trọng. Hôm nay tại Tiên Tuyền lâu này, gấm hương vân chẳng cần 30 lượng, cũng chẳng cần 20 lượng, chỉ 19 lượng chính tiền mà thôi. Bởi lẽ, chúng ta mong cầu sự thành công thêm một lần nữa, nguyện dùng tấm lòng yêu mến của bá tánh mà cải biến thế gian này. Ai? Chỉ cần 19 lạng chính tiền thôi sao? Vì Phượng Thành, Hương Vân Sa mới, ta muốn một bộ, để tơ Hương Vân Sa lại được tiến cống hoàng gia. Người Phượng Thành ta đâu thể chối từ, ta cũng xin góp sức một phần. Ta muốn 10 bộ. Chợt nhiên muốn 10 bộ sao? Vị công tử này không thể như vậy. Mỗi người chỉ được mua một bộ thôi. Hơn nữa, Hương Vân Sa sản xuất có hạn, cần phải đặt cọc trước. Thôi được, một món thì một món vậy, ta xin đặt cọc trước. Chư vị chớ để hắn lừa phỉnh. Hắn là rể ở Chu phủ, Lý Vân Hà. Ta biết hắn chỉ là kẻ lừa đảo mà thôi. Không phải, mọi người hãy bình tĩnh. Các ngươi chớ tranh. Ta cũng muốn. Khoan đã. Lý công tử, chúng ta từng gặp tại Xuân Phong Cát, đường hiền Hương Vân Sa. Thật tuyệt diệu, chư vị thương khách từ các nước phiên bang, đa tạ chư vị đã ưu ái gấm hương vân của chúng ta. Song, nếu chư vị muốn mua gấm hương vân, thì giá chẳng phải là 19 lượng chính tiền đâu, mà là 39 lượng chính. Ngươi có ý gì đây? Ngươi đang phân biệt đối xử với chúng ta sao? Đa tạ chư vị đã yêu thích gấm hương vân. Nhưng hoạt động lần này tại Tiên Tuyền lâu, ấy là vì bách tính Đại Càn ta. Vì cớ gì? Bởi lẽ Đại Càn ta có được thịnh thế ngày nay, Phượng Thành ta có được thái bình như hiện tại, là nhờ vào đâu? Thảy đều nhờ vào bách tính Đại Càn ta. Bởi vậy, đợt ưu đãi này, thảy đều dành cho bách tính Đại Càn ta. Hay lắm. Lý công tử nói chí phải. Đại Càn là Đại Càn của bách tính Đại Càn ta. Phẩm mới Sa Vân Hương này, ta muốn, định kim bao nhiêu? Ta xin ứng trước. Nộp tiền ư? Đây. Ta muốn, bảy, chớ vội vàng, hãy xếp hàng ngay ngắn. Ta cũng muốn. Xếp hàng ngay ngắn, đều có cả. Ban cho ta cũng muốn, 10 lạng bạc đó. Lý Vân Hà, ngươi còn chưa cấp y phục cho họ, làm sao khiến họ cam tâm nộp tiền? Ngươi hiểu gì chứ? Rượu ngon không sợ hẻm sâu. Vật phẩm thượng hạng, tự nhiên sẽ được vạn dân ngưỡng mộ. Vả lại, ngươi há chẳng phải nghĩ rằng buổi trình diễn Vân Sa lụa của ta chẳng tốn kém ư? Vậy nên, then chốt để Vân Sa lụa tái nhập cống phẩm hoàng gia chính là buổi đại trình diễn 3 ngày sau. Thiên cơ bất khả lộ. Vậy ngươi thật sự định bán cho bọn phiên thương kia 39 lượng chính tiền một kiện ư? Nói nhảm, cơ sở hạ tầng Phượng Thành này chẳng lẽ không tốn tiền sao? Đại Càn ta tạo dựng môi trường kinh thương tốt nhường này, chẳng lẽ không tốn kém thu thêm của bọn chúng chút tiền, thì chúng ta cũng có thêm thuế bạc dâng lên triều đình. Chúng ta là kẻ buôn bán, cũng phải có chút lòng ưu quốc ái dân chứ. Ta thật không nhìn ra một kẻ chỉ biết chui đầu vào mắt tiền, mà lại mang trong mình chí lớn thiên hạ. Được, vậy nghe theo ngươi. Ta muốn xem thử ngươi xoay chuyển đại cục này thế nào. Vội gì chứ? Đây mới chỉ là tầng thứ nhất trong kế hoạch của ta. Kịch hay. Còn ở phía sau đấy.
Ninh Vương điện hạ, mời dùng trà. Đám người ở Tiên Tuyền lâu đối diện kia đang tranh giành thứ gì vậy? Nhìn là biết ngay Lý Vân Hà, tên nhà quê đó, lại đang bày trò lừa gạt đám dân ngu khu đen rồi. Nhưng mà hắn cũng chẳng nhảy nhót được bao lâu đâu. Lý Vân Hà chẳng phải là kẻ đã làm ra câu trời sinh ta tài ác, có chỗ dùng, ngàn vàng tiêu hết lại quay về đó sao? Đúng là bậc đại tài. Chính là hắn. Kẻ này quả thực có tài hoa. Nếu thu phục dưới trướng để ta sử dụng, sau này ắt sẽ lưu danh, thành giai thoại bá nhạc chọn ngựa quý. Điện hạ chớ nên tin vào những lời đồn nhảm ngoài chợ. Tên Lý Vân Hà đó chẳng qua chỉ là kẻ ở rễ nhà họ Chu, chẳng có chút bản lĩnh gì, chỉ giỏi bày trò lừa tiền dân chúng, thủ đoạn không ít đâu. Trấn Nam Hầu, thế tử nhà ông thật biết nói đùa đấy. Trước khi ta đến Phượng Thành, đã nghe danh hắn. Phượng Thành lũ lụt hoành hành, dân lưu vong trong thành tăng vọt, giá lương thực trong thành tăng cao chóng mặt, thái thú khổ sở không thôi. Lý Vân Hà dùng một kế định càn khôn, trong 3 ngày bình ổn giá lương thực Phượng Thành, khiến giá cả dần ổn định. Tiếp đó, tại thi từ đại hội ở Xuân Phong Cát, liền tung ra 3 bài thơ thiên cổ, phong thái vô song. Quả thực là một bậc tài hoa, lại kiêm cả năng lực trị quốc, là rường cột nước nhà. Trấn Nam Hầu, có phải ông vì tiếc tài mà không muốn kẻ tài năng như vậy phục vụ ta, nên cố tình để thế tử nói hắn không ra gì không? Có phải không? Không, không hề có chuyện đó. Ninh Vương, người nói đùa rồi, hắn chỉ là kẻ ở rễ của nhà họ Chu mà thôi, lại không có công danh trên mình, được Ninh Vương coi trọng, đã là tổ tiên hắn tích đức, mồ mã bốc khói xanh rồi. Người đâu? Lập tức đến phủ ta lấy 1.000 lượng vàng, đưa đến nhà họ Chu, cho tên Lý Vân Hà đó, nói rằng lão phu rất thưởng thức hắn, mời hắn đến phủ đàm đạo một phen. Còn nhìn cái gì, còn không mau đi. Trấn Nam Hầu có thể đứng vững ở Phượng Thành, quả nhiên là người thấu tình đạt lý. Ninh Vương quá khen. Hai người các ngươi Ninh Vương, giờ trong phòng này đều là người nhà cả. Lão phu mạn phép hỏi một câu, người đã chuẩn bị đến đâu rồi? Vạn sự đã sẵn sàng, chỉ chờ gió đông. Trấn Nam Hầu, ta nghe nói trong Phượng Thành hiện đang tích trữ không ít lương thảo, có thật không? Thật ạ. Lý Vân Hà phen này gây rối, khiến không ít thương hộ Phượng Thành tích trữ lượng lớn lương thực giá cao, không bán được. Hơn nữa, lương thực cứu trợ của triều đình cũng đã đến nơi. Trời giúp ta vậy. Lương thảo sung túc, đợi ta lấy được di chiếu tiên đế, liền có thể tiến quân Bắc Thượng, thảo phạt nghịch tặc. Cung hỷ bệ hạ. Chúc bệ hạ cờ khai đắc thắng, đoạt lại đại bảo. Đợi trẫm thành sử, tước vị Trấn Nam Hầu, thế tập của Khanh cũng nên thăng cấp rồi, phải không, Trấn Nam Vương? Tạ ơn bệ hạ. Không phải, ngươi từ đâu mà xuất hiện vậy? Cô gia, hôm nay Trấn Nam Hầu Phủ đã phái người đến, truyền lời muốn mời cô gia đến đàm đạo. Trấn Nam Hầu Phủ? Đúng vậy, nói là muốn mời cô gia đến đàm đạo, và còn mang theo 1.000 lượng vàng. Hoàng kim 1.000 lượng? Phải. Mau, đem vàng vào đây.
Trấn Nam hầu phủ này định giễu cợt ta sao? Chỉ với một tờ giấy trắng không hơn không kém. Chẳng lẽ không còn lời nhắn nhủ nào khác? Hết rồi. Chỉ với một tờ giấy này thôi ư mà muốn ta phải đi chịu chết? Xem ra việc này chẳng phải do Lục Kỳ Phong làm. Chẳng lẽ là lão già ở Trấn Nam hầu phủ đã trở về? Nghe tin đồn Trấn Nam hầu quả thật đã về tới phủ hầu. Lão già này trở về thật đúng lúc, chẳng sớm chẳng muộn. Lại đúng lúc này mà quay về. Vừa về đã phải sai ta đi tra hỏi. Thôi được, nếu không có việc gì của ngươi, hãy lui đi. Dạ, tiểu nhân xin cáo lui. Tiểu thư, không hay rồi. Đã xảy ra chuyện gì? Tiểu thư, cô gia đang thu dọn hành lý, dường như muốn rời khỏi Chu phủ. Lý Vân Hà, huynh định làm gì thế này? Nay là thời buổi nhiễu nhương, ta phải đến Tiên Tuyền lâu trấn giữ. Nếu chỉ là đến Tiên Tuyền lâu trấn giữ, cớ sao huynh lại phải mang theo toàn bộ gia sản thế kia? Có phải huynh đang lo ngại sẽ liên lụy đến Chu gia? Có những lúc nàng quả là thông minh đến đáng ghét. Chẳng sai. Việc ta sắp sửa làm đây chẳng những đắc tội Trấn Nam hầu, mà còn đắc tội cả Ninh Vương. Nếu ta cứ lưu lại Chu gia, ắt sẽ mang tai họa đến cho Chu gia. Nhưng huynh chớ quên, nay thiên hạ đều hay, Chu gia đã cùng huynh chung một chiến tuyến. Tiểu Ngư, nay thời cuộc đã đổi thay. Trấn Nam hầu đã hồi kinh về Phượng Thành, ắt hẳn Ninh Vương cũng đã tới nơi. Thời gian còn lại cho chúng ta thật quá đổi gấp rút. Ta chẳng thể phân thân lo liệu đôi đường. Nhưng nếu rời xa sự che chở của Chu gia, cảnh ngộ của huynh sẽ càng thêm hiểm nguy. Phú quý vốn cầu trong hiểm địa. Nếu ta rời khỏi Chu gia, họ ắt sẽ dồn hết tâm sức vào Tiên Tuyền lâu. Dẫu cho quần hùng gây khó dễ, Chu gia vẫn có đủ thời gian ứng phó. Lý Vân Hà, thiếp rất đổi lo lắng cho chàng. Tiểu Ngư, hãy hứa với ta phải giữ gìn bản thân thật tốt. Gặp hiểm nguy, nàng hãy ẩn mình. Ta nhất định sẽ tìm nàng. Lý Vân Hà, có chuyện gì? Chàng hãy bảo trọng. Tiểu Ngư, nếu ta một đi không trở lại, thì hãy xem như ta chưa từng đến. Lý Vân Hà, thiếp sẽ đợi chàng hồi hương. Nhất định sẽ đợi chàng hồi hương. Đại yến Tơ Hương Vân sắp khai mạc rồi. Khai mạc rồi. Đại yến Tơ Hương Vân sắp khai mạc ư? Mau mau đi xem thôi. Được. Nghe nói có người muốn khôi phục sự huy hoàng của Tơ Hương Vân. Đang có đại hội trình diễn Hương Vân Sa. Đi thôi, mau đi xem đại hội Hương Vân Sa. Nghe nói còn có nhiều bậc quyền quý tham dự đó. Được. Đi thôi.
Vì sao hàng ta đã đặt vẫn chưa có tin tức? Chẳng phải đây có hàng sao? Ngài xem kiểu dáng này, ngài xem chất liệu này. Khi khoác lên mình, nhất định sẽ trở thành tâm điểm của Phượng Thành. Phải đó, phải đó. Nhớ kỹ những lời ta đã dạy ngươi. Ta biết rồi, lắm lời. Kính chào quý vị đồng hương Phượng Thành, cùng bằng hữu bốn phương. Hoan nghênh chư vị nay hội tụ tại buổi trình diễn Hương Vân Sa. Chư vị đều đã rõ, Ương Vân Sa của Phượng Thành ta vốn có truyền thừa từ ngàn xưa, từng được liệt vào hàng ngự cống hoàng gia, đanh tiếng lẫy lừng. Dẫu vì nhiều duyên cớ mà mất đi tư cách tiến cống hoàng gia, song nay chúng ta mang đến Hương Vân Sa với diện mạo hoàn mỹ hơn xưa, lại quay về rồi, và nguyện trở thành cống phẩm ngự dụng mới của triều đình. Tốt. Về việc chế tác sa hương vân, có người nói 3 lần chưng, 9 lần nấu, 18 lần phơi. 1 lạng vàng, 1 lạng sa. Cũng có người nói gần bùn mà chẳng hôi tanh mùi bùn, bởi nắng gắt mà rạng rỡ. Lời ấy chẳng sai. Chính vì công đoạn tinh vi, lại cần hòa hợp thiên thời, địa lợi, nhân hòa, mới tạo nên kỳ tích. Chẳng có 2 tấm hương vân sa nào giống hệt nhau trên cõi đời này, khiến hương vân sa trở thành vàng mềm trong giới dệt may. Bởi lẽ hôm nay, để tổ tiên ta không phải chịu cảnh mai một, để hương vân sa không bị thế nhân lãng quên, chúng ta chẳng tiếc trọng kim tổ chức yến tiệc trình diễn Hương Vân Sa hôm nay, chính là để chư vị thấu hiểu về niềm tự hào của Phượng Thành ta, cũng là để chư vị được tường rằng Hương Vân Sa của Phượng Thành ta vẫn còn giữ được phong thái xưa. Sau đây, ta xin tuyên bố buổi trình diễn Hương Vân Sa của Phượng Thành ta chính thức bắt đầu. Tốt lắm. Ninh Vương giá lâm. Sao lại đến nhanh vậy? Lý Vân Hà, ngươi thật vô lương tâm. Ngươi để tiểu ngư tỷ ở nhà, lại dẫn ta ra đây chịu đòn. Bình tĩnh. Mọi sự đều nằm trong kế hoạch của ta. Vi thần bái kiến Ninh Vương thiên tuế. Sao vậy? Chẳng lẽ không hoan nghênh bổn vương đến Phượng Thành ư? Đồ dân đen tô gan. Thấy Ninh Vương sao còn không quỳ xuống? Ngươi muốn bị tru di tam tộc sao? Mau quỳ xuống. Thảo dân không dám. Thảo dân đã ngưỡng mộ uy danh Ninh Vương đại nhân từ lâu, hôm nay chợt được diện kiến, kinh ngạc như gặp thần tiên, nhất thời hoảng hốt. Mong Ninh Vương đại nhân rộng lòng tha thứ. Thảo dân bái kiến. Ninh Vương điện hạ, đứng dậy đi. Bổn vương vì hành, vốn dĩ muốn cùng dân chúng vui vẻ, không cần câu nệ những lễ nghi rườm rà này. Vương gia, phải đó, Ninh Vương đại nhân. Lý Vân Hà, Ninh Vương điện hạ đã nói rồi, buổi trình diễn của ngươi có thể bắt đầu. Được. Chư vị hãy cùng chúng ta nhiệt liệt vỗ tay, hoan nghênh Ninh Vương điện hạ quan lâm buổi trình diễn phục hưng Hương Vân Sa này. Ai? Xuân Hương, mau chuẩn bị đi. Xuân Hương, Triệu Vân Trác và Triệu Tử Giao, 2 huynh muội họ đi đâu rồi? Vừa nãy còn ở đây. Ninh Vương vừa đến, hình như họ đã vội vã rời đi. Ta đã biết ngay, 2 huynh muội này quả nhiên không đáng tin cậy. Bấy, khoan đã. Tiết cô nương, Ninh Vương đang ở bên ngoài. Ngươi bây giờ không nên lộ diện. Xuân Hương, chuẩn bị mở màn.
Người nữ nhân này chẳng phải là nha hoàn của Chu gia sao? Xuân Hương ư? Đúng vậy, thế tử. Người đang trên đài lúc này quả thật là đại nha hoàn của Chu gia, Xuân Hương đó. Không ngờ, bổn thế tử lại nhìn lầm người. Không ngờ nha đầu này thay bộ y phục này vào, lại rực rỡ động lòng người đến vậy. Sớm biết nàng có khí chất như vậy. Thế tử tính tình thẳng thắn, bổn vương rất thích. Tạ ơn vương gia. Ương Vân Sa thật sự quá đẹp. Thiết kế của Lý công tử thật tuyệt vời. Nếu chúng ta có thể mang nó về, nhất định sẽ kiếm được rất nhiều tiền. Không ngờ ở Phượng Thành nhỏ bé này lại có thể chiêm ngưỡng một buổi trình diễn y phục độc đáo đến vậy. Lý Vân Hà này quả nhiên đồn đúng như lời. Dừng. Nên hỏi Ninh Vương điện hạ vì sao lại ra lệnh dừng. Ngựa tốt phải có yên tốt, y phục đẹp phải tặng gia nhân. Ương Vân Sa đẹp thì đẹp thật, nhưng sao toàn là những kẻ tầm thường vậy? Chẳng lẽ Phượng Thành không có mỹ nhân sao? Ai nói Phượng Thành không có mỹ nhân? Hoa khôi Tiết Băng Tú của Xuân Phong Các, nàng ta sao lại ở đây? Tiết Băng Tú, nàng ta chẳng phải đã chết rồi sao? Người đâu? Nữ nhân này là nghịch tặc, mau bắt giữ nàng ta. Nhị thúc, đã lâu không gặp. Triệu Tử Giao. Tiểu Tử Giao, sao con cũng ở Phượng Thành vậy? Ngươi vừa gọi hắn là gì? Nhị thúc đó. Phụ thân ta là tiên hoàng, Ninh Vương là nhị thúc của ta. Sao vậy? Lý Vân Hà, thấy dung nhan tiên tử của bổn công chúa, sao còn không hành lễ quỳ xuống? Ngươi là công chúa. Vậy ca ca ngươi, Triệu Vân Trác. Hộ giá công chúa điện hạ. Mau, mau lên. Gấm Hương Vân tái xuất làm cống phẩm hoàng gia, việc trọng đại nhường này sao có thể thiếu trẫm Ngự Lãm? Vương thúc, ngươi muốn bắt kẻ nghịch tặc nào? Cái gì? Triệu Tử Giao là công chúa, Triệu Vân Trác là hoàng đế. Ai cho một màn kịch hay, điển một màn kịch thật xuất sắc. Nhưng đương kim thánh thượng vẫn đang ngự tại kinh thành. Ngươi là kẻ phương nào, dám mạo xưng bệ hạ? Người đâu? Bắt hết bọn chúng lại cho ta. Hộ giá.
Đi. Lại có kẻ tạo phản. May thay, ta đã sớm phòng bị, bảo vệ hoàng đế Đại Càn. Trấn Nam Hầu, sự tình đã đến nước này, ngươi thực sự muốn đâm lao phải theo lao sao? Trấn Nam Hầu, nếu ngươi giờ đây quy thuận, ngươi nghĩ hắn sẽ tha mạng cho ngươi ư? Nay không trừ khử hắn, cẩn thận họa diệt tam tộc. Tử sĩ phủ Trấn Nam Hầu đâu? Phong tỏa toàn thành, không một kẻ nào được rời đi. Dẫu là một con chuột cũng không được phép sống sót rời khỏi Phượng Thành. Trấn Nam Hầu, ngươi to gan lắm. Ta là hoàng đế Đại Càn, tất thảy hãy buông binh khí, mau mau đầu hàng. Ngươi nói ngươi là hoàng đế thì là hoàng đế ư? Ta còn là cha của hoàng đế đây. Trên địa bàn của ta mà còn dám càn rỡ thế sao? Hôm nay từng kẻ một trong các ngươi đều phải chết, đặc biệt là ngươi, Lý Vân Hà. Không chừa một ai, lên cho ta. Bệ hạ, mau rút lui thôi, tướng sĩ không cầm cự được lâu nữa đâu. Ninh Vương, ngươi cho rằng ngươi thực sự có thể thắng đến cuối cùng sao? Chỉ là hư trương thanh thế. Toàn bộ Phượng Thành đều là người của ta, lại còn có Trấn Nam Hầu ở đây. Ngươi lấy gì mà thắng? Dẫu ngươi có tính toán ngàn mưu vạn kế, chung quy vẫn thua một nước cờ. Thật là hồ ngôn loạn ngữ. Yên đệ, tiếp theo trông cậy cả vào ngươi đấy. Nghe nói kẻ mà ngươi dựa dẫm chính là Lý Vân Hà, tên vô tri đó. Một kẻ ở rễ bị nhà họ Chu đuổi cổ. Hắn dựa vào đâu mà dám tham dự vào cuộc cờ này? Dựa vào đâu ư? Dựa vào sự tham lam vô độ của kẻ vô tri như ngươi. Trấn Nam Hầu, có lẽ ngươi vẫn chưa biết nhỉ? Đứa con quý tử của ngươi đã đem gần như toàn bộ gia sản của phủ hầu nhà ngươi để thu mua lương thực giá cao. Phủ hầu của các ngươi để rằng ngay cả một đồng tiền lẻ cũng chẳng còn lấy ra được nữa rồi. Ngươi, không phải, cha. Cũng nhờ phúc của các người, ta và các huynh đệ đã kiếm được một món hời lớn. Cái gì? Nghịch tử này. Cha bình tĩnh, chúng kiếm được nhiều tiền cũng phải có mạng mà tiêu chứ. Chúng tướng sĩ nghe lệnh, lên cho ta xem kẻ nào dám. Lục Kỳ Phong, ngươi đoán xem, trong tình cảnh ngươi không tiền, còn ta đầy tiền, thì chuyện gì sẽ xảy ra? Lý công tử không phụ sự ủy thác. Long Nhị dẫn theo chư vị huynh đệ đến đây bái kiến. Ngươi khá lắm Long Nhị, ngươi dám phản bội Trấn Nam Hầu phủ. Huynh đệ chúng ta vì hầu phủ ngươi mà làm trâu làm ngựa, bổng lộc mỗi tháng chẳng được là bao, vậy mà còn bị ngươi thu sạch đem nộp quốc khố. Vân Hà huynh đệ nghĩa bạc Vân Thiên, ta không dẫn huynh đệ bỏ tối theo sáng, chẳng lẽ lại đi theo cái loại tán tận lương tâm như ngươi để mà hít gió Tây Bắc sao? Ngươi Trấn Nam Hầu, giờ này trong kho lương của phủ ngươi đã chất đầy lương thực mua giá cao, e là trên dưới hầu phủ các người giờ đến một đồng tiền lẻ cũng chẳng lấy ra nổi nữa rồi. Trấn Nam Hầu, đừng trúng kế hiểm của hắn, hãy đồng lòng đối ngoại, chuyện trong nhà để sau hãy bàn. Lý Vân Hà, ta thừa nhận ngươi cũng có chút mưu mẹo, nhưng ngươi nghĩ rằng dựa vào đám người này mà có thể xoay chuyển càn khôn, lật ngược thế cờ sao? Còn có chúng ta nữa. Đô úy Long vệ quân, Tôn Vân Thường khấu kiến bệ hạ. Tôn Ái Khanh bình thân, tạ ơn bệ hạ. Thân phận trước kia của người này chính là chưởng quỹ Xuân Phong Cát, nàng ta chính là kẻ đã che giấu Tiết Băng Tụ. Ngươi lừa ta. Nếu không, ngươi nghĩ Tiết Băng Tụ tại sao lại xuất hiện ở Phượng Thành? Nhị thúc à nhị thúc, lưỡi câu thẳng tắp thế mà người cũng cắn câu sao? Cái gì? Hóa ra bọn chúng đã sớm có mưu đồ.
Hoảng loạn cái gì? Long vệ quân được mấy kẻ? Dưới trướng ngươi là cả vạn binh mã, ưu thế thuộc về chúng ta. Nếu cộng thêm chúng ta thì sao? Tiểu Ngư, đây đều là những kẻ nào? Ninh Vương, giờ đây, ưu thế còn thuộc về các người sao? Còn có chúng ta nữa. Ngươi lại là kẻ nào? Ta là chủ sự nhà họ Tạ. Huynh đệ, tuốt binh khí ra. Rõ. Lũ dân đen các ngươi muốn tạo phản sao? Mau cút về nơi các ngươi đã đến. Bằng không, bản thế tử sẽ tru di cửu tộc các ngươi. Phụ lão hương thân Phượng Thành, chúng ta phụng mệnh triều đình đến đây bắt giữ nghịch tặc. Mọi người tuyệt đối đừng nghe lời yêu ngôn hoặc chúng của bọn chúng, kẻo lại rơi vào kết cục bị chém đầu cả nhà. Hối hận cũng đã muộn. Ương thân phụ lão, binh khí trong tay các vị nhất định phải cầm cho chắc. Một khi đánh rơi vũ khí, chưa nói đến việc có bị tru di cửu tộc hay không, bản thân các vị cũng đã gặp đại họa rồi. Lý công tử, Trấn Nam Hầu nói đang bắt nghịch tặc, phủ họ Chu lại nói Trấn Nam Hầu mới là nghịch tặc. Rốt cuộc chuyện này là thế nào? Ta chỉ hỏi các vị một câu, là tin Lý Vân Hà ta, hay là tin Trấn Nam Hầu kia? Chúng ta tin ngài, tin ngài. Nếu không nhờ Lý công tử dùng tài trí và mưu lược của mình, thì chúng ta đã sớm bị Trấn Nam Hầu phủ, khiến dân chúng không có cơm ăn, chết đói ngoài đường. Phải, là Lý Vân Hà. Lý công tử đã cứu giúp mọi người. Lý công tử, chúng ta tin ngài. Chúng ta tin ngài. Chúng ta tin ngài. Bọn dân đen các ngươi muốn làm loạn sao? Trấn Nam Hầu, ngài sẽ không nghĩ rằng Phượng Thành này là Phượng Thành của Trấn Nam Hầu phủ các người chứ? Phượng Thành là của vạn dân bách tính. Ninh Vương, Trấn Nam Hầu, các người muốn mưu phản, trước hết phải hỏi xem bách tính Phượng Thành có đồng ý không đã. Hỡi các hương thân, các người có đồng ý không? Không đồng ý, không đồng ý, không đồng ý. Ấy cùng bọn tham quan ô lại này và bọn nghịch tặc mưu phản đấu tranh đến cùng. Một lũ tiện dân dám ngăn cản đại nghiệp của ta, chỉ là mơ mộng hão huyền. Người đâu? Giết không tha một ai. Khoan đã. Chư vị tướng sĩ, chư vị huynh đệ, các ngươi đều là quân trấn thủ Phượng Thành. Hãy nhớ lại khi các ngươi không có lương thực mà ăn, là ai đã hạ giá lương thực để các ngươi có cơm ăn? Đã ăn lộc vua thì phải làm tròn bổn phận bề tôi. Nay bệ hạ đang ở đây, theo Ninh Vương và Trấn Nam Hầu mưu phản, thắng chưa chắc có cơm ăn, thua thì e rằng sẽ bị tru di cửu tộc đó. Hỡi các tướng sĩ, hàng chục vạn bách tính Phượng Thành đều ủng hộ bệ hạ. Các ngươi muốn một đường đi đến chỗ chết, hay là theo phò bệ hạ, thân chinh dẹp loạn đảng? Hãy suy nghĩ cho kỹ. Quân lương mà Trấn Nam Hầu và Ninh Vương không phát được, ta sẽ phát. Cơ hội mà Ninh Vương và Trấn Nam Hầu không thể ban cho, ta cũng sẽ ban. Ta, Lý Vân Hà, có thừa tiền bạc, lương thực, càng dồi dào, đủ no đủ ấm. Ai bắt được Ninh Vương, thưởng vạn lạng hoàng kim. Ai bắt sống được Trấn Nam Hầu và Ninh Vương sẽ được thăng quan tiến tước, vợ con được hưởng lộc. Xông lên. Các ngươi bắt sống Trấn Nam Hầu. Tử sĩ Trấn Nam Hầu phủ đâu? Bảo vệ phụ thân ta. Vâng. Bảo vệ hoàng thượng. Huynh đệ, vì Phượng Thành. Xông lên. Tỷ muội, xông lên. Huynh đệ, giết.
Hoàng thúc, sự đã đến nước này, ngươi còn lời nào muốn nói chăng? Ta cứ ngỡ ngươi vi hành. Mới đến Phượng Thành, căn cơ chưa vững. Những mưu kế non nớt của ngươi trước mặt ta nào có chút phần thắng. Ai, chỉ tiếc thay ngươi tính toán trăm đường, lại không tính đến hắn. Vân Hà huynh, ngươi hộ giá có công, bệ hạ quá khen. Đây là nhờ hồng phúc tề thiên của bệ hạ, cộng thêm Ninh Vương khinh địch. Nếu không, chúng ta cũng sẽ không thắng dễ dàng như vậy. Đúng vậy, ta đã khinh thường ngươi rồi. Nếu như ngươi có thể phò tá cho bản vương, đến nước này, ngươi vẫn chưa hiểu. Nguyên do thất bại của mình là do nhìn người không thấu. Ngươi hãy nhìn những thế tử này xem, họ có giống những kẻ có thể thành đại sự không? Lý Vân Hà, ta sẽ không tha cho ngươi. Quỳ xuống, ngoan ngoãn một chút. Có ý đồ mưu phản là tội tru di cửu tộc. Những lời như không tha cho ta, hãy để kiếp sau mà nói đi. Chết đến nơi rồi còn dám cứng miệng. Toàn bộ giải vào thiên lao, thu sau chém đầu. Vâng. Khoan đã. Hoàng huynh, có thể nào trước tiên thiến tên Lục Kỳ Phong này, rồi đưa về cung cho ta không? Ngươi, công chúa, phụ thân. Được. Phụ thân, hoàng thượng. Phụ thân, hoàng thượng. Phụ thân, hoàng thượng. Phụ thân cứu con. Hoàng thượng, phụ thân cứu con. Lý Vân Hà không biết bệ hạ và công chúa trước đây đã có nhiều điều mạo phạm, mong bệ hạ thứ tội. Lý Vân Hà, ngươi gọi đó là nhiều điều mạo phạm ư? Ngươi quả là đã coi hoàng thượng và bản công chúa như trâu ngựa mà sai khiến. Món nợ này, bản công chúa nhất định phải tính sổ với ngươi. Công chúa, trước đây ta đâu có biết ngài là công chúa đâu. Hoàng huynh, lần này tuyệt đối không thể tha cho hắn. Hay là cũng thiến hắn rồi đưa về cung đi. Không phải, bệ hạ, người không thể nghe lời nàng ấy. Không phải vừa mới thiến Lục Kỳ Phong sao? Thôi được rồi, đứng dậy đi. Tạ bệ hạ. Lý Vân Hà, ngươi hộ giá có công, muốn ban thưởng gì? Chỉ cần trẫm có thể đáp ứng, nhất định sẽ ban cho. Ta muốn hoàng thượng, hãy để Lý Vân Hà làm quan phụ mẫu của Phượng Thành chúng ta. Đúng vậy, nếu Lý công tử có thể ở lại Phượng Thành làm quan, thật là phúc lớn của Phượng Thành, phúc của bách tính Phượng Thành vậy. Các ngươi nghĩ gì vậy? Lý công tử đẹp trai khoai to, tài năng xuất chúng, ngài ấy phải vào nội các mới phải. Dù sao Trấn Nam Hầu cũng đã cuốn gói rồi. Hay là cứ để Lý công tử làm Trấn Nam Hầu đi. Đúng vậy, để Lý công tử làm Trấn Nam Hầu, dẫn dắt Phượng Thành chúng ta phát triển lớn mạnh, tái tạo vinh quang. Lý Vân Hà, ngươi đã nghĩ kỹ chưa? Ngươi học thức uyên thâm, lại thấu hiểu đạo trị thế. Nếu ngươi bằng lòng, trẫm sẽ thông báo cho lại bộ, ban cho ngươi một chức quan thích hợp. Bệ hạ, thần không muốn làm quan, trẫm biết. Vậy ngươi muốn gì? Thần Lý Vân Hà cũng không phải kẻ tham lam vô độ, hay là người cướp. Ban thưởng cho thần vài chục vạn lượng vàng, coi như chút lòng thành là được rồi. Ngươi quả nhiên dám đề xuất. Bệ hạ là quân vương đại càn, lời nói như vàng, chẳng lẽ lại thất hứa hay sao? Vậy ngươi không thể đòi hỏi thứ gì đoan chính hơn sao? Ta cũng chẳng có gì muốn cầu cả. Tiền bạc trẫm không có, nhưng mỹ nhân ư, lại có sẵn một người. Hiện giờ trưởng công chúa vẫn chưa kết hôn, ngươi hãy làm phò mã đi. Thần không muốn. Không muốn ư? Lý Vân Hà, ngươi có ý gì vậy? Chẳng lẽ ngươi chê bổn công chúa xấu xí sao? Bấy, thần nào có ý đó. Công chúa điện hạ, bí của thần là thần. Công chúa quên rồi sao? Hiện tại hạ thần vẫn là rể phụ nhà họ Chu. Chẳng phải ngươi đã bị hưu rồi sao? Còn tính là rể phụ nhà họ Chu kiểu gì? Công chúa không biết đó thôi. Ưu thư này, tiểu ngư nhi chưa ký tên, nên chưa thành sự. Vậy ngươi xem, đây là gì? Chu tiểu ngư, nàng Lý Vân Hà, giờ đây chàng đã công thành danh toại, lại còn được
Hoàng thượng cùng công chúa đã định ước. Hôn ước giữa ta và chàng cũng nên chấm dứt. Tiểu Ngư, có phải họ ép buộc nàng không? Nàng hãy yên lòng. Có ta ở đây, không ai dám ức hiếp nàng đâu. Không ai ép buộc ta cả, là ta tự nguyện. Hôn ước giữa hai ta vốn dĩ là để tránh né hôn sự từ Trấn Nam Hầu Phủ. Chỉ là một trò hề. Giờ đây, trò hề này cũng nên kết thúc rồi. Lý Vân Hà, ngươi đã nghe rõ chưa? Tiểu Ngư tỷ đã hưu ngươi rồi. Bản công chúa đây cũng chẳng chấp hiềm khích cũ. Ngươi cứ ngoan ngoãn, cùng bản công chúa hồi cung. Chàng hãy làm phò mã của ta đi. Chu Tinh Ngư, nàng quả thực đã đặt ra cho ta một bài toán khó. Công chúa điện hạ, ưu thư nào cơ? Có phải người nhớ nhầm rồi chăng? Chẳng có ưu thư nào cả, chẳng có ưu thư nào hết. Chu Tinh Ngư, nàng hãy nghe cho kỹ đây. Ta, Lý Vân Hà, thề với trời xanh, đời này kiếp này chỉ cưới mình nàng. Lý Vân Hà cái gì? Hiện giờ ta vẫn là chàng rể nhà họ Chu. Ngày trước ngươi chẳng phải rất mừng khi bị hưu sao? Hắn không phải không muốn làm rể phụ. Hắn muốn chứng minh bản thân. Quả không hổ danh huynh đệ của ta, yếu thấu lòng ta. Chàng nói lời này là thật lòng sao? Chẳng muốn cùng ta hòa ly ư? Thậm chí đến cả cơ hội làm phò mã đại càn, thấy đều chớ cần nữa. Đời này kiếp này, lòng ta, Lý Vân Hà này, chỉ dung nạp được một mình Chu Tiểu Ngư mà thôi. Điện hạ công chúa, thật sự xin lỗi. Hiện tại, thần vẫn là con rể nhà họ Chu, không thể làm phò mã của người được. Hừ, Lý Vân Hà, ai mà thèm ngươi chứ? Bổn công chúa không chơi với các ngươi nữa. Bãi giá hồi kinh. Vân Hà huynh, hẹn gặp lại. Họ đã đi rồi. Mau chóng thu xếp cho gọn gàng. Minh nhật là ngày của cô gia và tiểu thư đại hỷ. Chỗ kia, lau cao lên chút. Bên trong đó, dọn dẹp sạch sẽ. Dạ. Nào, đều quét dọn sạch sẽ. Cô gia, tiểu thư xài nô tỳ đến hỏi người, đã chuẩn bị xong chưa? Đến đúng lúc lắm. Xuân Hương, nhìn xem thân này của cô gia nhà ngươi thế nào? Cô gia hôm nay thật tuấn tú. Xuân Hương, ngươi cũng là đại nha hoàn của Chu phủ chúng ta. Sau này ra ngoài, đó chính là thể diện của Chu phủ. Cách dùng từ này sao lại đơn điệu thế? Vậy nô tỳ nên nói gì ạ? Ngươi nên nói cô gia nhà ngươi đẹp trai khoai to, phong lưu phóng khoáng, khí vũ hiên ngang, khí độ bất phàm. Cô gia, nhiều từ quá, nô tỳ không nhớ hết. Vậy thì ngươi cứ nói cô gia nhà ngươi siêu cấp vô địch, đệ nhất thiên phú dị bẩm. Cô gia là siêu cấp vô địch đẹp trai khoai to. Bấy, thế mới đúng chứ. Nào, có thưởng. Tạ ơn cô gia. Cô gia sau này cũng là siêu cấp đệ nhất thiên hạ giàu có. Sau này cứ nói như vậy, biết chưa? Nô tỳ biết rồi. Cô gia. Sau này nô tỳ cũng sẽ hết lòng ở bên tiểu thư, làm thông phòng nha hoàn của người. Bấy, điều này không được đâu. Xuân Hương, ngươi nói gì vậy? Đi ra chỗ khác. Ngươi cũng muốn làm loạn sao? Tham tài lại háo sắc. Phu quân. Trời đất ơi! Không hổ là người mà Lý Vân Hà ta vừa gặp đã yêu. Quả nhiên như tiên nữ giáng trần. Phu nhân, y phục hỷ sự này mặc có vừa vặn không? Có chỗ nào không thoải mái không? Không, rất tốt. Vậy thì tốt. Tiểu Ngư nhi, bên này. Hôm nay, chúng ta sắp đại hôn rồi. Nàng nói xem,
Lát nữa ta nên hát bài gì thì tốt đây? Hát? Chàng có những bài hát gì? Để ta cho nàng xem. Ta thích chỉ đối với nàng có cảm giác, kỳ vọng đẹp nhất. Hôm nay nàng sẽ gả cho ta. Đây chính là tình yêu. Chàng viết nhiều bài hát như vậy để làm gì? Tiếp theo, ta muốn tổ chức hòa nhạc ở Đại Càn để kiếm tiền. Chàng đừng nghĩ đến chuyện hòa nhạc vội. Thiếp nghĩ bây giờ điều quan trọng nhất là chúng ta phải làm ra. Những tấm sa vân đã đặt trước, mau chóng hoàn thành, mau chóng giao cho người khác. Chỉ là đặt trước thôi. Làm sao có thể làm khó ta được? Hiện nay Ninh Vương và bè lũ phản tặc đều đã bị tiêu diệt. Đại Càn chúng ta cũng đã thái bình thịnh trị, ca vũ thăng bình. Chúng ta có rất nhiều thời gian. Tiếp theo, ta còn muốn nghiên cứu một số thứ mới lạ hơn, cùng với huynh đệ tốt của ta, cùng nhau kiếm tiền. Huynh đệ tốt nào? Long Nhị, bây giờ ngươi, dẫu đã là đốc sát sứ, nhưng ngươi đến Chu gia ta, há có lý nào không gõ cửa mà vào? Ta cứ không gõ cửa đấy. Ngươi, thánh chỉ đến. Thật là thánh chỉ sao? Vô nghĩa. Mạo nhận thánh chỉ là trọng tội. Ta mới làm quan được mấy ngày, ngươi nghĩ ta dám sao? Thánh chỉ này đến. Cũng phải, dẫu sao cũng là huynh đệ một nhà. Nay ta đại hôn. Ta không cầu người ban cho ta một tước vị vương gia ngang hàng hay bất kỳ thân phận hoàng thân quốc thích nào. Ít nhất, ban cho tiểu ngư nhi của ta một tước vị tạo mệnh phu nhân. Chắc là phải có chứ. Này, ngươi đọc đi. Long Nhị, Lý Vân Hà hộ giá có công. Trẫm vốn muốn ban ngươi làm kim đao phò mã của Đại Càn Thanh Hà công chúa, nhưng tiếc thay ngươi đã có hôn phối, chỉ đành tạm gác lại. Nay trẫm đã liệt hương vân sa vào hàng ngự cống, y phục sa của công chúa cũng đã bẩn. Hôm nay mệnh ngươi mang vài bộ ương vân sa kiểu mới đến. Nếu ngày mai lúc mặt trời lặn mà không đến, lập tức xử tử. Thánh chỉ gì thế này? Ngươi nói thật là thánh chỉ hay giả thánh chỉ? Đương nhiên, trên đây có truyền quốc ngọc tỷ đấy. Cái này, nhìn xem, cũng không giống lời Triệu Vân Trác nói. Huynh đệ, cẩn ngôn. Đây thật là thánh chỉ. Cái ấn tỷ này, hình như là thật. Long Nhị, ngươi không nói với Triệu Vân Trác, hôm nay ta thành thân sao? Ôi chào, bây giờ không phải lúc bàn chuyện này. Từ Phượng Thành đến Kinh Đô đường xá xa xôi, trong một ngày tuyệt không thể đến được. Huống hồ là tự mình mang đến. Chuyện này không khó. Không khó, chuyện này còn không khó sao? Nàng quên rồi sao? Phu quân của nàng là ai? Làm sao mà đi được đây? Được rồi, ta đi đây. Thứ này, trong một ngày có thể đến Kinh Thành. Yên tâm đi, chắc chắn sẽ đến. Cô gia, ngài phải về sớm đấy. Tiểu thư còn chờ ngài động phòng. Ngài tuyệt đối đừng đến Thanh Lâu đấy. Nha đầu thối này, nói bậy bạ gì đấy? Hôm nay, chắc chắn không về được rồi. Nhưng Xuân Hương nói cũng đúng. Đêm tân hôn, lại để kiều thê của ta cô phòng gối chiếc. Có gì đâu. Nàng chắc chứ? Đương nhiên. Trên trời cao lắm. Nàng không sợ sao? Có chàng ở đây, thiếp chẳng sợ gì cả. Đi thôi. Xuân Hương, ngươi tự về đi. Vâng. Rốt cuộc, chàng vẫn trở thành tân lang của người khác. Chu Tinh Ngư, người đàn ông ta không có được, ngươi cũng đừng hòng có được. Làm một đạo thánh chỉ giả, dọa chết hai người họ. Công chúa, chúng ta không thể nói bừa được. Nếu không, những đại thần kia biết được, lại đến trước mặt bệ hạ tấu rằng người không lo việc chính sự, gây chuyện thị phi nữa. Tránh ra. Ta là trưởng công chúa Đại Càn. Ca ca ta là hoàng đế Đại Càn. Ta mượn ngọc tỷ của huynh ấy thì có sao? Ngươi lại đây, kia là vật gì?
Lý Vân Hà, Tiểu Ngư tỷ, sao họ lại ở trên trời? Đại nội cấm địa, kẻ nào tự tiện xông vào, giết không tha, dừng tay. Ngươi tránh ra cho ta. Lý Vân Hà, Tiểu Ngư tỷ, hai người sao lại ở đây? Công chúa điện hạ, chúng thần phụng thánh chỉ của bệ hạ, đặc biệt đến đây dâng hương Vân Sa. Ương Vân Sa, các ngươi thật sự mang đến sao? Đương nhiên rồi. Cũng không nhìn xem ta là ai. Chẳng lẽ đây lại là thứ đồ kỳ lạ nào đó mà ngươi lại bày ra? Đây là khinh khí cầu, có thể đi ngàn dặm trong ngày. Đúng vậy, chúng thần chính là nhờ khinh khí cầu này mới có thể kịp đến kinh thành trước khi mặt trời lặn. Ồ, có chút thú vị. Vật này có thể đi từ Phượng Thành đến Kinh Đô trong một ngày sao? Lý Vân Hà, chẳng phải vậy thì bổn công chúa có thể tùy ý đến Phượng Thành tìm ngươi chơi sao? Ta chưa từng nói vậy. Ta đã nói Lý Vân Hà có cách mà. Tham kiến bệ hạ. Xin bệ hạ ban đại lễ. Miễn lễ. Đa tạ bệ hạ. Bệ hạ, đây là ý gì? Trẫm chẳng phải cũng học theo ngươi sao? Kiếm chút tiền ngoài, tìm chút niềm vui. Làm hoàng đế thật tốt. Một tiếng hạ lệnh, khiến ta vào ngày đại hôn cũng phải vượt ngàn dặm từ Phượng Thành đến Kinh Đô. Lý Vân Hà, hôm nay là ngày đại hôn của phu thê ngươi. Nhưng vì một câu nói đùa của trưởng công chúa, khiến phu thê ngươi phải vất vả đường xa. Trẫm vô cùng hổ thẹn. Thì ra là ngươi. Tiểu Ngư tỷ tỷ, ta không cố ý đâu. Tỷ, sẽ không trách ta chứ? Không đâu, không đâu, không trách mới lạ đó. Đã đến rồi. Người đâu? Dẫn họ đi thay y phục. Vâng, bệ hạ. Đây. Vân Trác huynh, đây đều là chuẩn bị cho ta sao? Sắp xếp của trẫm, ngươi có hài lòng không? Không hổ là huynh đệ tốt của ta. Hôm nay, huynh đệ chúng ta hãy uống thật say, đừng vội. Các ngươi xem ai đến rồi này. Tham kiến bệ hạ. Ngương, biểu muội, các người sao lại đến đây? Danh tiếng của Hương Vân Sa đã vang xa ở Phượng Thành. Hơn nữa, Hương Vân Sa đã trở lại thành cống phẩm hoàng gia. Bệ hạ cũng muốn phổ biến Hương Vân Sa ở kinh thành, thế nên đã mời chúng ta đến đây. Tuyệt quá. Ngươi nói là mời họ đến đây, hay là dùng thánh chỉ triệu họ đến đây vậy? Ngươi nói xem, nhẹ tay thôi. Tối nay còn có chính sự phải làm đó. Thôi được rồi, người của chúng ta đã đông đủ, hãy bắt đầu hôn lễ đi. Được, cử hành hôn lễ. Khoan đã. Lý Vân Hà, tuy hôm nay ngươi mang đến Hương Vân Sa, quả thật rất thoải mái, nhưng bổn điện hạ vẫn không cam lòng. Công chúa điện hạ, người có điều gì bất phục chăng? Chuyện tình ái này vốn chẳng có lý lẽ gì. Ta mặc kệ. Thế này, hãy để mọi người đều khoác lên mình tấm Hương Vân Sa người đã tặng, rồi che mặt lại. Người chỉ có một chén trà công phu để tìm ra tiểu muội, người có dám không? Trưởng công chúa nói có lý. Biểu tỷ, người cũng biết đó, muội ngưỡng mộ Lý công tử đã lâu. Người không bận lòng muội yêu thích chàng chứ? Tống Hoài Cẩn, đầu óc ngươi lại không ổn rồi sao? Chuyển Chu Cát, Đê Ý Hộ, Chiếu Vô Miên. Từ khi ta ở Xuân Phong Cát gặp Lý công tử, liền đêm không ngủ được. Chỉ mong cùng chàng. Đừng niệm nữa, đừng niệm nữa. Chàng không thể cùng ngươi cộng thuyền đâu. Lý Vân Hà, nói sao đây? Ta nói gì mà nói? Ta đâu phải Đường Bá Hổ. Ta không thể điểm thu hương được. Ta từ chối. Chuyện này không dung ngươi từ chối. Các tỷ muội, hãy bắt lấy hắn cho bổn điện hạ. Các ngươi muốn làm gì? Thật ra Lý công tử, tiểu nữ cũng ngưỡng mộ người đã lâu rồi. Không phải chuyện của ngươi sao? Ngươi có chuyện gì sao? Vân Trác huynh, hôn sự này e rằng phải hoãn lại vài ngày. Lý Vân Hà, Lý công tử, nếu bệ hạ không có việc gì, thần xin cáo lui trước.
Con rể à,